Chào các bạn, mình là Top Ngôn Tình đây. Trước khi xem video phiền các bạn dành ra 3 giây để ấn like video và đăng ký kênh để mình có thêm động lực ra nhiều video chất lượng hơn nữa nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Chúc các bạn một ngày mới vui vẻ. Pokémon là một trò chơi giả lập hẹn hò, cho phép người dùng trải nghiệm tình yêu lãng mạn trong một thế giới ảo. Phàm Nhân cũng chơi Pokémon. Phàm Nhân khi này mới tắm xong do trời nóng. Vừa bước ra khỏi phòng thì điện thoại của cô đã vang lên tiếng tinh tinh thông báo liên tục. Phàm Nhân còn chưa kịp lau tóc xong, đã phải hốt hoảng ra kiểm tra điện thoại xem có chuyện gì. Thì ra là thông báo của game Pokémon. Nhân vật Diệp Tiêu trong game nhắn Phàm Nhân với nội dung: "Này, cô đã ọp suốt 1 tiếng rồi đấy." Phàm Nhân ngồi xuống giường, một tay đặt chiếc khăn lau đầu xuống giường, tay còn lại cầm điện đọc thông báo. Phàm Nhân đọc xong cầu nhàu khó chịu, cái thái độ khó chịu này, mình nhớ là mình đã chọn một anh chàng ngọt ngào và ân cần cơ mà. Lý do Phàm Nhân phải chơi trò này vì cô là nhân viên trong công ty và phải chơi thử game. Phàm Nhân mở điện thoại ra và nhấn vào game Pokémon. Màn hình hiện lên hình ảnh Diệp Tiêu dạng mèo với các nút tròn đen meo, đang tải, meo. Sau khi tải xong, màn hình điện thoại hiện lên nhân vật Diệp Tiêu đẹp trai, mặc sơ mi đen quyến rũ, đang bá đạo ngồi trên ghế, bắt đầu trách móc Phàm Nhân: "Sao không trả lời tôi hả?" Ngay sau đó điện thoại vang lên tiếng tinh và màn hình hiện lên các lựa chọn: A. Xin lỗi, lúc nãy tôi bận chút việc. B. Lúc nãy tôi đang tắm nên không để ý tin nhắn của anh. C. Tôi không muốn nói chuyện với anh. Phàm Nhân đọc 3 đáp án trả lời xong, thành thật bấm vào đáp án B. Diệp Tiêu liền cởi cúc áo sơ mi ra, để lộ cơ bụng 6 múi, kích thích nói: "Tắm, em háo hức đến vậy sao? Muốn nhanh chóng ngã vào trong vòng tay của tôi hả?" Phàm Nhân nghe lời xến xẩm và bá đạo tổng tài như vậy thì cô vừa tức giận vừa cạn lời. Phàm Nhân liền đứng phắt dậy, quăng điện thoại xuống giường và chửi bới to: "Cái game quỷ quái gì thế này là đủ lắm rồi." Đêm đến khi Phàm Nhân đang nằm say giấc nồng, lúc cô xoay người vào góc tường, màn hình điện thoại của cô bỗng sáng lên, vang lên tiếng tinh. Ngay sau đó phía bên ngoài ban công có bóng người nào đó xuất hiện, rón rén đi về phía giường Phàm Nhân, sau đó người đó cúi thấp xuống nhìn Phàm Nhân thỏ thẻ: "Ồ, bây giờ em chẳng có chút phòng bị nào cả." Người đó cầm điện thoại lên bấm gì đó. Sáng sớm hôm sau, Phàm Nhân đang ngủ ngon chảy cả dãi thì tiếng chuông báo thức reo lên. Phàm Nhân theo phản xạ xoay người lại, tay vung khắp nơi tìm điện thoại. Cô tìm mãi mà không thấy điện thoại, uể oải nói: "A, tắt nó đi, thật khó chịu, điện thoại mình đâu rồi?" Bỗng dưng Phàm Nhân hum lên đầy ngạc nhiên, tay cô đang chạm vào cơ bụng săn chắc của ai đó. Phàm Nhân mơ màng nghĩ: cái gì vậy?" Phàm Nhân nhíu mắt ra xem, thấy người đàn ông đang nằm cạnh mình. Phàm Nhân run rẩy không tin nổi, còn Diệp Tiêu thì tự tin nhìn cô rồi hỏi: "Giờ đủ chưa?" Phàm Nhân ngại ngùng đỏ hết mặt, hét lớn: Đồ, đồ biến thái, a." Phàm Nhân sợ hãi che mắt lại, vẫn tiếp tục hét lớn: A. Diệp Tiêu lấy tay bịt tai lại, tức giận nói: "Im đi." Sau đó, Diệp Tiêu uể oải nằm xuống, vừa ngáp vừa nói: "Cô ồn quá đấy." Phàm Nhân vẫn chưa hết hoảng hồn, kéo chăn che kín người, lùi vào góc tường, lắp bắp nói: Anh." Diệp Tiêu ngồi dậy bò lại phía Phàm Nhân. Phàm Nhân hốt hoảng kêu lên: "Đừng lại đây, biến đi." Diệp Tiêu nói: "Sao hôm nay cô ồn ào quá vậy, ngủ nhiều làm cô ngớ ngẩn à? Tỉnh hẳn đi, là tôi Diệp Tiêu." Phàm Nhân nhìn người đàn ông trước mắt, vẫn không tin lắm, lắp bắp hỏi lại: Diệp Tiêu sao? Anh thực sự là Diệp Tiêu sao?" Diệp Tiêu áp sát Phàm Nhân bá đạo nói: "Không thì sao, tôi còn có thể là ai khác nữa đây?" Diệp Tiêu nâng cằm Phàm Nhân lên bóp má cô rồi hỏi: "Đây là cách câu dẫn mới sao? Có cần tôi hôn cô cho tỉnh không?" "Cô gái ngốc nghếch của tôi." Phàm Nhân nhíu mày, rồi hốt hoảng đẩy Diệp Tiêu ra hét lớn: "Anh, bỏ ra!" Diệp Tiêu mất đà ngã xuống giường. Phàm Nhân có chút bối rối đỏ hết mặt mũi, hốt hoảng hỏi: "Anh, sao anh ra khỏi trò chơi được?" Diệp Tiêu một tay chống người, tay còn lại vuốt tóc, ngơ ngác hỏi Phàm Nhân: Trò chơi gì? Không phải lúc nào tôi cũng ở bên cạnh cô à?" Phàm Nhân như không tin vào tai mình, mặt mày biến sắc, không biết nên trưng biểu cảm nào, trong lòng nghĩ: Phàm Nhân, trò chơi tình yêu trong điện thoại của tôi, hôm nay đã thành tinh." Phàm Nhân lén nhìn Diệp Tiêu đeo chiếc tạp dề màu vàng trong bếp nấu cơm, anh thái từng lát cà chua cạch cạch trên thớt, thái xong anh liền cho một miếng cà chua lên miệng ăn thử. Nhìn bờ lưng cùng dáng người Diệp Tiêu, Phàm Nhân nghĩ thầm: người đàn ông này, anh ta có tẹo nhận thức nào đối với sự quyến rũ của mình không cơ chứ? Nhìn bóng lưng gợi cảm của Diệp Tiêu trong bếp, hai mắt Phàm Nhân tỏa sáng, quá hoàn hảo, tim cô đập thình thịch liên hồi. Sắc mặt Phàm Nhân đỏ bừng, cô vội lấy tay che miệng mình lại: "Ôi không, nếu tiếp tục nữa thì mình không kiềm chế được mà ăn anh ấy mất." Lúc này Diệp Tiêu chân trần bước ra, trên tay anh còn bê 2 đĩa đồ ăn ra đặt xuống trước mặt cô. Diệp Tiêu liếm ít sốt dính trên đầu ngón tay nhìn Phàm Nhân nói: "Này, đừng quá đắm chìm vào vẻ đẹp trai của tôi chứ." Ánh mắt anh đầy dụ hoặc. "Ăn cơm nào." Phàm Nhân không chống cự được liền phụt máu mũi, biến thành người thật quá kích thích luôn. Một lúc sau Phàm Nhân đi đến ngồi vào bàn ăn, nhìn những món ăn trên bàn cô ngạc nhiên há hốc miệng. Những thứ này đều, trên bàn có sữa dinh dưỡng, cơm trắng đầy năng lượng, bánh su matcha, bánh bao cua, mì cua, món ăn phụ, tráng miệng, thịt nướng mật ong, tôm chiên, trứng cuộn. Phàm Nhân ngẩng mặt lên ngạc nhiên hét lớn: "Là anh làm sao?" Diệp Tiêu ngồi đối diện vẫn đeo chiếc tạp dề màu vàng nhìn cô mỉm cười nói: "Còn ai nữa, tôi đâu thể biến ra người khác. Tôi đâu có học ở Hogwarts." Phàm Nhân đen mặt, cô bất lực đỡ lấy trán của mình. "What? Đây thực sự là trí thông minh nhân tạo rồi, anh ta còn biết đến Hogwarts cơ mà."
Một lúc sau Phà Nhân liền ngẩng mặt lên. Hèm, trước khi ăn tôi có một câu hỏi. Chân để dưới bàn ăn của cô bất giác khép chặt lại, cô cau mày nhìn anh hỏi. Anh là ai? Diệp Tiêu vẫn giữ nguyên nụ cười trên mặt nói, người đàn ông của em. Phà Nhân gào thét trong lòng. Cái quái gì vậy? Trả lời thế này là sao chứ? Cô sờ tay lên trán cười cứng ngắc nói, để tôi thay đổi câu hỏi vậy. Nói xong Phà Nhân liền đứng bật dậy, hai tay chống bàn. Cô nhìn thẳng mặt Diệp Tiêu hung dữ nói, làm sao anh lại xuất hiện ở đây? Diệp Tiêu bình tĩnh gắp một đũa thức ăn lên cho vào miệng thưởng thức rồi anh nhìn cô dịu dàng nói, anh đến đây vì em. Nhìn động tác liếm đũa của Diệp Tiêu, con quỷ nhỏ trong đầu của Phà Nhân không có sức chống cự, nó tức giận kháng nghị. Câu trả lời này là sao? Phà Nhân hai má đỏ bừng, cô nghiến răng mắng trong lòng, toàn là câu tán tỉnh thôi. Dựa vào thái độ này, anh ta thực sự là Diệp Tiêu trong trò chơi đó. Thôi bỏ đi ăn cái đã. Rồi cô liền cắm mặt vào bát cơm nghiến răng ăn. Thỉnh thoảng Phà Nhân lại lén nhìn Diệp Tiêu ngồi đối diện, nhìn thân hình gợi cảm của anh rồi từng cử chỉ động tác của anh. Mỗi lần Diệp Tiêu cử động là ngực của anh cũng thoát ẩn thoát hiện theo. Phà Nhân cắn chặt đôi đũa trong miệng nói, anh có thể thay đồ khác được không? Diệp Tiêu kéo kéo chiếc tạp dề trên người nhìn cô nói, tôi nghĩ em thích tôi mặc chiếc tạp dề này nên mới cố tình không tìm đồ cho tôi mặc cơ. Phà Nhân bất lực vỗ trán nói, tôi quên mất, trong nhà không có quần áo cho anh mặc, tôi sẽ phải dẫn anh ra ngoài mua một ít sau khi chúng ta ăn xong. Diệp Tiêu mỉm cười đáp lại, xin lỗi, tôi không thể ra ngoài. Phà Nhân sửng sốt, cái gì? Cô cau mày hỏi, tại sao không thể ra ngoài được? Diệp Tiêu đứng yên, mắt trái của anh bắt đầu quét, liền xuất hiện những cảnh báo đỏ. Một lúc sau vòng tròn màu xanh trên mắt trái Diệp Tiêu bỗng biến mất, anh nhìn cô nói, cô vẫn chưa đủ quyền hạn, chức năng hẹn hò vẫn chưa được mở. Phà Nhân kinh ngạc há hốc miệng, quyền hạn, chức năng hẹn hò? Diệp Tiêu tay sờ cằm liếm môi nói, đúng thế, sau khi nó khởi động, tôi mới có thể ra ngoài. Phà Nhân ngơ ngác hỏi, thế tôi phải mở kiểu gì? Diệp Tiêu liền đứng dậy đi lại gần phía Phà Nhân, anh hơi cúi người xuống đặt tay lên vai cô mỉm cười nói, rất đơn giản, chỉ cần. Chân Diệp Tiêu cọ sát với chân Phà Nhân, Phà Nhân bất giác dùng mình, cô yếu ớt nói, này, đừng có giở trò với tôi. Tay Diệp Tiêu chống sau ghế Phà Nhân, anh ép sát vào người cô nói, đừng lo lắng, thư giãn nào, không phải cô muốn ra ngoài mua quần áo sao? Hai tay Phà Nhân chống trên ngực Diệp Tiêu, nhìn dáng hình cân đối gợi cảm trước mặt cô cho mày lại cổ họng nuốt ực ực. Vậy phải làm sao? Diệp Tiêu nắm nhẹ lấy cằm Phà Nhân, mắt anh nhìn chằm chằm đôi môi đỏ mọng của cô khẽ nói, kiss. Đầu óc Phà Nhân bỗng trống rỗng, kiss. Đầu óc cô quay cuồng một hồi lâu, một lúc sau Phà Nhân yếu ớt nói, không thể nào. Diệp Tiêu híp mắt nhìn Phà Nhân, đây là cách duy nhất để kích hoạt nó. Nghe được câu trả lời chắc chắn của Diệp Tiêu, mặt Phà Nhân bất giác đỏ bừng, cột nhiệt độ liên tục kêu bíp bíp cảnh báo. Trong đầu cô bỗng xuất hiện thiên thần và ác quỷ. Thiên thần luôn nhắc nhở, xin hãy kiềm chế, thế này không tốt đâu. Còn ác quỷ thì xoay vòng trong đầu cô nói lớn lên, ăn hắn, đừng ngại ngần. Thiên thần và ác quỷ ý kiến trái ngược bắt đầu đối đầu nhau, muốn ăn đòn à? Hai người lao vào đánh nhau. Thiên thần cố gắng nói, cậu quá thô thiển, cô phải nghe tôi, không được hôn. Ác quỷ hừ một tiếng nhe răng, đừng ra vẻ ngây thơ, nghe lời ta, hãy nắm lấy cơ hội khi nó tới. Đầu óc Phà Nhân quay cuồng, cô khó chịu cau mày lại quát lên. Hai người im hết đi, nhìn mặt Diệp Tiêu càng ngày càng sát mặt mình, Phà Nhân im lặng không biết nên làm gì. Khi môi Diệp Tiêu sắp chạm vào môi cô, Phà Nhân bất giác căng thẳng, không, mình không thể. Cô liền xấu hổ đẩy mặt Diệp Tiêu ra nói lớn, vị tiên sinh này, xin hãy tự trọng. Nhìn bàn tay tóm chặt mặt mình, Diệp Tiêu vừa tức giận vừa khó hiểu. Thiên thần đã chiến thắng, ác quỷ liền cười vui vẻ hò reo, ie, đúng. Mặt Phà Nhân đỏ bừng, ác quỷ thì khóc lóc không cam lòng, ôi không, đừng. Trong một trung tâm thương mại lớn, Phà Nhân dẫn Diệp Tiêu bước nhanh vào. Phà Nhân đội một chiếc mũ trên đầu, cô hơi khom người xuống bước nhanh vào bên trong. Diệp Tiêu thong dong theo sát cô phía sau. Mọi người xung quanh nhìn thấy Diệp Tiêu thì hai mắt sáng rực ôm miệng nói, ôi trời ơi, Chu Tròa Mạ ơi, đẹp trai quá, đẹp trai quá. Phà Nhân đi phía trước khó chịu chu miệng nghĩ thầm, may mà vẫn còn quần áo từ đợt trai đến ở. Diệp Tử đi phía sau nhìn vành tai đỏ bừng của Phà Nhân thì bất giác sờ môi mình cười thầm, miệng thì nói không. Anh ghé sát vào tai cô thì thầm, nhưng cơ thể của em thì lại thành thật vậy này. Phà Nhân hốt hoảng kêu lên, đừng lại gần. Đầu óc cô bây giờ rối như tơ vò, hai má đỏ bừng nhớ lại lúc ở nhà 30 phút trước. Cô nhìn Diệp Tiêu nghiến răng hỏi, thực sự chỉ có cách này? Diệp Tiêu mỉm cười nói, đúng vậy. Phà Nhân tức giận cắn chặt môi mình, thôi kệ, tôi sẽ coi như là hy sinh lần này vậy. Nghĩ xong cô liền nhắm mắt chạy đến bên cạnh Diệp Tiêu, hôn thì hôn, ai sợ ai. Cô nắm chặt lấy hai má Diệp Tiêu cắn răng nói, đừng di chuyển. Cô nhắm chặt hai mắt mình lại, mày run run rồi cô chu miệng ra khẽ hôn vào môi Diệp Tiêu. Hôn xong cô liền xấu hổ che miệng mình lại, cau mày, được rồi chứ. Quay về hiện thực, Diệp Tiêu tay sờ cằm nghĩ thầm, mặc dù đã hôn rồi, đáng buồn là vị trí của nụ hôn hơi lệch một chút. Anh nhìn Phà Nhân phía trước nói, vị trí của nụ hôn sẽ ảnh hưởng đến thời gian hẹn hò, thời gian hôn sẽ quyết định giới hạn hẹn hò. Ví dụ, giờ tôi chỉ có thể hẹn hò với em trong 1 giờ. Anh nắm lấy bàn tay của Phà Nhân nói tiếp, với lại không thể rời xa em quá 1 mét. Bước chân của Phà Nhân dừng lại, phía sau Diệp Tiêu tiếp tục nói, vì thế, sao chúng ta không? Nói đến đây anh liền kéo mạnh tay Phà Nhân. Phà Nhân không kịp phản ứng liền sợ hãi kêu lên một tiếng. Diệp Tiêu ôm lấy Phà Nhân vào lòng khẽ nói, hôn thêm lần nữa nhỉ? Phà Nhân đứng hình nhìn chằm chằm khuôn mặt đẹp trai trước mặt, lúc sau phản ứng lại cô liền đẩy Diệp Tiêu ra giận dữ nói, đừng có làm loạn.
Phà Nhân bất lực kéo thấp vành mũ trên đầu xuống, thời gian không còn nhiều, hãy nhanh chóng đi theo tôi. Diệp Tiêu vò mái tóc của mình khẽ mỉm cười, công chúa của tôi sẽ làm theo lệnh của em. Trong cửa hàng quần áo nam, Phà Nhân đang chăm chú chọn quần áo cho Diệp Tiêu đứng bên cạnh nhìn đồng hồ trên cổ tay nói, thân ai nhắc nhở, chế độ hẹn hò sẽ kết thúc sau nửa tiếng nữa. Phà Nhân bỗng đứng hình, cô liền ba chân bốn cẳng điên cuồng lấy quần áo hết bên này rồi lại đến bên kia, một lúc sau Phà Nhân liền mệt đến không thở nổi, cô ôm một đống quần áo lê từng bước đi. Cô thở hồng hộc nhét đống quần áo vào tay Diệp Tiêu, mang nó đi, thay nhanh đi, tận dụng tối đa thời gian. Làm xong Phà Nhân liền ngồi lăn xuống ghế sofa thở mạnh, mệt quá, cuối cùng đôi chân cũng được nghỉ ngơi. Nhìn bóng lưng Diệp Tiêu đi vào phòng thay đồ, Phà Nhân vui vẻ duỗi vai một cái, đột nhiên Diệp Tiêu dừng chân lại, thấy anh chậm chạp không đi vào, Phà Nhân khó hiểu nói lớn, này, anh đang nhìn cái gì vậy, anh biết sắp hết giờ rồi mà, sao không tận dụng thời gian mà thử đồ đi. Diệp Tiêu nhìn phía trước nhàn nhạt nói, phía trước là giới hạn khoảng cách rồi nên tôi không thể di chuyển về phía trước. Phà Nhân mặt méo sệch, cái gì vậy, anh đang nói? Diệp Tiêu quay đầu lại nhìn cô mỉm cười, em phải theo anh vào trong phòng thay đồ. Hai nữ nhân viên cửa hàng quần áo nhìn chằm chằm vào phòng thử đồ hưng phấn nói, cô có thấy họ không, họ cùng nhau đi vào đó. Cô nhân viên bên cạnh nhìn cánh cửa phòng thay đồ lên tiếng đáp lại, đương nhiên. Cô nhân viên kia cười vui vẻ, hình như họ, ha ha. Trong phòng thay đồ lúc này Phà Nhân đứng co ro một góc, tim đập thình thịch nhìn Diệp Tiêu mở từng cúc áo một để lộ ra bờ ngực rắn chắc. Nhìn động tác vén áo lên cởi ra đầy dụ hoặc mê người trước mặt cô, mím chặt môi, khoan, phải ở trong đây thật sao? Nhìn thân hình tám múi rắn chắc, Phà Nhân lấy áo che miệng lại, ánh mắt run run, ba má ơi, mình nên làm gì giờ? Ác ma trong đầu cô lại xuất hiện, cô đang đợi gì đấy? Nếu cô không chụp lấy cơ hội này cô sẽ không có lần sau đâu. Phà Nhân dao động kéo áo trên mồm xuống. Đúng lúc này Thiên Thần lại xuất hiện tức giận, đừng nghĩ vớ vẩn nữa, nhanh rời khỏi đây. Phà Nhân tỉnh táo lái vội kéo áo lên bịt kín miệng mũi mình lại. Ác quỷ không chịu yếu thế tu giận, này, mau nghe tôi, ở lại. Thiên Thần cau mày, không, nghe tôi mới đúng, đi ra ngoài nhanh đi. Ác quỷ tức giận thì Thiên Thần, chiến không. Thiên Thần nắm chặt hai tay lại, ngon nhào vô. Trong đầu Phà Nhân rối như tơ vò không biết nên làm thế nào. Cô yếu ớt gào thét trong lòng, dừng lại đi. Thiên Thần và ác quỷ không nghe tiếng lòng của cô đang bắt đầu đối chọi nhau. Phà Nhân nhắm chặt hai mắt, hai tay ôm chặt đầu lắc mạnh đầu, đủ rồi. Cả hai người im lặng đi. Diệp Tiêu đang cởi khóa quần tây thấy Phà Nhân lắc đầu thì khó hiểu hỏi, Phà Nhân, chuyện gì vậy? Phà Nhân ngẩng đầu lên nhìn chằm chằm vào hành động của anh, cả người cứng đờ. Diệp Tiêu ép sát vào người Phà Nhân mỉm cười, em đỏ mặt rồi, anh quyến rũ lắm đúng không? Mặt Phà Nhân đỏ bừng lắp bắp nói, tôi. Cô đưa đồ cho Diệp Tiêu rồi xấu hổ chạy nhanh ra ngoài, tôi sẽ đợi ở ngoài. Diệp Tiêu cầm đống đồ trên tay, môi khẽ mỉm cười. Bên ngoài Phà Nhân đứng dựa vào cánh cửa, tim đập thình thịch không kiểm soát được. Cô kéo mũ thấp xuống, mặt đỏ bừng. Tên Diệp Tiêu này. Đúng lúc này bên trong truyền đến tiếng gõ cửa. Phà Nhân giật bắn mình nhìn cánh cửa, bên trong Diệp Tiêu khẽ gọi cô, này, Phà Nhân. Phà Nhân đỏ mặt nhìn cánh cửa, bên trong Diệp Tiêu khẽ nói, cô quên đưa tôi đồ lót rồi. Mặt Phà Nhân lúc này đỏ đến mức sắp bốc khói luôn rồi. Đồ lót? Cô lắp bắp lên tiếng. Anh đợi chút, đợi tôi chút. Cô quay cuồng nhìn trái nhìn phải. Đồ lót đâu? Đồ lót, nó ở đâu? Đột nhiên Phà Nhân nhìn thấy một thùng đồ lót giá đặc biệt cách đấy không xa. Cô liền tính toán khoảng cách từ đây qua đó, khoảng cách là 80 cm, an toàn. Nhân lúc hai nhân viên đang tư vấn cho một khách hàng mới đến, đồ này chất liệu vải rất tốt và êm tay, không để ý đến bên này, Phà Nhân liền nhanh tay lấy một đồ lót rồi đưa vào trong cho Diệp Tiêu. Đây, cầm lấy. Diệp Tiêu giơ tay nhận lấy, anh trợn tròn mắt nhìn chiếc quần lót hoa văn báo đốm trên tay. Gu của cô mặn thiệt đó. Phà Nhân đứng ngoài cửa chân run run nghe Diệp Tiêu nói, size này nhỏ quá, chật quá, tôi đổi được không? Phà Nhân cúi mặt xuống gấp gáp đáp, đừng có được voi đòi tiền, mau mặc vào đi. Mắt cô bỗng mở ra nghe tiếng rên rỉ bên trong, chật quá. Phà Nhân vội giấu mặt đi chỗ khác tránh ánh mắt soi mói của hai nhân viên cửa hàng. Bên trong Diệp Tiêu vẫn tiếp tục nói, phù, cuối cùng cũng vào, độ ôm tốt. Mặt Phà Nhân lúc này đã đạt đến giới hạn chịu đựng, anh ta còn làm cái trò gì vậy? Ác quỷ đột nhiên hiện hình chỉ vào cô, còn chờ gì nữa, xông vào. Mức độ chịu đựng của cô lại tăng lên. Đúng lúc này Thiên Thần lại hiện hình, nó cướp cây giáo trên tay ác quỷ, đưa cho tôi. Ác quỷ sừng sốt quát lên, này cô làm gì đó, trả gậy tôi đây. Thiên Thần không do dự bẻ gãy cây gậy của ác quỷ ném đi rồi giận dữ hét lên với Phà Nhân, cô cần giữ bình tĩnh. Cả người Phà Nhân bây giờ đỏ chót, thanh mức độ chịu đựng trên người cô đạt đến cấp độ mắc. Bên trong phòng thay đồ Diệp Tiêu vẫn nhiệt tình rên, sắp rồi. Đầu Phà Nhân bỗng nổ uỳnh một cái bốc cháy lớn, không, mình không thể chịu được nữa. Cô đá phăng cửa phòng thay đồ ra, tức giận chỉ tay vào Diệp Tiêu mắng, thay đồ thôi mà, làm gì mà anh còn phát ra tiếng nữa. Diệp Tiêu cười một tiếng, đạt được mục đích. Anh bỗng nắm chặt lấy tay Phà Nhân kéo vào trong, mũ trên đầu cô bị rơi ra. Phà Nhân trợn tròn mắt ngạc nhiên nhìn Diệp Tiêu. Đột nhiên cửa phòng thay đồ bị đóng lại, Phà Nhân dựa mạnh vào cánh cửa, mũ của cô rơi xuống đất dưới chân Diệp Tiêu. Diệp Tiêu ghé vào người Phà Nhân, cuối cùng cũng lừa được em vào, sao? Bộ đồ em chọn cho anh muốn để em thấy đầu tiên. Bộ đồ mặc lúc đến bị thay ra vứt sang một góc. Diệp Tiêu mỉm cười nhìn thẳng mắt Phà Nhân trêu chọc, nó thế nào? Anh buông cô ra lùi lại phía sau mấy bước, bày ra bộ dáng gợi cảm nói, ổn đúng không?
đầu óc của Phà Nhân nổ tung, đẹp quá, đẹp trai xỉu. Ôi chúa ơi, ôi trời ơi, ôi chúa ơi, nhưng ngoài mặt cô vẫn giả bộ lắc đầu, thường thôi. Diệp Tiêu bình tĩnh nhìn đồng hồ trên cổ tay. Thời gian hẹn hò chỉ còn 20 phút, em có chắc mình không muốn gia hạn thêm phí sử dụng chứ? Phà Nhân ngạc nhiên. Gia hạn? Cô nhớ lại cảnh tượng hôn lúc ở nhà, mặt cô bỗng tối sầm lại. Phà Nhân hốt hoảng kéo lấy cánh tay của Diệp Tiêu kéo đi. Ai ia, đi thôi, thanh toán rồi về nhà thôi, nhanh. Diệp Tiêu cười thâm ý nhìn Phà Nhân để mặc cô kéo đi. Đến quầy thanh toán, nhân viên quét mã quần áo xong liền mỉm cười hỏi Phà Nhân, xin cho biết, quý khách thanh toán bằng tiền mặt, thẻ hay? Phà Nhân cầm điện thoại ra, thanh toán qua điện thoại. Nhân viên thu ngân mỉm cười. Được rồi, nhìn hai người xách đồ rời đi, nhân viên hơi cúi người, hãy ghé thăm lần tới. Ra ngoài, Phà Nhân chạy nhanh ra về phía trước thúc giục Diệp Tiêu phía sau, bước nhanh đi. Cách đó không xa một người đàn ông thấy cô chạy lướt qua liền gọi, Phà Nhân. Phà Nhân tò mò quay đầu lại, ai thế? Nhìn thấy rõ người gọi mình là ai, Phà Nhân liền mỉm cười vui vẻ quay người lại chạy về phía người đàn ông đó. Sao anh ở đây mà bỏ quên Diệp Tiêu phía sau? Phà Nhân nhìn người đàn ông đó mỉm cười, sếp, thật là trùng hợp. Người đàn ông đó xoa nhẹ đầu cô nói, đừng gọi anh là sếp khi chúng ta không ở văn phòng, gọi anh là tiền bối như lúc trước được rồi. Phà Nhân mỉm cười đồng ý, được thôi. Diệp Tiêu lửa giận bừng bừng quay đầu lại nhìn Phà Nhân đang cười nói vui vẻ cùng người đàn ông khác. Anh cầm túi đồ chạy nhanh đến túm lấy cánh tay của Phà Nhân. Phà Nhân sững người, rồi cô ngã vào lồng ngực của Diệp Tiêu. Diệp Tiêu ôm chặt lấy Phà Nhân, tức giận nhìn chằm chằm người đàn ông kia. Hai người đàn ông cảnh giác lườm nhau. Người đàn ông kia khẽ cười đẩy mắt kính rồi mỉm cười nhìn Phà Nhân hỏi, Phà Nhân, đây là? Phà Nhân tức giận giãy giụa, này, thả ra, thả tôi ra mau lên. Diệp Tiêu thả lỏng rồi buông Phà Nhân ra. Anh bước đến trước mặt người đàn ông kia nheo mắt lại, tôi là bạn. Chưa nói xong Phà Nhân đã bịt chặt miệng anh lại. Cô cười gượng nhìn người đàn ông kia vội giải thích, anh họ, là anh họ. Người đàn ông kia ánh mắt sắc bén hỏi, anh họ? Sao? Phà Nhân bịt chặt miệng Diệp Tiêu cảnh cáo, đừng có gây rối. Rồi cô quay sang người đàn ông kia cười gượng mấy tiếng. Diệp Tiêu kéo tay Phà Nhân xuống, ánh mắt sắc lạnh nhìn người đàn ông kia hỏi, còn anh là ai? Phà Nhân vội bước nhanh đến người đàn ông kia giới thiệu, đây là tiền bối khi tôi còn học đại học, còn bây giờ anh ấy là ông chủ đáng kính của tôi. Rồi cô lại bước chân đến cạnh Phà Nhân cảnh cáo nói nhỏ, nên là anh cư xử đúng mực hơn đi, đừng có quậy nữa. Người đàn ông kia mỉm cười lịch sự giơ tay ra trước mặt Diệp Tiêu, tôi tên Kiều Tư Thần, rất vui được gặp. Nhìn bàn tay trước mặt Diệp Tiêu nhíu mày lại rồi giơ tay ra bắt lấy bàn tay Kiều Tư Thần. Diệp Tiêu, Phà Nhân nhìn hai người cười khan mấy tiếng vỗ tay cười lên, a ha ha, xem ra anh họ tôi rất vui được làm quen với tiền bối. Trễ rồi, tiền bối à, anh cứ đi mua đồ đi, em không làm phiền anh nữa. Kiều Tư Thần nhìn đồng hồ trên cổ tay nói, muộn rồi. Phà Nhân đẩy Diệp Tiêu chạy nhanh đi, vậy tạm biệt nhé, bọn em đi trước đây. Đúng lúc này Kiều Tư Thần khẽ cười, nhân tiện sao chúng ta không cùng nhau đi ăn? Phà Nhân bỗng đứng hình cả người cứng nhắc, cô quay đầu lại nhìn Kiều Tư Thần đang mỉm cười thì khóc không nước mắt, không phải chứ? Tại quán Mocha, ẩm thực Tây phương, một bàn ăn thịnh soạn được đưa lên trước mặt. Kiều Tư Thần ngồi đối diện nhìn Phà Nhân khẽ hỏi, à đúng rồi, anh họ em là người ở đâu? Rồi anh ta nhìn Diệp Tiêu nheo mắt nói, anh ấy trông quen quen, có lẽ chúng ta đã gặp nhau ở một nơi nào đó rồi. Diệp Tiêu bình tĩnh cắt miếng bít tết trước mặt cười lạnh không lưu tình đáp lại, à, cách làm quen của ngài Kiều thật cũ rích. Thấy không khí giữa hai người không đúng, Phà Nhân vội cười gượng xoa đầu nói, anh ấy nhìn quen vì có gương mặt quần chúng đó mà. Cô khóc thầm trong lòng, đương nhiên là quen rồi, đây là nhân vật từ Pokémon và anh còn là người bắt tôi kiểm tra nó. Nhìn Diệp Tiêu thản nhiên đang ăn tối và Phà Nhân ngượng ngùng nhìn ngó nghiêng chỗ khác, Kiều Tư Thần khẽ chạm mắt kính, đúng lúc, tôi có một vấn đề muốn nhờ anh giúp. Kiều Tư Thần bắt đầu ngồi vào ghế thẩm phán, đấu trường hỏi và đáp bắt đầu. Kiều Tư Thần gõ búa thẩm phán nhìn nghi phạm Phà Nhân và nghi phạm Diệp Tiêu, bắt đầu hỏi nhanh, anh họ, sao anh lại đến thành phố này, tìm việc hay thăm thân? Checkpoint 1, cấp độ khó 1 sao? Phà Nhân bấm chuông hùng hổ trả lời, tìm việc làm. Câu hỏi chính xác. Diệp Tiêu ngồi cạnh nhìn Phà Nhân vỗ ngực thở phù một tiếng. Kiều Tư Thần gật đầu, checkpoint 2, cấp độ khó 3 sao? Anh họ, anh đang sống trong căn hộ của cô gái này, anh không nghĩ thế rất bất tiện hay sao? Phà Nhân đen mặt hùng hồn trả lời, chỉ là tạm thời thôi, sẽ chuyển đi khi tìm được công việc. Câu trả lời chính xác. Kiều Tư Thần hài lòng gật đầu, anh ta nheo mắt lại, checkpoint 3, cấp độ khó 5 sao? Không biết cậu đang tìm công việc nào? Công ty của chúng tôi đang tuyển nhân viên, bao cả chỗ ở. Phà Nhân toàn thân run run tay chuẩn bị bấm chuông bỗng khựng lại. Diệp Tiêu cau mày lạnh lùng nhìn hắn, Phà Nhân cả người cứng ngắc, cái này, cô gào thét trong lòng, ôi không, giờ trả lời sao? Đầu cô rối như tơ vò nghĩ nát óc không biết nên trả lời sao cho đúng thì đúng lúc này ghế thẩm phán vỡ tan. Diệp Tiêu tay cắt bít tết lạnh lùng nhìn hắn, cảm ơn, tôi không cần. Rồi anh mặc kệ ánh mắt sắc bén của Kiều Tư Thần mà cắt một miếng bít tết giơ lên trước mặt Phà Nhân dịu dàng nói, mở miệng em ra nào. Phà Nhân quay đầu qua ngơ ngác nhìn Diệp Tiêu. Lúc cô còn đang ngơ ngác chưa kịp phản ứng thì Diệp Tiêu liền nhét miếng bít tết vào miệng cô luôn. Phà Nhân sững người ánh mắt không dám tin nhìn Diệp Tiêu. Diệp Tiêu tay chống cằm mỉm cười nhìn cô. Thế nào? Phà Nhân nhai nhai miếng thịt trong miệng xấu hổ hai má ửng đỏ giả bộ nghiêm túc cau mày. Không tồi. Kiều Tư Thần mặt tối sầm nhìn hai người cười nói vui vẻ. Anh ta nheo mắt lại nói, ô, đúng rồi, Phà Nhân, ngày mai sau giờ làm việc em có rảnh không? Rồi anh ta sờ tay vào trong ngực.
Kiều Tư Thần lấy 2 tờ vé ra để trước mặt Phà Nhân cười hỏi, một người bạn cho anh 2 vé đi xem show, đi chung không? Phà Nhân hai má đỏ bừng nhìn 2 tờ vé trên mặt bàn. Wow, có phải tiền bối đang mời mình ra ngoài hẹn hò không? Cô vui vẻ ngẩng mặt lên định trả lời. Dĩ nhiên. Đúng lúc này bàn tay dưới bàn của cô bất chợt bị nắm chặt. Phà Nhân ngạc nhiên nhìn bàn tay to lớn đang nắm lấy tay mình. Diệp Tiêu mỉm cười nhìn cô rồi anh ghé sát tai cô nhắc nhở thân thiện. Chế độ hẹn hò sẽ tắt sau 1 phút nữa. Phà Nhân sững người cả người cứng ngắc. Diệp Tiêu nhìn cô bắt đầu đếm ngược. 59, 58, 57. Phà Nhân giật bắn mình. Oái. Cô đứng bật dậy nhìn Diệp Tiêu hốt hoảng. Từ từ, đợi đã. Thấy dáng vẻ hốt hoảng của cô, Kiều Tư Thần vội hỏi, chuyện gì vậy? Phà Nhân quay qua nhìn anh ta gấp gáp. Anh họ tôi nói muốn đi vệ sinh, tôi sẽ đi chỉ đường cho anh ấy. Rồi cô liếc mắt nhìn Diệp Tiêu gần giọng xuống, đúng không? Ánh mắt Phà Nhân lạnh lẽo nhìn anh cảnh cáo. Trả lời tôi ngay, anh họ. Diệp Tiêu nhìn ánh mắt cảnh cáo của cô khẽ mỉm cười rồi anh từ từ đứng dậy giơ tay ra nắm lấy tay Phà Nhân. Diệp Tiêu mỉm cười vô tội nhìn cô. Phà Nhân hai má đỏ bừng liếc nhìn anh rồi nhìn xuống bàn tay đang nắm chặt của hai người. Cô xấu hổ muốn tìm một cái lỗ để chui vào. Diệp Tiêu cười thâm ý nhìn cô, làm phiền em họ dẫn đường rồi. Bên trong quán mì ống bít tết cà phê, Phà Nhân vội kéo tay Diệp Tiêu chạy đi. Diệp Tiêu vẫn thản nhiên bình tĩnh nói, đếm ngược 5 giây, 5, 4, 3. Phà Nhân sốt ruột giận dữ kêu lên, anh thật là. Chân cô bước càng nhanh hơn, đừng đếm ngược nữa, đi nhanh lên. Diệp Tiêu vẫn tiếp tục đếm, 2, 1. Chân anh bỗng dừng lại, thấy bàn tay đang nắm tay mình cứng đơ. Phà Nhân chậm rãi quay đầu lại, thấy Diệp Tiêu cả người cứng đơ đứng đó rồi cô nhìn Kiều Tư Thần ngồi phía sau đang mỉm cười nhìn mình thì cô ôm mặt khó trong lòng, ông trời muốn diệt tôi. Phà Nhân cau mày nhìn chằm chằm Diệp Tiêu đang đứng im bất động, cô nghiến răng kéo anh đi thôi, nhưng Diệp Tiêu vẫn không nhúc nhích gì. Mọi người trong nhà hàng dùng ánh mắt kỳ lạ nhìn hai người. Phà Nhân xấu hổ ghé sát vào Diệp Tiêu nói nhỏ, này, đây là nơi đông người, anh hãy cho tôi thêm 1 phút nữa. Nhưng Diệp Tiêu vẫn không di chuyển chút gì. Phà Nhân bất lực nhìn anh. Đúng lúc này trong đầu cô vang lên một giọng nói, thời gian của bạn đã hết. Vui lòng bổ sung thêm trong thời gian sớm nhất. Phà Nhân liền đứng hình, cô mím chặt môi nhìn Diệp Tiêu âm thầm quyết định, đau dài không bằng đau ngắn. Cô tức giận nắm chặt tay thành nắm đấm, liều thôi, nhưng mình phải tìm một góc kín đáo. Phà Nhân nhìn ngó xung quanh, ở đây thật dễ thấy. Rồi cô bỗng phát hiện một góc cách đây không xa, đúng chỗ đó. Phà Nhân dùng hết sức hết kéo rồi đến đẩy một lúc sau đã đẩy Diệp Tiêu vào sau bức tường. Phà Nhân liền chống 2 tay vào đầu gối thở hồng hộc, tên này làm mình kiệt sức. Mặt cô nhễ nhại mồ hôi thở không ra hơi. Phà Nhân 2 tay chống hông tức giận nhìn Diệp Tiêu đứng im bất động mắng, sớm hay muộn gì mình cũng sẽ gỡ bỏ trò chơi khô máu này. Diệp Tiêu vẫn đứng im không có chút biểu hiện gì. Phà Nhân bất giác nhìn đôi môi mỏng của anh không tự chủ được mà nuốt nước bọt. Tim cô đập càng ngày càng nhanh, không còn thời gian để do dự nữa, chỉ cần hoàn thành nó một cách nhanh chóng là được. Thấy ánh mắt Diệp Tiêu nhìn mình, Phà Nhân thầm mắng trong lòng, đáng ghét, đừng lúc nào cũng nhìn tôi như vậy chứ. Tim cô đập loạn nhịp. Phà Nhân giơ tay lên che đi ánh mắt của Diệp Tiêu rồi cô đỏ mặt kiễng chân lên hôn nhẹ vào môi anh. Một lúc sau môi Diệp Tiêu khẽ mỉm cười, Phà Nhân liền buông môi anh ra, hai má ửng hồng, bỗng có một bàn tay giữ chặt lấy gáy của cô ấn vào. Phà Nhân hoảng sợ hét lên. Diệp Tiêu liền nhấc cô lên xoay người cô dựa vào bức tường. Phà Nhân trợn tròn mắt không dám tin nhìn anh. Diệp Tiêu giữ chặt gáy cô rồi đặt xuống môi cô một nụ hôn. Tim Phà Nhân đập thình thịch, hai má cô ửng đỏ, mắt mở to nhìn chằm chằm Diệp Tiêu đang hôn mình. Một lúc sau phản ứng lại, Phà Nhân liền đẩy Diệp Tiêu ra tức giận mắng, khốn khiếp, đừng gây rối. Diệp Tiêu khẽ sờ môi mình mỉm cười nói, sai rồi, chẳng phải em làm trước hay sao? Phà Nhân tức giận quát lên, nếu không phải anh giả chết. Tôi đã. Diệp Tiêu liền giơ ngón tay ra chặn môi cô nói, suýt. Phà Nhân tức giận hất tay anh ra giận dữ, anh làm gì thế? Diệp Tiêu nheo mắt lại chỉ về phía sau Phà Nhân, nhìn đi, đừng nói rằng tôi không nhắc em trước. Phà Nhân bực bội quay đầu lại phía sau, nhìn thấy Kiều Tư Thần đứng dựa vào cây cột cách đấy không xa nhìn cô thì Phà Nhân chợt sững người, tiền bối. Cả người cô bỗng hóa đá, cô than thầm trong lòng, mình xong đời rồi. Trời chập tối, đàn chim vỗ cánh bay đi, cửa nhà cạch một cái mở ra, công tắc đèn được bật lên. Phà Nhân cả người yếu ớt không có sức bước vào. Diệp Tiêu đi theo sát phía sau cô bước vào. Phà Nhân cả người buồn rầu thở dài một tiếng, bỏ mũ trên đầu xuống vứt sang một bên, rồi cô mệt mỏi ngã nhào xuống ghế sofa. Ai? Diệp Tiêu cả người thâm trầm khoanh hai tay trước ngực ngồi xuống cạnh cô. Phà Nhân tức giận ngẩng mặt lên nhìn bóng lưng Diệp Tiêu giận dữ nói, này, đừng quá đáng. Mặt anh sưng xỉa lên suốt quãng đường về nhà, có chuyện gì với anh chứ? Cô cấu xé đánh đập chiếc gối tức giận nói, anh có biết tôi phải mạo hiểm như nào khi phải khởi động lại anh không? Phà Nhân tức giận giơ ngón tay út lên nhìn Diệp Tiêu cả người lạnh như băng giận dữ, chỉ một tí thế này thôi, đây, chỉ kém một tí này, may mắn thay, tiền bối đã không thấy chúng ta, nếu không thì. Cô thở phào một tiếng ngã nằm xuống ghế, tôi có nhảy sông cũng không tẩy trắng được. Diệp Tiêu tức giận liếc nhìn Phà Nhân, có gì mà phải tẩy trắng? Phà Nhân giận dữ gào lên, anh ấy là sếp của tôi, làm sao có thể không có hình ảnh trước mặt ông chủ được? Diệp Tiêu tức giận đẩy Phà Nhân xuống ghế, tay anh chống lên tóc cô lạnh lùng nói, sao, em thích hắn? Phà Nhân xấu hổ quay mặt đi chỗ khác không dám nhìn thẳng vào mắt anh đang nói gì thế? Đó chỉ là sự tôn trọng. Anh biết gì là sự tôn trọng không? Diệp Tiêu nắm lấy cằm Phà Nhân ép cô quay lại nhìn thẳng vào mắt mình. Diệp Tiêu cau mày nhìn cô lạnh lùng, không phải là tốt, tôi không cho phép em thích anh ta.
Phàn Nhân ngạc nhiên nhìn chằm chằm Diệp Tiêu, anh chàng này là lỗi hệ thống ư? Từ khi gặp tiền bối, mình cảm thấy anh ta có gì đó kỳ lạ. Diệp Tiêu ghé sát mặt xuống, mắt nheo lại nhìn cô cảnh cáo, Phàn Nhân, nhớ lấy, em là của tôi, chỉ là của mình tôi. Phàn Nhân mở to mắt nhìn anh, hai má đỏ ửng, cô nhẹ giọng nói, Diệp Tiêu, có gì từ từ nói, bỏ tôi ra đã. Diệp Tiêu bỏ tay cô ra, đứng dậy và đi vào trong. Phàn Nhân ngồi dậy nhìn Diệp Tiêu bỏ đi thì nhíu mày lại, tên này. Nhìn cửa phòng đóng rầm lại, Phàn Nhân cầm chiếc điện thoại trên tay nghĩ thầm, anh chàng này, anh ta có biết bản thân chỉ là một nhân vật ảo không hả? Tuy nhiên kể từ khi anh ấy xuất hiện, mình chưa đăng nhập lại trò chơi đó. Nhìn màn hình di động, Phàn Nhân ngạc nhiên há hốc miệng, ủa, trò chơi đã tự động cập nhật sao? Tên là sao? Nhìn cảnh báo ghen tuông kêu bíp bíp, Phàn Nhân liền ấn vào xem, tên Diệp Tiêu, thuộc về Phàn Nhân, mức độ ghen tuông đang ở mức độ cảnh báo đỏ, chỉ số tâm trạng cũng đỏ. Phàn Nhân không tin nổi, cái gì thế này, sao chỉ số ghen tuông lại cao như vậy? Màn hình cảnh báo, chỉ số ghen tuông quá cao có thể gây biến dạng nhân cách, làm ơn hãy an ủi nhanh chóng. Phàn Nhân không hiểu chuyện gì, gãi gãi đầu nói, nhưng bằng cách nào, cho tôi vài lời khuyên đi. Đúng lúc cô còn đang trầm tư suy nghĩ thì bỗng có một bóng người xuất hiện trước mặt cô. Phàn Nhân ngẩng đầu lên liền nhìn thấy Diệp Tiêu ánh mắt thâm trầm nhìn mình. Phàn Nhân sợ hãi ôm ngực lùi lại phía sau, cảnh giác nói, ối, anh muốn gì? Thấy Diệp Tiêu đang bê một chậu nước trên tay, Phàn Nhân nghĩ thầm, một chậu nước, đợi đã. Trò chơi đã cảnh báo rằng chỉ số ghen tuông quá cao sẽ gây biến dạng nhân cách. Diệp Tiêu đặt mạnh chậu nước xuống đất, môi mím chặt, ánh mắt nheo lại, bàn tay anh giơ ra về phía Phàn Nhân. Phàn Nhân sợ hãi mày nhíu chặt, đừng nói với mình là anh ta định dìm chết mình nhé. Đột nhiên Diệp Tiêu tóm lấy cổ chân Phàn Nhân. Phàn Nhân sợ hãi. Cô nhìn Diệp Tiêu lắp bắp nói, này, anh muốn gì? Diệp Tiêu liếc nhìn cô, rửa chân. Phàn Nhân méo miệng, chỉ là rửa chân thôi sao? Cô ôm ngực nghĩ thầm, nhưng biểu hiện hung dữ này, sao mình có cảm giác anh ta muốn mạng của mình. Đêm tối trong căn phòng, Diệp Tiêu nhẹ nhàng kỳ cọ rửa chân cho Phàn Nhân, tay anh khẽ ấn vào chân cô một cái xoa bóp. Phàn Nhân môi mím chặt, hai má đỏ bừng nhìn Diệp Tiêu, tiếng nước lõm bõm kêu lên. Phàn Nhân khó hiểu nhìn anh ta đang làm cái quái gì thế? Phàn Nhân nhìn Diệp Tiêu chăm chú rửa chân cho mình, anh cầm bàn chân cô lên khẽ mát xa dưới lòng bàn chân. Phàn Nhân giật bắn mình. Cô vội rụt chân mình về, nhìn anh xấu hổ nói, này, đừng tỏ vẻ vô tội. Nếu anh không hài lòng thì hãy nói cho tôi biết, nhưng đừng có chạm linh tinh. Diệp Tiêu cả người thâm trầm im lặng không nói gì. Sáng sớm hôm sau, Phàn Nhân đang ngủ say sưa trên giường, thì có một giọng nói vang lên, Phàn Nhân, dậy thôi. Phàn Nhân quay lưng lại ngáy ngủ nói, đừng có làm phiền tôi. Giọng nói kia tiếp tục vang lên, em có cần một nụ hôn vào buổi sáng không công chúa của tôi? Phàn Nhân đang ngủ bỗng đổ mồ hôi hột, cô tức giận tháo phăng bịt mắt xuống, ngồi dậy giận dữ nhìn, này, đừng lại gần tôi, tỉnh rồi, nhanh lên, bữa sáng đã sẵn sàng rồi. Nói xong anh liền ra ngoài, bỏ mặc Phàn Nhân vẫn còn đang ngơ ngác ngồi trên giường. Một lúc sau Phàn Nhân đã ngồi trước bàn ăn, cô há to miệng cắn một miếng bánh mì, vừa nhai cô vừa nói, Diệp Tiêu, nghe nè, tôi phải đi làm, anh không thể đi cùng được. Diệp Tiêu rót một ly sữa đưa đến trước mặt cô, của em đây. Rồi anh bình tĩnh nói, em có thể chọn chế độ chờ, để kích hoạt chế độ này, em chỉ cần. Diệp Tiêu khẽ chạm vào môi mình, nhìn cô mỉm cười thâm ý. Phàn Nhân đang ăn bánh mì bỗng há hốc miệng, cả người cứng ngắc, anh đùa tôi đó hả? Cô tức giận muốn lật tung bàn đến nơi rồi. Trò chơi chết tiệt này, lại nữa hả? Một lúc sau khi ăn sáng xong, Diệp Tiêu giúp Phàn Nhân khoác áo vào. Phàn Nhân nhìn anh dặn dò, đừng có đi ra ngoài một mình đó. Nói xong cô liền chạy nhanh ra khỏi cửa. Tôi phải đi làm đây. Trước khi đi Phàn Nhân vẫn chưa yên tâm, liền ngó đầu lại nói, ngoan ngoãn chờ tôi ở nhà. Diệp Tiêu cười vui vẻ giơ tay lên vẫy tay tạm biệt với Phàn Nhân. Đi cẩn thận. Nhìn cánh cửa đóng rầm lại, Diệp Tiêu bỗng thay đổi sắc mặt, cả người anh đều trở nên âm trầm. Diệp Tiêu quay người lại, anh cởi cúc áo bộ đồ ngủ trên người ra, để lộ ra bộ lưng trần rắn chắc của mình. Diệp Tiêu vứt chiếc áo ngủ xuống đất. Anh liếc nhìn về phía tủ quần áo. Diệp Tiêu bước tới gần, thò tay vào với lấy chiếc túi bên trong, lấy ra một bộ tây trang và một đôi giày. Diệp Tiêu liền thay lên người. Anh vuốt tóc mình một cái rồi ngắm nhìn mình trong gương, ánh mắt sắc bén. Diệp Tiêu rút điện thoại trong túi ra, anh vừa nghe điện thoại vừa bước ra khỏi cửa. Lái xe đến đón tôi, giọng nói thâm trầm lạnh lùng. Tại một tòa nhà cao tầng, công ty công nghệ Alimama, trong phòng làm việc, Phàn Nhân chăm chú đánh máy tính, bỗng điện thoại của cô kêu lên. Phàn Nhân tò mò ấn mở điện thoại ra thì thấy thông báo của Pokemon, Tiểu Nhân, bạn trai Diệp Tiêu của em nhớ em nè. Tiểu Đình, em đang ở đâu? Lại có tin nhắn đến. Diệp Tiêu, em đang ở văn phòng, sao không trả lời tôi? Lại tinh một tiếng nữa tin nhắn đến. Diệp Tiêu, cả tiếng rồi đó, em đang ở đâu? Phàn Nhân nhìn tin nhắn bất lực vỗ trán. Tên ngớ ngẩn này, mình không trả lời hắn, thế là hắn nhắn tin không ngừng. Cô bất lực ấn vào Pokemon, khuôn mặt Diệp Tiêu liền xuất hiện. Có chuyện gì với em vậy? Sao em không trả lời tin nhắn của tôi? Phàn Nhân ngạc nhiên ồ một tiếng, giờ có thể tự động trả lời được luôn à? Cô liền gõ soạn tin nhắn. Tôi đang làm việc rất bận. Diệp Tiêu khoanh tay tức giận, em đang làm việc hay bận nói chuyện với học trưởng Kiều của em? Mức độ ghen tuông cộng 10. Phàn Nhân ấn vào mục ghen tuông thì chỉ số ghen tuông liền xuất hiện, tên Diệp Tiêu, thuộc quyền sở hữu của Phàn Nhân, mức độ ghen tuông ở mức cảnh báo, trạng thái tâm trạng bình thường. Phàn Nhân mắng thầm, trò vô bổ này, không có cách nào để giảm bớt mức độ ghen tuông à? Cô phùng má mắng, cái tên hay ghen này,
Lúc này điện thoại Phà Nhân lại kêu tinh một tiếng có thông báo. Diệp Tiêu cười lạnh nói, em cần phải cẩn thận, đừng nói tôi không cảnh báo em, anh ta có mục đích gì đấy. Lúc này một nữ đồng nghiệp gấp gáp đi tới gõ mấy tiếng xuống bàn nhìn cô. Này, Phàm Nhân, Kiều tổng cần gặp cô đấy. Phà Nhân mỉm cười đồng ý. Ok, tôi sẽ đến ngay. Cô vội soạn nốt tin nhắn dở với Diệp Tiêu. Làm gì có, anh ấy không phải kẻ như anh nghĩ đâu. Vừa nhắc Tào Tháo tới, đàn anh gọi tôi, chút nhắn tiếp nhé. Nhắn xong Phà Nhân liền đi đến trước cửa văn phòng giám đốc. Đứng trước cửa cô vội nhòm ngó xung quanh và sửa soạn lại đầu tóc trang phục. Một lúc sau Phà Nhân liền tự tin gõ cửa. Kiều tổng. Bên trong liền truyền đến tiếng nói, mời vào. Phà Nhân mở nhìn người đàn ông ngồi trước bàn làm việc khẽ lên tiếng, Kiều tổng, anh tìm tôi à? Kiều Tư Thần đẩy mắt kính lên nhìn cô mỉm cười, ngồi đi. Nhìn Phà Nhân ngồi trước mặt Kiều Tư Thần liền hỏi, em đã sử dụng Pokémon cả nửa tháng qua rồi phải không? Trải nghiệm của em với trò chơi thế nào? Phà Nhân tay sờ cằm ngập ngừng đáp lại, cái đó cũng ổn. Cô gào thét trong lòng, sau khi biến thành người thì nó trở thành trò chơi limited rồi, quá nhiều kích thích. Kiều Tư Thần nhặt cây bút trên bàn lên giở quyển sổ ra, ngày mai tôi sẽ đi gặp đối tác một chuyến. Có điều gì trong trò chơi mà cô nghĩ nên cải tiến không? Phà Nhân cau mày, sau khi cập nhật phiên bản mới nhất, tôi phát hiện ra hệ thống ghen tuông xuất hiện vài lỗi, không có hướng dẫn gì và một khi mức độ ghen tuông tăng lên, tôi không thể khiến nó đi xuống được, và tính cách nhân vật cũng vậy, bây giờ người dùng chỉ có thể tương tác qua đối thoại, trải nghiệm không đủ phong phú. Đột nhiên Phà Nhân a lên một tiếng nói tiếp, tôi nghĩ ra có thể thêm vài tính năng, như là hệ thống thay quần áo và hệ thống giọng nói, khuôn mặt điển trai, trang phục sành điệu, thêm giọng nói quyến rũ nữa thì tuyệt. Kiều Tư Thần gật đầu một cái, cũng đúng, chúng ta cũng nên làm phong phú cốt truyện. Rồi anh ta viết lên cuốn sổ những ý kiến mà Phà Nhân góp ý. Đúng lúc này điện thoại của Phà Nhân kêu lên, cô sợ hãi mặt tái xanh nhìn điện thoại rồi nhìn Kiều Tư Thần. Kiều Tư Thần mỉm cười nói, không sao, cứ bắt máy đi. Phà Nhân đi ra một góc nhìn điện thoại bất lực toàn tập. Ồ, ra đây là thông báo của trò chơi, bạn có một cuộc gọi video từ Pokémon, đồng ý hay từ chối? Phà Nhân không do dự ấn từ chối, rồi cô giơ điện thoại đến trước mặt Kiều Tư Thần nói, em cũng có thêm một kiến nghị nữa, game này thường xuyên gửi thông báo, có cách nào giảm bớt mật độ không ạ? Bút đang viết của Kiều Tư Thần dừng lại. Trên cuốn sổ đầy những dòng chữ, hẹn cô ấy, hẹn cô ấy, hẹn cô ấy đi chơi, hẹn cô ấy. Lần này nhất định phải thành công, tối nay mình sẽ dẫn cô ấy đi xem phim, cố lên. Kiều Tư Thần gấp cuốn sổ lại nói, ok, anh đã viết hết lại rồi, cảm ơn em. Và còn lần trước em chưa trả lời anh. Rồi anh ta liền rút trong túi áo ra 2 chiếc vé để trước mặt Phà Nhân mỉm cười nói, tối này em có rảnh không? Nhìn 2 tấm vé nhà hát kịch vở kịch Tình nhân trong rừng hoa đào, Phà Nhân sửng sốt, đây. Kiều Tư Thần chống tay lên bàn mỉm cười nói, em sẽ không từ chối anh lần nữa chứ? Mặt Phà Nhân bỗng đỏ ửng nhìn Kiều Tư Thần tỏa sáng, lấp lánh, mỉm cười, con nai con trong lòng cô gào thét, đừng nhìn em như thế à. Nụ cười dịu dàng quá, tim đập thình thịch, mình không thể từ chối. Trong căn phòng của tòa nhà cao ốc, Phà Nhân cầm một tấm vé lên cười vui vẻ, dĩ nhiên em sẽ không từ chối anh, em cũng rất muốn được xem buổi biểu diễn này. Cô cười một cách rạng rỡ, nói xong Phà Nhân liền chỉ ra ngoài, Kiều tổng, nếu không còn gì, em xin phép ra ngoài ạ. Kiều Tư Thần mỉm cười, ok, hẹn em tối nay. Anh ta vẫy tay nhìn Phà Nhân bước ra ngoài, nhìn cánh cửa đóng lại, bàn tay anh ta liền nắm lại thành nắm đấm run run. Kiều Tư Thần vui vẻ nhảy lên, mình làm được rồi, tuyệt vời, ie, tung hoa. Anh ta liền bật cười vui vẻ. Bên ngoài Phà Nhân đứng dựa vào cửa thở hổn hển một lúc sau cô giơ tấm vé lên nhìn thở dài. Phà Nhân cầm tấm vé bằng cả 2 bàn tay, cô úp mặt vào tấm vé cười vui vẻ. Có lẽ mình sẽ về trễ tối nay. Đúng lúc này điện thoại trong túi áo cô bỗng reo lên, Phà Nhân liền giật bắn cả người. Cô nhìn xung quanh rồi chạy vào một căn phòng trống. Phà Nhân thở hổn hển nhìn ra ngoài xem có ai đi đến không, rồi cô bỏ điện thoại ra xem thì màn hình hiển thị, bạn có một cuộc gọi video từ Pokémon, trả lời ngay hoặc gọi lại ngay. Nhìn màn hình hiển thị trả lời ngay hoặc gọi lại ngay, mặt Phà Nhân méo sệch, hả, còn không để cho mình có cơ hội tắt máy nữa hả? Cô liền ấn vào trả lời ngay. Màn hình liền xuất hiện khuôn mặt giận dữ u ám của Diệp Tiêu. Diệp Tiêu lạnh lùng nói, sao lúc nãy không bắt máy? Phà Nhân chột dạ không dám nhìn thẳng vào mắt anh đáp lại, tôi vừa báo cáo công việc. Diệp Tiêu ồ một tiếng, mặt ghé sát vào điện thoại liếc nhìn Phà Nhân xem cô nói thật hay nói dối. Phà Nhân chột dạ cầm điện thoại ra xa. Diệp Tiêu lạnh lùng nói, chỉ báo cáo công việc. Phà Nhân vội gật đầu, tất nhiên. Cô khép hờ mắt lại bất lực nghĩ thầm, sao mình lại có cảm giác như bị bắt gian, không chịu nổi ánh mắt dò xét của Diệp Tiêu nữa. Phà Nhân vội giơ tay lên, tôi thề. Chân cô run run, cả người đều vã cả mồ hôi ra. Phà Nhân yếu ớt thốt lên, tôi chỉ làm việc thôi, ngoài ra không còn gì cả. Diệp Tiêu tay sờ cầm, ánh mắt sắc bén, ok, vì biểu hiện ngoan ngoãn của em, tối nay mấy giờ về, tôi sẽ thưởng cho em. Vành tai của Phà Nhân đỏ bừng. Diệp Tiêu trong màn hình điện thoại cởi cúc áo ra, giọng nói dụ hoặc, anh có thể. Diệp Tiêu cởi hết cúc áo ra để lộ ra cơ bắp 6 múi rắn chắc, tay anh cầm dây cà vạt vuốt cổ mình, làm bất cứ điều gì em muốn. Thì sao? Mặt Phà Nhân đỏ bừng lên, tôi. Diệp Tiêu ra hiệu cho cô, suýt, đừng nói, tôi biết em muốn gì. Phà Nhân vào đầu bứt tai hét lên, wow, ia. Rồi cô yếu ớt thở dài, chưa bao giờ thấy người nào trơ trẽn đến thế. Trở về hiện thực, Phà Nhân ho mấy tiếng yếu ớt lên tiếng, gì nhỉ?
Có lẽ hôm nay tôi sẽ về muộn. Diệp Tiêu mặt mũi cau có hỏi, em định làm gì? Phà Nhân chột dạ đáp lại, chỉ là có chút việc cần làm. Yên tâm sẽ không quá trễ đâu. Buổi tối có một chiếc xe đi đến đậu trước nhà hát kịch Bảo Đường. Kiều Tư Thần mở cửa xe cho Phà Nhân, mỉm cười nói, tới rồi đây, xin mời. Phà Nhân đỏ mặt nhìn bàn tay trước mặt mình, cô giơ tay ra đặt tay lên bàn tay đấy rồi chậm chậm bước xuống xe. Phà Nhân xấu hổ lên tiếng, cảm ơn, tiền bối. Trong một góc có một người đang đứng lặng lẽ nhìn hai người bước vào trong, vừa đi vừa nói chuyện vui vẻ. Dưới một gốc cây, người con gái cảm thán, Thượng Hải thật yên tĩnh, em chưa bao giờ thấy Thượng Hải yên tĩnh thế, cứ như cả Thượng Hải này còn mỗi hai ta vậy. Chiếc xích đu khẽ đung đưa, giọng người con gái dịu dàng nói, cơn mưa thoáng qua làm cho anh thấy thật sảng khoái, mùi hương trong không khí làm anh không thể nào cảm nhận chính xác. Người con trai ôm lấy người con gái từ phía sau, nhìn xem, ánh sáng trên mặt nước như thế, mộng ảo vậy, cứ như mọi thứ đang ngưng lại. Trên ghế khán giả mọi người đều tập trung xem vở kịch. Kiều Tư Thần thì cả người đều căng thẳng đỏ mặt liếc nhìn Phà Nhân ngồi bên cạnh, nhìn tay hai người đặt gần nhau, Kiều Tư Thần cả người cứng ngắc, mồ hôi vã đầy mặt, anh ta cố gắng tự động viên mình. Kiều Tư Thần, lấy can đảm của mày ra đi. Tay Kiều Tư Thần run run chậm chậm đặt lên bàn tay nhỏ nhắn Phà Nhân, lúc sắp thành công rồi đột nhiên Phà Nhân rút tay lại, Kiều Tư Thần như chết sững, cả người như hóa đá, run run nghĩ, sao cô ấy lại tránh? Anh ta rưng rưng nước mắt gào thét trong lòng, mình bị ghét rồi sao? À, sóng biển vang lên ầm ầm, nước văng lên tung tóe trong lòng hắn. Bên này Phà Nhân lục lọi trong túi xách của mình, cô nghĩ thầm, ai gọi vậy? Cô lấy điện thoại ra thì màn hình hiển thị, bạn có cuộc gọi video từ Postman, trả lời hoặc từ chối. Phà Nhân sợ hãi tái mét mặt mày, gì cơ? Lại nữa à? Cô nhìn sang Kiều Tư Thần ngồi bên cạnh nói, xin lỗi, nhưng em phải nghe điện thoại đã. Kiều Tư Thần mỉm cười đáp lại, ok. Rồi anh ta quay sang bên cạnh thở phào nhẹ nhõm, ô thì ra chỉ là chuông điện thoại, mình còn tưởng là cô ấy ghét mình chứ. Bên này Phà Nhân vội ấn trả lời điện thoại. Đột nhiên một giọng nói lạnh lùng từ trong điện thoại truyền tới, sao em vẫn chưa về? Phà Nhân sợ hãi để điện thoại cách xa tai mình, cô tức giận nghiến răng, anh. Đột nhiên phản ứng lại, Phà Nhân thấy mọi người xung quanh đều nhìn mình bằng ánh mắt hình viên đạn, cô cười gượng xấu hổ sợ hãi vội nhìn mọi người xung quanh mà lên tiếng, a, xin lỗi, xin lỗi, xin lỗi. Cô khóc không ra nước mắt, sắp suy sụp đến nơi rồi. Xong cô quay sang một bên nhỏ giọng nói với Diệp Tiêu trong điện thoại, này, nhỏ giọng thôi, không phải tôi bảo có việc phải làm à? Đầu bên kia truyền đến giọng nói tức giận của Diệp Tiêu, ồ, cô bận việc à? Hay là cô đang đi hẹn hò với tiền bối Kiều? Nói anh liền cúp điện thoại luôn. Thấy điện thoại kêu tút tút, Phà Nhân chột dạ, alo, alo, Diệp Tiêu. Mặt Phà Nhân đen xì, cô bất lực chán nản vỗ chán một cái, nhìn mức độ ghen tuông xuất hiện dấu chấm than. Phà Nhân khó hiểu nghĩ thầm, cái mức độ ghen tuông này bị sao vậy? Cô liền ấn vào xem, liền nhìn thấy ác ma Diệp Tiêu cả người thâm trầm cười lớn, mức độ ghen tuông đạt tới mức giới hạn tính năng ẩn kích hoạt. Phà Nhân nhìn dòng chữ chế độ ẩn và kích hoạt trong điện thoại thì khó hiểu, cái gì? Chế độ ẩn là cái gì? Trong một nhà giam sâu thẳm đen tối, một người ngồi trên ghế giữa căn phòng. Hắn ta đeo chiếc găng tay mày đen lên tay, rồi hắn cầm một chiếc roi lên khẽ liếm. Diệp Tiêu mặc một bộ y phục cảnh sát, tay cầm chiếc roi, chát chát mấy tiếng. Ánh mắt anh lạnh lùng, sẵn sàng đối mặt với cơn thịnh nộ của tôi chưa? Bên này trước cửa nhà hát lớn, mọi người đồng loạt đi từ trong ra ồn ào. Phà Nhân và Kiều Tư Thần bước ra cùng nhau. Kiều Tư Thần nhìn Phà Nhân dịu dàng nói, đã muộn rồi, anh sẽ đưa em về. Phà Nhân mỉm cười đáp, cảm ơn anh tiền bối. Đúng lúc này điện thoại trong tay Phà Nhân có thông báo mới. Hả, có gì mới? Postman nhắc nhở, nhân vật game đang nhắn đến bạn, sẵn sàng mở khóa nhiệm vụ ẩn. Phà Nhân chết sững, đừng nói với mình là game có cốt truyện phạt tù. Kiều Tư Thần và Phà Nhân bước ra bãi đỗ xe, vừa đi Phà Nhân vừa nghĩ thầm, cảm giác đáng lo ngại này là gì? Đột nhiên một giọng nói lạnh lùng vang lên, Phà Nhân. Thấy Diệp Tiêu đứng cách đấy không xa, Kiều Tư Thần nhìn cô hỏi, đó là anh họ em phải không? Diệp Tiêu ánh mắt lạnh lùng nhìn Phà Nhân, Phà Nhân mặt tái mắt nhìn Diệp Tiêu, Diệp Tiêu, sao anh ta lại ra ngoài mà không có sự cho phép của mình? Diệp Tiêu cả người thân trầm bước đến gần Phà Nhân sợ hãi lùi lại phía sau, đột nhiên vai cô bị tóm chặt. Diệp Tiêu mỉm cười nhìn cô nói, em ra ngoài vào lúc nửa đêm, hóa ra là để đi xem kịch với Kiều tổng à? Ác ma trong người Diệp Tiêu gằn giọng, sao em không nói với anh trước? Diệp Tiêu cố nén tức giận cười nói, anh muốn đi cùng hai người. Phà Nhân sợ hãi mặt mũi tái mét, cô sợ hãi để mặc Diệp Tiêu ôm mình, khuôn mặt khủng khiếp đó là gì? Kiều Tư Thần mỉm cười lịch sự nhìn hai người, đã muộn rồi, tôi lái xe đưa hai người về nhé. Nói xong anh ta liền mở cửa xe ra, hai người lên xe đi. Diệp Tiêu tức giận liếc nhìn Phà Nhân yếu ớt nhìn anh, chạm vào ánh mắt lạnh lùng của Diệp Tiêu cả người cô co rụp lại run rẩy. Phà Nhân yếu ớt giơ tay lên nói nhỏ, em có thể ngồi ghế phụ được không? Kiều Tư Thần mỉm cười nói, dĩ nhiên. Diệp Tiêu lạnh lùng quát, không được. Phà Nhân sợ hãi nhìn lại khuôn mặt tươi cười của Diệp Tiêu. Đột nhiên Phà Nhân bị người ta kéo mạnh, nhét vào ghế sau xe. Cô ngồi ngay ngắn một bên sợ hãi không dám phát ra tiếng động nào. Phà Nhân vừa sợ hãi vừa tức giận. Cô liếc nhìn chiếc ghế còn đang trống không bên cạnh. Phà Nhân thò tay vào túi lấy điện thoại, cô bật điện thoại lên thì thấy màn hình xuất hiện, nhân vật đã vào vị trí, nhiệm vụ ẩn đã mở. Phà Nhân cả người run lẩy bẩy cầm điện thoại, cái gì? Sẽ không nguy hiểm đâu, phải không? Trời tối muộn, chiếc xe lao nhanh trên đường, trong xe ba người đều giữ trạng thái im lặng. Phà Nhân ngồi ngay ngắn khẽ cau mày liếc nhìn Diệp Tiêu ngồi bên cạnh, người này
hắn định làm gì? Đột nhiên Diệp Tiêu quay đầu sang nhìn cô, Phàn Nhân giật thót tim, ôi không, hắn ta nhìn về phía mình, ánh mắt Diệp Tiêu nhìn thẳng vào mắt cô, anh khẽ mở miệng, em, nhưng Phàn Nhân lại quay mặt đi giả vờ không nghe thấy. Diệp Tiêu tức giận đen xì mặt, Phàn Nhân nghĩ thầm, tiền bối vẫn đang ở đây, không được để anh ta nói linh tinh. Đột nhiên Diệp Tiêu vỗ vai cô một cái, này, Phàn Nhân cau mày nghĩ, tại sao mình không giả vờ ngủ nhỉ? Nghĩ đến đây cô liền huých tay đặt trên vai mình của Diệp Tiêu ra, giả bộ ngồi không vững ngả nghiêng nói, anh họ bỗng nhiên em thấy buồn ngủ quá. Cô dựa vào cửa, em cần nghỉ ngơi một lúc. Diệp Tiêu ấn đầu cô vào vai mình thản nhiên nói, ok, ngủ chút đi. Phàn Nhân mím chặt môi, sao lại thuận lợi thế? Chiếc xe vẫn lao nhanh trên đường. Kiều Tư Thần nhìn gương xe thấy Phàn Nhân đang gối đầu trên đùi Diệp Tiêu ngủ say, anh ta khẽ hỏi, cô ấy ngủ thật rồi? Diệp Tiêu lạnh lùng đáp, bàn tay Kiều Tư Thần siết chặt vô lăng. Hai người không phải họ hàng, đúng chứ? Bàn tay đang vuốt tóc của Diệp Tiêu hơi khựng lại, cậu thông minh đấy. Kiều Tư Thần liếc nhìn Diệp Tiêu qua gương hỏi, vậy sao cô ấy lại giấu giếm thân phận của anh? Diệp Tiêu lạnh lùng liếc nhìn anh ta qua gương, Kiều Tư Thần cau mày lại, cậu là? Diệp Tiêu lạnh lùng ngắt lời Kiều Tư Thần, anh sẽ biết thôi, nhưng không phải bây giờ. Tất cả những gì cậu có thể biết bây giờ là cô ấy thuộc về tôi. Xe dừng lại trước cổng chung cư, Diệp Tiêu bước xuống xe lạnh lùng lên tiếng, cảm ơn anh, Kiều tổng. Phàn Nhân ngáp dài một cái, gì vậy, đến rồi. Cô quay người bước xuống xe, cảm ơn tiền bối, đi đường cẩn thận nhé. Đột nhiên Kiều Tư Thần gọi cô lại, Phàn Nhân ngoảnh đầu lại ngơ ngác nhìn anh ta, dạ. Kiều Tư Thần ánh mắt nghiêm túc nhìn cô, rồi anh ta bỗng mỉm cười nói, không có gì, về nghỉ sớm đi. Sáng sớm hôm sau, trong một căn phòng bỗng vang lên tiếng chíp chíp. Diệp Tiêu ngồi trên giường nhìn Phàn Nhân ngủ say, anh khẽ chạm vào môi cô, vuốt ve khuôn mặt của cô. Phàn Nhân bị nhột khẽ mở mắt ra thì đập vào mặt là khuôn mặt thâm trầm của Diệp Tiêu, cô tỉnh cả ngủ mở to mắt ra sợ hãi hét lên, đột nhiên Phàn Nhân dừng lại, cô nhìn hai bàn tay bị trói chặt vào nhau của mình giận dữ hét lên, Diệp Tiêu, anh làm gì thế hả? Sao anh lại trói tôi? Diệp Tiêu khẽ chạm vào môi cô, suýt, yên lặng nào, gây ồn ào và đánh thức hàng xóm dậy vào sáng sớm là không ngoan đâu. Phàn Nhân tức giận vùng vẫy, anh định làm gì? Tháo ra, tôi phải đi làm. Diệp Tiêu giơ điện thoại đến trước mặt cô mỉm cười, yên tâm đi, tôi gọi xin nghỉ ốm cho em rồi. Phàn Nhân mặt mũi tối sầm, cái gì? Diệp Tiêu nhìn cô nói, việc em phải làm duy nhất lúc này là hãy ở nhà với tôi. Phàn Nhân bị trói chặt tay ngồi trên giường thở dài, cô giơ tay lên nhìn anh nói, cởi trói cho tôi, xin nghỉ sẽ bị trừ lương đấy. Cô dùng ánh mắt đáng thương nhìn anh. Diệp Tiêu nhìn bàn tay bị trói chặt của cô khẽ lên tiếng, tôi không muốn bị bỏ lại một mình ở nhà. Ánh mắt anh đột nhiên trở nên sắc bén. Diệp Tiêu ngồi xuống trước mặt Phàn Nhân, cuộc sống của em đầy màu sắc, em có nhiều thứ để yêu thích và bạn bè bên cạnh mình. Phàn Nhân đen mặt nhìn anh, này, tại sao anh lại hành động như thế? Anh rất đáng thương thế, rõ ràng tôi mới là người bị bắt cóc. Diệp Tiêu cúi mặt xuống, mà thế giới của tôi chỉ có em. Ba chữ chỉ có em này đâm thẳng vào tim Phàn Nhân. Ai ui, sao lại có chút bất an khi nghe được điều này? Diệp Tiêu nắm lấy hai bàn tay của Phàn Nhân, anh nhìn thẳng vào mắt cô nói, hãy ở lại với tôi hôm nay, được không? Giọng nói đầy yếu ớt và bất lực. Diệp Tiêu cởi dây trói trên tay của Phàn Nhân xuống. Thế thì, trong ngày hôm nay em sẽ phải hoàn toàn tuân theo sự sắp xếp của tôi, ở bên tôi. Phàn Nhân vỗ vỗ ngực của mình nói nhỏ, sao mình có cảm giác bị lừa nhỉ? Diệp Tiêu bước xuống giường mỉm cười nhìn Phàn Nhân, nhanh đi tắm đi, tôi sẽ chuẩn bị bữa sáng. Cửa phòng đóng lại. Đột nhiên lúc này chuông điện thoại vang lên, Phàn Nhân cầm điện thoại lên xem thì thấy màn hình hiển thị, Pokemon nhiệm vụ. Một lần hôn độ ghen tuông -10, một lần ôm độ ghen tuông -5, thưởng thức bữa ăn ngon độ ghen tuông -10, thực hiện mong muốn số 1 của Diệp Tiêu độ ghen tuông -50, thực hiện mong ước số 2 của Diệp Tiêu độ ghen tuông -15, thực hiện mong ước số 3 của Diệp Tiêu độ ghen tuông -15. Chú ý, hoàn thành nhiệm vụ để nhận điểm và giảm mức độ ghen tuông. Phàn Nhân ngạc nhiên há hốc mồm, những nhiệm vụ chuyên biệt đã được đưa ra để hạ thấp mức độ ghen tuông. Cô không do dự ấn vào thực hiện mong ước số 1 của Diệp Tiêu độ ghen tuông -50. Phàn Nhân cười đắc ý, dĩ nhiên mức độ ghen tuông giảm xuống càng nhanh càng tốt rồi. Thực hiện mong ước số 1 của Diệp Tiêu, nhiệm vụ đang tiến hành, thời gian nhiệm vụ 20 phút. Còn giới hạn thời gian của mình phải tận dụng thời gian thật khôn ngoan. Diệp Tiêu đặt đĩa bánh mì kẹp trên bàn, anh ngoảnh lại nhìn Phàn Nhân đằng sau nói, bữa sáng đã sẵn sàng, đến ăn thôi. Hai người ngồi xuống ghế, Phàn Nhân giơ tay ra lấy một cái bánh mì ngập ngừng nói, Diệp Tiêu, anh có tâm nguyện gì không? Diệp Tiêu mỉm cười, có. Anh móc trong túi áo ra một tờ giấy mỉm cười đưa cho cô, tôi hy vọng em có thể ký nó. Phàn Nhân nhận lấy giấy và bút tò mò, gì thế? Anh ta đã lên kế hoạch cho mọi thứ rồi. Phàn Nhân mở tờ giấy ra, đập vào mắt cô là hợp đồng tình yêu, bên A Diệp Tiêu, bên B Phàn Nhân. 1. Hai bên không thể chia tay, điều này là không thương lượng. 2. Bên B sẽ luôn nghĩ về bên A ít nhất 3 lần một ngày. 3. Trước khi đi làm, bên B phải chấp nhận nụ hôn của bên A. Sau khi đi làm về, bên B phải hôn lại bên A. 4. Hai bên phải luôn liên lạc được với nhau. Nếu trong trường hợp đặc biệt thì phải nhắn với đối phương về tình trạng của mình trong thời gian sớm nhất. 5. Phải cùng nhau đối mặt với các vấn đề và không được tự mình giải quyết chúng. Nhìn những điều khoản dài ngoằng bên dưới nữa, Phàn Nhân tức nghiến răng, cái chết tiệt gì đây? 99, mỗi ngày cả hai. 100, mỗi đêm bên B phải. Hợp đồng này được hai bên tình nguyện ký tên, có hiệu lực ngay lập tức.
Diệp Tiêu ngạc nhiên, hả, gì chứ, 100 điều. Phàn Nhân đập mạnh tờ hợp đồng lên bàn giận dữ nói, cho đùa bệnh hoạn gì thế này, tôi sẽ không ký. Giọng nói của cô đầy kiên quyết không thương lượng, cau mày nhìn Diệp Tiêu nhíu mày lại nhìn cô, ánh mắt dần dần trở lên lạnh lùng, cả hai không ai chịu nhường ai. Lúc bầu không khí đang căng thẳng thì đúng lúc này điện thoại Phàn Nhân bỗng kêu lên có thông báo mới. Cô tiện tay với lấy điện thoại trên mặt bàn lên xem thì màn hình điện thoại hiển thị cảnh báo, nhắc nhở thời gian làm nhiệm vụ còn 3 phút. Nhiệm vụ thất bại sẽ làm tăng mức ghen tuông, hãy tận dụng thời gian của bạn thật sáng suốt. Vụt một cái màn hình liền xuất hiện một cái ghế gỗ ở giữa căn phòng tối. Phàn Nhân mặt tái xanh nhìn chằm chằm điện thoại trong tay, xung quanh cái ghế còn có những xích sắt chằng chịt và một cái roi da treo trên tường. Phàn Nhân ngẩng đầu lên nhìn Diệp Tiêu ngồi đối diện, mặt cô đổ đầy mồ hôi hột. Roi ra, cô nhìn lại màn hình điện thoại thì thấy dưới đất còn xuất hiện một còng tay sắt. Cả người Phàn Nhân sợ hãi run lẩy bẩy, mặt tái nhợt. Còng tay, rồi cô liếc nhìn tiếp thì thấy một chiếc mặt lạ màu đen để một góc. Giọng cô run run, đây, dường như cảm nhận được gì đó. Phàn Nhân ngẩng đầu lên liền nhìn thấy Diệp Tiêu đã đi đến trước mặt cô từ lúc nào, ánh mắt anh sắc bén. Trên tay anh còn cầm một chiếc mặt nạ đen giống y như trong điện thoại. Cả người Phàn Nhân lúc này như rơi vào hầm băng, cô khóc không ra nước mắt. Nhìn Diệp Tiêu lúc này giống như ác ma tái thế vậy, trời muốn diệt cô mà, ai có thể cứu cô được không? Phàn Nhân nhẹ nhàng đặt điện thoại lên mặt bàn rồi cả người cứng ngắc đứng lên định chạy trốn khỏi chỗ này. Nhưng chưa kịp bước đi, Diệp Tiêu dường như đã nhìn ra ý định của cô, anh liền bước đến ngăn trước mặt cô. Phàn Nhân sợ hãi ngẩng đầu lên nhìn anh, giọng nói run run, "Này, anh đừng làm loạn." Diệp Tiêu ghé sát vào mặt Phàn Nhân, ánh mắt lạnh lùng, "Để anh hỏi em lần nữa." Anh thì thầm nhỏ vào tai Phàn Nhân, "Em có chắc là muốn từ chối không?" Giọng nói lạnh lùng không có chút nhiệt độ nào cả. Bầu trời trong xanh đầy nắng, ánh nắng chiếu vào bóng hình hai người trong phòng, người phụ nữ ngồi trên ghế lưng dựa sát vào ghế, người đàn ông ép sát vào cô, hai bóng hình đan xen vào nhau. Diệp Tiêu nói xong liền im lặng, một lúc sau anh khẽ phả hơi vào tai Phàn Nhân. Phàn Nhân sợ hãi liền che tay mình lại. Diệp Tiêu mấp máy môi, "Vậy, quyết định của em là?" Phàn Nhân không chịu nổi nữa liền khuất phục dưới dâm uy của Diệp Tiêu, "Đủ rồi, tôi sẽ ký." Cô liền đẩy anh dịch ra. Diệp Tiêu mỉm cười vui vẻ, anh còn tâm lý đưa bút cho cô. Phàn Nhân tức giận nắm lấy chiếc bút, cô nghiến răng nghiến lợi ký xoẹt xoẹt lên tờ hợp đồng tình yêu. Ký xong Phàn Nhân liền đập mạnh cây bút lên tờ hợp đồng, giận dữ hét lên, "Thế được chưa?" Diệp Tiêu cầm tờ hợp đồng tình yêu lên vui vẻ nói, "Đây thực sự là điều đáng nhớ, tôi sẽ chuẩn bị món tráng miệng, chờ tôi." Nói xong anh liền xoay người đi vào phòng bếp. Nhìn bóng lưng của Diệp Tiêu, Phàn Nhân liền tức giận phùng má lên, cô khoanh tay trước ngực nhìn đi chỗ khác không để ý Diệp Tiêu nữa. Diệp Tiêu bước vào bên trong phòng, mắt anh lạnh lùng, môi mím chặt. Diệp Tiêu dựa vào bức tường nhìn điện thoại trong tay, đúng là khiến người ta mong chờ mà. Ở bên này, lúc Phàn Nhân còn đang tức giận thì điện thoại trên mặt bàn của cô lại kêu lên. Phàn Nhân quay đầu nhìn sang, màn hình hiển thị, "Chúc mừng bạn đã hoàn thành nhiệm vụ điều ước đầu tiên của Diệp Tiêu, mức độ ghen tuông -50." Màn hình tỏa sáng, "Giải thưởng bí ẩn, nhận thưởng." Phàn Nhân đen mặt, lần này mình phải làm gì đây? Mình có thể từ chối phần thưởng này không? Cô thở dài một tiếng rồi ấn vào phần nhận thưởng. "Chúc mừng bạn đã nhận phần thưởng, khu suối nước nóng nghỉ dưỡng vé cho cặp đôi, xin quý khách sử dụng trong ngày 14 tháng 2." Phàn Nhân sửng sốt nhìn lại lần nữa, vé vào cửa, không tin được là mình may mắn như vậy. Suối nước nóng lãng mạn có hiệu lực vào ngày 14 tháng 2. Phàn Nhân phản ứng lại, chờ đã, chẳng phải đó là hôm nay. Lúc này Diệp Tiêu cũng bưng một đĩa tráng miệng lên, "Nhanh, thử đi, tôi làm kem theo sở thích của em đó." Một ly kem dâu trang trí đẹp mắt để trên mặt bàn. Diệp Tiêu ngồi xuống ghế đối diện Phàn Nhân, anh xúc một thìa kem lên giơ đến trước mặt cô, mỉm cười nói, "Đây, há miệng ra nào." Phàn Nhân ngượng ngùng ho khan một tiếng, rồi cô há miệng ra ăn thìa kem mà Diệp Tiêu đút cho cô. Phàn Nhân nghiêm túc thưởng thức hương vị thìa kem trong miệng. Diệp Tiêu tay chống cằm nhìn cô hỏi, "Em thích chứ?" Phàn Nhân hai mắt sáng bừng gật đầu mạnh một cái, có, ngoan quá đi, anh chàng này thực sự biết nấu ăn." Phàn Nhân lại xúc một thìa kem nữa ăn rồi cô nhìn anh vu vơ hỏi, "Diệp Tiêu, hôm nay anh có kế hoạch gì không?" Diệp Tiêu sờ cằm suy nghĩ một lúc rồi nói, Tôi nghe nói có một làng nghỉ dưỡng suối nước nóng mới mở, nó dành cho các cặp tình nhân tới đó để nghỉ ngơi thư giãn, đến đó xem sao." Phàn Nhân nghe đến đây thì ngạc nhiên phun miếng kem trong miệng ra, cô cắn ngón tay của mình cau mày nghĩ, trò chơi quái quỷ này, nó lên kế hoạch hết rồi. Tại suối nước nóng, nước chảy róc rách. Tại cửa khu nghỉ dưỡng suối nước nóng, Phàn Nhân vừa đi vừa ngân nga bước vào, đột nhiên cô sững người lại, chỉ tay về một phía nhìn Diệp Tiêu giận dữ nói, "Nếu tôi không lầm thì chúng ta sẽ tắm Trung Á." Cô chỉ tay vào tấm biển, "Suối nước nóng Lộ Thiên." Diệp Tiêu mỉm cười nhìn cô nói, "Đương nhiên rồi, chẳng lẽ mỗi người một ngả? Chúng ta đang hẹn hò mà." Rồi anh ôm chặt lấy vai Phàn Nhân, "Đừng lo, có khu vực riêng dành cho những cặp tình nhân mà, sẽ không ai làm phiền chúng ta." Ở khu nghỉ dưỡng suối nước nóng, Phàn Nhân thở dài một tiếng, nhìn những cặp đôi ngâm mình trong một bồn nước nóng lớn riêng biệt, rồi cô nhìn sang suối nước nóng lớn cạnh đó. Phàn Nhân mày cau chặt rồi cô hét lên, "Chạy đi, không, tôi sẽ tới khu vực suối nước nóng cá nhân." Làm sao Diệp Tiêu lại buông tha cô dễ dàng như vậy chứ? Chưa chạy được mấy bước cô đã bị Diệp Tiêu túm lại, anh nhàn nhạt nói, "Có phải ở trần đâu, em sợ cái gì chứ?" Phàn Nhân tỉnh táo lại, "Không ở trần." "Đúng vậy." Rồi cô bật cười lớn, "Mình không có đồ bơi, thế nên mình sẽ không được phép vào suối nước nóng." Diệp Tiêu cũng ra vẻ tiếc nuối nói, "Chà, tôi cũng không mang quần bơi." Phàn Nhân cười vui vẻ che miệng, "Ồ, thật đáng tiếc, xem ra hôm nay chúng ta phải đổi kế hoạch rồi."
Cô bật cười vui vẻ trong lòng. Thế là thoát một kiếp nạn, quá tốt rồi. Diệp Tiêu liếc mắt nhìn dáng vẻ hồ ly của cô, nhàn nhạt lên tiếng, sao trông em có vẻ vui mừng thế? Phàn Nhân chột dạ chu miệng nói nhỏ, tôi không có. Bị Diệp Tiêu nhìn ra suy nghĩ của mình, Phàn Nhân bất giác xấu hổ, hai má ửng đỏ. Cô quay mặt đi chỗ khác, không dám nhìn vào mắt anh. Diệp Tiêu liếc nhìn cô nói, yên tâm, đã đến đây rồi tôi sẽ không khiến em thất vọng đâu. Rồi anh chỉ thẳng về phía trước, nhìn thẳng đằng kia. Phàn Nhân nhìn theo cánh tay anh thì thấy một cửa hàng đồ bơi trước mặt. Cửa hàng đồ bơi, Phàn Nhân cả người sững lại như sét đánh ngang tai, mặt cô có rúm. Diệp Tiêu mỉm cười khoác vai Phàn Nhân đi về phía cửa hàng đồ bơi, nói, dĩ nhiên sẽ phải có một cửa hàng bán đồ bơi chứ, đi nào. Phàn Nhân cả người ủ rũ chấp nhận số phận bị Diệp Tiêu kéo đi. Hai người vừa bước vào cửa hàng đồ bơi thì đã có một nói máy móc vang lên, xin chào quý khách. Phàn Nhân ôm chặt chiếc ba lô trước ngực, cô cả người căng thẳng nuốt bọt ừng ực đi theo sau Diệp Tiêu bước vào. Cô xấu hổ cúi mặt xuống thấp. Một lúc này Phàn Nhân ngẩng mặt lên thì không thấy bóng dáng trước mặt đâu. Diệp Tiêu đâu rồi? Cô liếc nhìn xung quanh cửa hàng thì thấy Diệp Tiêu đang đứng trước quầy bán bikini dành cho nữ. Phàn Nhân cau mày khó hiểu, sao anh ta lại đứng ở khu vực dành cho phụ nữ? Rồi cô nảy ra một kế hoạch. Phàn Nhân nhìn một mannequin to lớn gần đó, cô liền bước đến gần núp sau mannequin, lén quan sát nhất cử nhất động của Diệp Tiêu. Cô ôm chặt hông của mannequin đó, nhìn Diệp Tiêu đang lựa chọn, ngắm nhìn từng bộ đồ bơi. Không phải anh ta đang chọn đồ bơi cho mình đó chứ? Rồi Phàn Nhân liền nhìn thấy anh cầm một bộ đồ bơi hình báo đốm, cô liền sửng sốt giật nảy mình. Cái đó, đầu cô đập phải cánh tay mannequin, cánh tay mannequin liền gãy rơi xuống đất. Hai tay Phàn Nhân đặt trên hông mannequin liền kéo mạnh chiếc quần bơi trên người mannequin xuống. Cánh tay mannequin gãy rơi xuống đất. Phàn Nhân sợ hãi bỏ chạy khỏi hiện trường gây án. Cô chạy đến giật bộ đồ bơi trên tay Diệp Tiêu, giận dữ xấu hổ nói, anh là đồ biến thái, trả lại. Không đợi Diệp Tiêu kịp phản ứng, Phàn Nhân nhanh chóng treo lại bộ đồ bơi đó vào vị trí cũ. Diệp Tiêu nhìn dáng vẻ gấp gáp đỏ mặt của cô đáp lại, thực ra thấy anh định nói gì đó. Phàn Nhân xấu hổ luống cuống tay chân ngắt lời anh, nói, tôi sẽ tự chọn. Cô tiện tay lấy một bộ đồ bơi trên giá treo, tôi sẽ thử nó. Nói xong cô liền bỏ chạy về phía phòng thay đồ nhanh nhất có thể, giống như là sợ ai đuổi theo cô vậy. Diệp Tiêu khó hiểu nhìn bóng lưng chạy trối chết của Phàn Nhân, không hiểu cô bị làm sao lại chạy nhanh như vậy. Phàn Nhân chạy nhanh vào phòng thay đồ, cửa phòng thay đồ đóng sầm lại. Ở bên ngoài, nhân viên của hàng treo tấm biển miễn đụng chạm trước ngực mannequin. Cánh tay bị gãy của mannequin cũng được cuốn băng dính cẩn thận rồi. Nhân viên xoa đầu không hiểu tại sao mannequin lại bị thảm hại đến như vậy. Trong phòng thay đồ, bên trong một phòng, Phàn Nhân dựa vào cánh cửa thở dài bất lực, nghĩ mình đúng là ngốc thật mà, sao mình lại trốn vào phòng thử đồ chứ. Cả người cô thổn thức rưng rưng nước mắt, nhìn xung quanh bốn bức tường kín mít. Cô chán nản ở trong phòng thay đồ, suy nghĩ vu vơ một lúc lâu không dám ra ngoài. Đúng lúc này bên ngoài vang lên tiếng gõ cửa, đã 10 phút rồi, em thay đồ xong chưa? Nghe thấy tiếng của anh, Phàn Nhân giật nảy mình, sợ hãi lùi lại phía sau, mặt tái mét. Cô hốt hoảng hét lên, sắp rồi. Một lúc sau Phàn Nhân liền thay một bộ áo tắm màu xanh. Cô nuốt nước bọt ực một cái rồi lại hít mạnh một hơi, lấy hết dũng khí mở cửa bước ra. Đến lúc rồi, cánh cửa kít một tiếng, một đôi chân thon dài bước ra. Phàn Nhân thay một bộ bikini hai mảnh màu xanh từ từ bước đến. Diệp Tiêu ngồi đợi cô trên ghế, thấy người đi đến anh liền theo phản xạ ngẩng mặt lên nhìn. Đập vào mắt anh là khuôn mặt và dáng hình thướt tha của cô. Mặt anh chợt cứng lại, ánh mắt kinh ngạc nhìn chằm chằm cô. Phàn Nhân xấu hổ nhìn anh hỏi nhỏ, anh thấy bộ đồ này thế nào? Thấy Diệp Tiêu không có phản ứng gì hết, cô liền khẽ gọi một tiếng, Diệp Tiêu. Phàn Nhân bây giờ có xúc động muốn ném đồ vào mặt anh đến nơi rồi. Phản ứng một chút xem nào. Sao nhìn mặt anh cứng đơ như khúc gỗ vậy? Một lúc sau Diệp Tiêu phản ứng lại, anh liền vội che miệng lại, lùi lại phía sau mấy bước cách xa cô một chút. Mắt rũ xuống, hai má đỏ bừng không dám nhìn thẳng vào Phàn Nhân. Phàn Nhân đen mặt nhìn hành động của Diệp Tiêu, phản ứng của anh ấy như thể ngượng ngùng. Cô vui vẻ cười thầm trong lòng. Phàn Nhân chợt nảy ra ý nghĩ xấu xa, muốn trêu chọc Diệp Tiêu một chút xem. Phàn Nhân cười xấu xa trong lòng, ngượng hả? Một ý nghĩ xấu xa liền xuất hiện trong đầu cô. Lần đầu tiên thấy dáng vẻ này của Diệp Tiêu, cô không thể cưỡng lại được, liền muốn trêu chọc anh. Vút một cái, trên đầu cô liền mọc chiếc sừng màu đỏ, rồi sau lưng lại mọc một đôi cánh màu đen. Phàn Nhân liền biến thành một ma cà rồng xinh đẹp quyến rũ. Cô bước từng bước lại gần Diệp Tiêu. Diệp Tiêu che miệng nhìn cô, lùi lại phía sau. Hết đường lui, cả người anh liền dựa vào tường. Phàn Nhân đi đến trước mặt anh, mỉm cười nhìn dáng vẻ ngượng ngùng của Diệp Tiêu, hỏi, thế nào, nhìn đẹp chứ? Diệp Tiêu mặt càng đỏ hơn. Anh lảng tránh ánh mắt của Phàn Nhân đáp lại, không tệ, rất đẹp. Phàn Nhân cười xấu xa trêu chọc Diệp Tiêu, lạ nhỉ, rõ ràng trong này đâu có nóng. Cô kiễng chân lên nhìn hai má đỏ bừng của Diệp Tiêu, giả bộ nói, nhưng tại sao mặt anh đỏ thế? Đúng lúc này chuông ngoài cửa kêu lên, ba người đàn ông bước vào. Diệp Tiêu thấy có người đến, anh vội cởi áo khoác trên người mình ra trùm lên người Phàn Nhân. Anh có hơi ích kỷ, dáng vẻ xinh đẹp này của Phàn Nhân chỉ có anh được nhìn thôi, anh không cho phép ai được nhìn thấy hết. Diệp Tiêu lấy tay che chắn lại cho cô. Phàn Nhân ngạc nhiên, hai má đỏ ửng nhìn chằm chằm anh. Diệp Tiêu xoay người lại che chắn cho Phàn Nhân, nói, nếu em chọn đồ xong rồi thì đi tới suối nước nóng ngay thôi. Phàn Nhân chui đầu từ trong áo khoác ra hỏi nhỏ, anh làm gì thế? Diệp Tiêu kéo lại áo khoác che ngực cho cô, có quá nhiều người ở đây, thật bất tiện, xin hãy cho phép anh bày tỏ sự thưởng thức tới vẻ đẹp của em sau. Anh mỉm cười, ánh mắt nheo lại nhìn cô. Phàn Nhân hai má ửng đỏ nhìn vào mắt Diệp Tiêu. Bầu trời bên ngoài chuyển tà, đi qua bồn tắm lớn cho các cặp đôi đến phòng thay đồ dành cho cặp đôi. Tiếng bước chân vang lên,
Phà Nhân đứng một mình trước cửa phòng tắm, do dự một lúc cô giơ tay lên mở cửa ra thì đập vào mắt cô là một bồn tắm lớn rải rác cánh hoa hồng. Bên trên còn treo những chiếc chuông gió màu đỏ trông rất đẹp mắt. Phà Nhân nhìn xung quanh phòng không thấy bóng dáng ai hết thì tò mò, không có ai ở đây cả. Diệp Tiêu còn đang thay đồ sao? Đúng lúc này những chiếc chuông gió kêu leng keng, tiếng nước chảy róc ra róc rách. Diệp Tiêu từ dưới mặt nước ngoi lên, nước xung quanh anh bắn tung tóe. Diệp Tiêu đứng thẳng người lên, nửa thân trên của anh hiện ra trước mắt cô, cơ bắp 6 múi rắn chắc không một chút mỡ thừa. Anh vuốt tóc mình một cái nhìn Phà Nhân. Lực sát thương này quá mạnh, Phà Nhân không chống đỡ được liền chảy máu mũi. Cô vội che mũi mình lại, hai má đỏ bừng nhìn Diệp Tiêu, cảnh này thật là quá hấp dẫn luôn. Diệp Tiêu nhìn cô nhàn nhạt nói, thôi nhìn chằm chằm đi, lại đây bên anh. Anh giơ tay ra về phía Phà Nhân ý bảo cô đến bên anh. Diệp Tiêu bước từ dưới đi lên về phía Phà Nhân, anh giơ tay ra trước mặt cô mỉm cười nói, đưa tay cho anh. Nhìn gương mặt đẹp trai mỉm cười của Diệp Tiêu, Phà Nhân sững người. Cô đưa tay về phía bàn tay to lớn của anh, Diệp Tiêu nắm chặt lấy bàn tay nhỏ nhắn của cô dắt cô đi xuống buồng tắm. Bóng hình hai người nắm tay nhau đi xuống mặt nước nhìn rất ấm áp và đẹp đẽ, những chiếc chuông gió bay theo làn gió phát ra những tiếng kêu lăng keng rất êm tai. Dưới mặt nước Diệp Tiêu cau mày tức giận nói, em không nghĩ là. Phà Nhân cười híp mắt hỏi lại, hả, sao vậy? Diệp Tiêu cáu kỉnh hét lên, em phải giữ khoảng cách thế này hả? Phà Nhân cười gượng mấy tiếng, cô ngắt một chiếc lá nói nhỏ, sao ư? Cũng bình thường mà. Diệp Tiêu tức giận vỗ trán một cái thở dài, bó tay với cô. Phà Nhân quay lưng lại với anh, thật ra thì anh có thấy ở đây hơi nóng không? Không thấy anh trả lời, Phà Nhân liền quay đầu lại phía sau. Diệp Tiêu, nhưng chỉ thấy mặt nước tĩnh lặng không thấy anh đâu hết. Phà Nhân hốt hoảng hét lên, Diệp Tiêu, lạ thật, sao anh ấy lại đột nhiên biến mất chứ? Diệp Tiêu, anh ở đâu? Anh đi đâu rồi? Đột nhiên chân cô bị ai đó túm chặt kéo xuống dưới. Phà Nhân sợ hãi hét lên, a! Diệp Tiêu đột nhiên xuất hiện bế cô lên. Chuyện gì đang xảy ra thế? Phà Nhân vẫn còn chưa hết sợ hãi. Tên này, cô vòng qua cổ ôm lấy Diệp Tiêu lo lắng nói, Diệp Tiêu, tôi sợ gần chết. Diệp Tiêu ôm lấy cô khẽ nói, chỉ có cách này em mới chịu ôm chặt anh phải không? Phà Nhân phản ứng lại, cả người cứng đờ. Dừng lại, cô vùng vẫy đấm vào lưng anh hét lên, thả tôi ra. Diệp Tiêu đặt Phà Nhân xuống. Anh quay lưng cô lại và ôm chặt cô từ phía sau, thật tuyệt. Phà Nhân ngơ ngác hỏi, cái gì? Diệp Tiêu dựa vào vai cô khẽ lên tiếng, anh ước gì thời gian dừng lại lúc này. Hai người cứ thế im lặng ôm nhau. Chuông gió kêu leng keng như chúc mừng cho hai người. Ngoài trời đã tối muộn, giọng nói Diệp Tiêu nhẹ nhẹ vang lên, khoảnh khắc chỉ có anh và em. Đột nhiên Phà Nhân đứng thẳng dậy, Diệp Tiêu ngơ ngác nhìn cô bước ra ngoài. Phà Nhân mặt đỏ bừng nói, nơi này nóng quá, tôi phải tới nơi nào đó mát hơn. Môi cô mím chặt bước nhanh chóng lên bậc thang ra phía ngoài cửa. Đột nhiên cô bị trượt chân một cái, ối, cô ngã ngửa về phía sau. Diệp Tiêu thấy vậy lo lắng hét lên, cẩn thận. Phà Nhân sợ hãi nhắm chặt mắt lại nhưng không có cảm giác đau đớn như trong tưởng tượng. Cô mở mắt ra thì thấy Diệp Tiêu đang đỡ lấy cô. Cô lắp bắp nói, cảm ơn. Diệp Tiêu nhìn cô khẽ gọi, Phà Nhân, em đẹp lắm, anh hôn em được chứ? Phà Nhân tức giận đấm vào ngực anh hét lên, chuyện này đừng có hỏi tôi được không, đồ ngốc, sao cũng được, cứ thả tôi ra đã. Diệp Tiêu bắt lấy tay Phà Nhân, anh hơi cúi người xuống cách môi cô một chút. Phà Nhân ngơ ngác nhìn Diệp Tiêu. Phà Nhân nhìn chằm chằm Diệp Tiêu, khi môi anh sắp chạm vào môi cô thì cô đột nhiên tỉnh táo lại. Phà Nhân đẩy Diệp Tiêu ra, đợi đã. Diệp Tiêu nhíu mày nhìn Phà Nhân. Phà Nhân đứng cách xa Diệp Tiêu ra lắp bắp nói, tôi nghĩ chúng ta nên tách ra đi thôi. Rồi cô cười gượng mấy tiếng, mặt Phà Nhân lúc này đỏ bừng, tim cô đập thình thịch không thể kiểm soát được. Cô mắng thầm trong lòng, tất cả là lỗi của anh ta hết, đáng ghét, tim đập nhanh quá đi. Một lúc lâu sau, cả người Phà Nhân đầu choáng váng, ôi không, ngâm lâu làm mình chóng mặt quá. Mắt cô lờ đờ nhìn Diệp Tiêu đang ngâm mình đối diện. Cô mở miệng mình ra định nói gì đó nhưng không thể nào phát ra tiếng được. Phà Nhân yếu ớt đưa tay lên về phía Diệp Tiêu, nói không ra tiếng, nếu việc này tiếp tục, mình sẽ. Đột nhiên trước mặt cô tối sầm lại, cả người cô chìm nghỉm xuống mặt nước. Cô gào thét trong lòng, Diệp Tiêu, cứu tôi. Đầu óc cô liền chìm vào bóng tối. Không biết qua bao lâu Phà Nhân nằm trên giường liền mở mắt ra. Cô cố gắng ngồi dậy nhìn xung quanh, nơi này, phòng ngủ. Phà Nhân chóng mặt, đầu rối như tơ vò. Cô vỗ trán mình một cái, ồ đúng rồi, hình như mình đã ngất ở suối nước nóng. Phà Nhân xấu hổ che mặt lại, thật là xấu hổ. Một lúc sau Phà Nhân liền với lấy điện thoại của mình ở chiếc bàn cạnh đầu giường. Cô mở điện thoại lên xem, tin nhắn mới. Màn hình hiển thị, chúc mừng vì đã hoàn thành mong ước thứ 2 của Diệp Tiêu, ghe tôm trừ 100, món quà bí ẩn, xác nhận. Phà Nhân đen mặt nhìn món quà bí ẩn, không, lại nữa sao? Lúc cô còn đang tập trung xem điện thoại thì một giọng nói vang lên, em tỉnh rồi. Diệp Tiêu mặc bộ đồ ngủ đi đến cạnh giường cô khẽ gọi, Phà Nhân. Phà Nhân đặt điện thoại trên tay xuống nhìn anh, hả? Diệp Tiêu bước đến gần giường nói, thật ra tôi có một bất ngờ cho em. Nói xong anh liền móc một chiếc hộp nhỏ màu hồng ra. Phà Nhân há hốc miệng, túi áo anh là túi Doraemon hả? Diệp Tiêu ngồi xuống giường đưa chiếc hộp nhỏ cho Phà Nhân. Phà Nhân mở chiếc hộp ra ngạc nhiên, vòng cổ, nhìn mặt dây chuyền có hình ảnh một người đàn ông ngồi trên mỏm đá, bên cạnh còn có một người phụ nữ. Nhìn cả hai rất vui vẻ và hạnh phúc. Phà Nhân hai mắt sáng rực nói, nó đẹp quá, do anh thiết kế sao? Diệp Tiêu cầm sợi dây chuyền trong hộp lên nói, không, bức ảnh được thiết kế bởi một người rất quan trọng đối với anh. Anh khẽ cúi người xuống dịu dàng nói, để anh đeo giúp em.
dây chuyền không được làm từ vật liệu quý giá gì, nhưng do chính tay anh đặc biệt làm cho em. Diệp Tiêu nhẹ nhàng nhấc mái tóc dài của Phà Nhân lên, ngoài trời pháo hoa bắn sáng rực, Phà Nhân ngồi trên giường nhìn ra ngoài cửa sổ ngắm pháo hoa, còn Diệp Tiêu thì ngắm nhìn dáng vẻ hạnh phúc của cô. Phà Nhân vui vẻ nói, nhìn kìa, là pháo hoa, đẹp quá. Diệp Tiêu nhìn ra ngoài cửa. Rồi anh nhìn cô, ánh mắt dịu dàng nói, Phà Nhân, em vẫn. Đột nhiên điện thoại của Phà Nhân kêu lên, Phà Nhân mở ra xem thì là cuộc gọi đến của tiền bối Kiều. Thấy người gọi đến là Kiều Tư Thần, Phà Nhân nhìn Diệp Tiêu cười nói, Kiều tổng gọi tới. Diệp Tiêu mỉm cười lên tiếng, không sao, bắt máy đi. Phà Nhân chạy ra gần cửa sổ bắt máy, alo, Kiều tổng. Diệp Tiêu ngồi trên giường sắc mặt thâm trầm, bàn tay nắm chặt thành nắm đấm. Bên kia Kiều Tư Thần quan tâm hỏi, anh thấy tin nhắn của em xin nghỉ ốm sáng nay, giờ đã đỡ hơn chưa? Phà Nhân quay đầu lại nhìn bóng lưng của Diệp Tiêu, có vẻ như tên này xin nghỉ ốm cho mình thật. Cô mỉm cười đáp lại, cảm ơn sự quan tâm của anh, giờ em khỏe hơn rồi. Nhìn Phà Nhân cười nói vui vẻ, ha ha. Với Kiều Tư Thần, Diệp Tiêu khó chịu gõ gõ ngón tay xuống giường, anh tức giận liếc nhìn cô, họ nói chuyện gì thế, sao vẫn chưa xong? Bên này Phà Nhân kinh ngạc nói, cái gì? Lập trình viên của Pokémon muốn gặp tôi ngày mai ư? Sáng sớm hôm sau, Phà Nhân ăn mặc trang điểm xinh đẹp, cô ngắm mình trong gương một lúc, bỗng cô liếc nhìn thấy Diệp Tiêu đằng sau đang cau có tức giận nhìn cô. Phà Nhân thở dài nói, ok, đừng nổi giận. Phà Nhân đi đôi dép hình con cá sấu dễ thương ngồi xuống cạnh Diệp Tiêu. Lần sau tôi sẽ dành một chút thời gian của mình để bù đắp cho anh vì đã khiến buổi hẹn hò dang dở được chưa? Diệp Tiêu nghe vậy thì hài lòng, thế còn được. Phà Nhân thấy Diệp Tiêu không còn tức giận nữa thì mỉm cười, vậy tôi đi làm đây. Cô mở cửa ra vẫn không quên nhắc nhở anh phải ở nhà đợi tôi đấy, đừng đi lung tung. Bước xuống dưới, Phà Nhân đã bắt gặp Kiều Tư Thần đã lái xe đến đợi cô ở dưới nhà. Phà Nhân ngạc nhiên đi đến, Kiều Tư Thần nhìn cô mỉm cười lên tiếng, chào em. Phà Nhân ngạc nhiên hỏi, Kiều tổng sao anh lại ở đây? Kiều Tư Thần dịu dàng xoa đầu cô, anh có chút lo lắng cho sức khỏe của em nên mới đến đây đón. Phà Nhân xấu hổ cúi mặt xuống nói, xin lỗi, thực ra hôm qua em. Kiều Tư Thần ngắt lời cô, anh mở cửa xe ra, vào xe đi đã, lần tới nếu quá mệt mỏi vì công việc, nhớ cho anh biết ngay, dù sao thì một cơ thể khỏe mạnh là quan trọng nhất. Phà Nhân gật đầu cảm động đáp lại, cảm ơn anh. Kiều tổng. Chiếc xe lao nhanh trên đường, thấy Phà Nhân cứ nhìn mình, Kiều Tư Thần cả người căng thẳng, cô ấy đang nhìn mình, đừng nói là, có phải cô ấy cảm động vì những lời nhẹ nhàng vừa mới nãy không? Vậy mối quan hệ của chúng ta đang có tiến triển phải không? Phà Nhân ngồi bên này nghiêm túc nói, tiền bối thật tốt bụng, từ sau tốt nhất là không nên nói dối anh ấy. Trong một quán cà phê, một người phụ nữ xinh đẹp một tay cầm tách cà phê một tay nghe điện thoại khẽ cười, cô ta nhìn Phà Nhân và Kiều Tư Thần từ xa đi tới nói, tôi thấy cô ta rồi, không đẹp bằng tôi. Nhìn dáng vẻ mỉm cười của Phà Nhân, người phụ nữ kia hừ một tiếng đặt điện thoại xuống bàn. Bên này Diệp Tiêu tay cầm điện thoại buông thõng xuống bên hông, màn hình điện thoại hiển thị kết thúc cuộc gọi. Mày anh nhíu chặt, Diệp Tiêu đứng bên cửa sổ hai tay đút túi quần, gương mặt lạnh tanh nhìn ra bên ngoài. Phà Nhân và Kiều Tư Thần bước vào trong quán cà phê. Kiều Tư Thần lịch sự nói với nhân viên, hai khách. Nhân viên phục vụ chỉ về một bàn cạnh cửa sổ đáp lại, bàn 36. Kiều Tư Thần nhìn theo hướng phục vụ chỉ thì nhìn thấy một người phụ nữ tóc cam xinh đẹp, anh ta nhanh chóng bước đến và giơ tay ra lịch sự nói, giám đốc Ngụy, chúng ta lại gặp nhau. Người phụ nữ tóc cam kia đứng dậy bắt tay với Kiều Tư Thần khẽ cười, rất vui được gặp Kiều tổng. Kiều Tư Thần mỉm cười giới thiệu Phà Nhân bên cạnh, đây là người chơi thử, Phà Nhân. Người phụ nữ tóc cam kia cau mày lại, ánh mắt lạnh lùng nhìn Phà Nhân. Phà Nhân chợt sửng sốt, người phụ nữ kia mỉm cười giơ tay ra nhìn Phà Nhân, chào cô Phàm, rất vui được gặp cô, công ty công nghệ Phi, giám đốc dự án Ngụy Kha Lam. Phà Nhân mỉm cười bắt tay với Ngụy Kha Lam, cô nghĩ thầm, lạ thật, mình cảm thấy sự thù địch hay mình bị ảo giác nhỉ? Ngụy Kha Lam nhìn hai người mỉm cười, ngồi xuống và nói chuyện nào. Cô ta cầm tách cà phê lên lạnh lùng nói, đã một thời gian từ khi cô chơi thử Pokémon, cô có góp ý gì không? Phà Nhân nhớ lại những trải nghiệm với Kiều Tư Thần, phong cách của nhân vật mang đến cho người chơi cảm giác hấp dẫn, chất lượng âm thanh xuất sắc, tính cách nhân vật đã tạo ra trải nghiệm rất chân thật. Tôi có thể nói nhà phát triển đã bỏ ra nhiều công sức để thiết kế trò chơi này. Cô nhớ lại cơ thể rắn chắc của Diệp Tiêu, hai má hơi phiếm hồng, cô bổ sung trong lòng, và cũng rất gợi cảm nữa. Ngụy Kha Lam thở dài nói, cô Phàn, tôi ở đây không muốn nghe khen ngợi, cô có thể đưa ra những đánh giá thực tế hơn được không? Phà Nhân mím môi lại, một lúc sau cô ngẩng đầu lên nghiêm túc trình bày, so sánh với những trò chơi nhập vai tình yêu khác, nó còn thiếu cốt truyện chính. Nếu chúng ta không có khả năng mở cốt truyện mới, điều đó sẽ giảm bớt sự thích thú của người chơi một cách nhanh chóng, không có quá nhiều lựa chọn để tương tác. Trải nghiệm khi chơi trò chơi có thể được cải thiện. Em đang làm gì vậy? Tại sao không nghe điện thoại? Có lẽ chúng ta nên đưa ra nhiều nhiệm vụ hơn cho người chơi. Họ có thể tự mình thực hiện, ví dụ như khám phá nguyên liệu mới cà rốt, muốn chuẩn bị bữa tối cà rốt cho bạn trai không? Có hoặc không? Ấn có thì hãy chọn kỹ năng mà bạn muốn. A. Kỹ năng sử dụng dao của người mới giá 30. B. Kỹ năng sử dụng dao tốt giá 60. C. Kỹ năng sử dụng dao tuyệt vời giá 90. D. Kỹ năng sử dụng dao lấp lánh siêu cấp giá 150. Một vài thao tác phải dùng tay ấn để hoàn thành. Bằng cách này trò chơi sẽ kéo lượt tương tác nhiều hơn. Chọn cách nấu. A. Chiên. B. Áp chảo. C. Hấp. D. Luộc. Bạn đã chọn các thiết lập ăn uống cơ bản. Nếu bạn thêm 2.000 đồng, bạn có thể tận hưởng một thiết lập ăn uống 5 sao.
Ngụy Kha Lam đặt tách cà phê xuống. Ý tưởng không tồi. Cô ta cười như không cười nhìn cô nói, cô có kế hoạch cụ thể không? Cô có nghiên cứu thị trường về ý tưởng này không? Kiều Tư Thần sửng sốt. Cái này, Phà Nhân lắp bắp, tôi tiêu rồi, ý tưởng này chỉ vừa mới bắt đầu, mình không nghĩ rằng nó sẽ được thông qua. Ngụy Kha Lam chống lên mặt nói, tôi nghĩ tôi có đáp án rồi, đây là phản hồi chúng tôi nhận được lần trước. Cô ta rút một tập số liệu trong túi ra để lên mặt bàn nói tiếp, hiệu suất đánh giá của cô ngoài sức mong đợi của chúng tôi, cái chúng tôi cần là một chuyên gia hành động theo kế hoạch. Mặc dù tôi cố gắng rất nhiều, buồn thay chủ tịch Diệp của chúng tôi rất thất vọng về nó. Ngụy Kha Lam đan hai bàn tay vào nhau nói, mục đích của buổi gặp mặt lần này là để so sánh ý kiến của cô với những nhận xét khác, nhưng thật không may. Kiều Tư Thần cau mày nói, giám đốc Ngụy, tôi không nghĩ Phà Nhân. Ngụy Kha Lam ngắt lời anh ta, Kiều tổng, tôi không phủ nhận sự xuất sắc của cô Phàn. Phà Nhân cau mày, vậy ý cô là gì? Ngụy Kha Lam dừng động tác uống cà phê lại, tôi nghĩ. Cô ta đặt tách cà phê xuống nói tiếp, với khả năng hiện tại của cô Phàn, tôi sợ cô không thể tiếp tục thử nghiệm Pokémon nữa. Phà Nhân nắm chặt hai tay ở trên đầu gối lại, cô ấy muốn thay vị trí của mình. Bên ngoài quán cà phê, Phà Nhân ủ rũ lên tiếng, xin lỗi, Kiều tổng. Cô buồn rầu nói tiếp, em làm hỏng rồi. Kiều Tư Thần nhìn Phà Nhân an ủi, có lẽ thử nghiệm game không phải là thế mạnh của em. Anh ta vỗ vai Phà Nhân một cái, em đã làm hết sức rồi. Một lúc sau Kiều Tư Thần ngập ngừng hỏi cô, Phà Nhân, em có vội về nhà không? Phà Nhân cau mày, hai người đứng dưới tán cây đung đưa. Kiều Tư Thần lấy hết dũng khí nắm lấy tay Phà Nhân kéo cô đi, đi thôi, anh sẽ đưa em đến một nơi để thư giãn. Phà Nhân ngơ ngác để mặc Kiều Tư Thần kéo đi, nhìn hai người nắm tay nhau rời đi. Trong quán cà phê, Ngụy Kha Lam cầm điện thoại lên chụp lại, cô ta bấm điện thoại rồi chỉnh sửa gửi đi. Một bên khác, điện thoại đột nhiên kêu lên, là Ngụy Kha Lam gửi tin nhắn đến. Cô ta gửi một bức hình Kiều Tư Thần và Phà Nhân nắm tay nhau kèm theo lời nhắn. Có vẻ mối quan hệ của họ không chỉ đơn giản là đồng nghiệp. Nhìn bức ảnh Phà Nhân nắm tay người đàn ông khác, mặt Diệp Tiêu tối sầm, xám xí. Anh ấn vào bức hình, chỉnh sửa hoặc xóa khác. Diệp Tiêu không do dự liền ấn xóa tấm hình. Ở bên này chiếc xe lao nhanh lên núi. Phà Nhân ngồi trong xe im lặng nhìn điện thoại trong tay, ánh mắt cô buồn rầu, tay cô siết chặt chiếc điện thoại. Màn hình điện thoại hiển thị, Pokémon, 5 giờ 1 phút, bạn trai đang nhớ bạn, hãy online để đồng hành cùng anh ấy. 5 giờ 7 phút, bạn trai của bạn đã chuẩn bị 99 đóa hoa hồng cho bạn, hãy đến và kiểm tra. 5 giờ 9 phút, bạn trai của bạn đang gửi một cuộc gọi video, hãy trả lời nó. Chiếc xe đột nhiên dừng lại, Kiều Tư Thần dịu dàng nói, đến nơi rồi. Phà Nhân dường như không nghe thấy cô vẫn ngồi trên ghế lái phụ nhìn cuộc gọi đến của Diệp Tiêu. Cô định ấn trả lời nhưng ngón tay cô chợt do dự. Kiều Tư Thần nắm lấy tay Phà Nhân an ủi, đừng xem nữa Phà Nhân, anh biết là em đã nỗ lực rất nhiều cho trò chơi này. Anh ta cầm lấy điện thoại trong tay Phà Nhân nói tiếp, nhưng em phải biết là không phải cứ cố gắng thì sẽ gặt hái được thành công, bây giờ là lúc để suy nghĩ việc buông tay rồi. Phà Nhân để điện thoại trên xe khẽ nói, vâng. Mặt trời đã xuống núi, hai người đứng từ trên cao nhìn thành phố về đêm. Kiều Tư Thần khẽ thốt lên, cảnh ở đây đẹp quá, mọi thứ cũng thật yên tĩnh. Khi nào thấy buồn, anh sẽ lái xe tới đây và ngồi một lúc. Anh ta liếc nhìn Phà Nhân rồi cởi áo vách ra khoác lên người cho cô. Ban đêm hơi lạnh, Phà Nhân nhìn anh ta khẽ nói, cảm ơn, tiền bối. Hai người ngồi xuống chiếc ghế cạnh đó. Kiều Tư Thần vươn tay ra định khoác vai Phà Nhân nhưng thấy dáng vẻ buồn rầu không vui của cô, anh ta lại thu tay lại. Thôi vậy. Phà Nhân rũ mắt xuống, ánh mắt do dự không nỡ, lòng cô lại nhói đau. Rõ ràng anh ta chỉ là một nhân vật ảo. Tại sao? Chỉ cần nghĩ rằng anh ta có thể biến mất, là mình lại buồn như vậy. Điện thoại trong xe của Phà Nhân phát sáng, tiếng chuông rung lên. Bạn trai của bạn đang gửi cho bạn một cuộc gọi video khác, hãy bắt máy nhanh nào. Ở bên khác, Diệp Tiêu ngồi một mình trong căn phòng tối om, anh nhìn điện thoại trong tay hiển thị, cuộc gọi thất bại. Môi mím chặt, ánh mắt đau lòng, bó hoa hồng đặt bên cạnh ở một bên. Diệp Tiêu tiếp tục gọi cho Phà Nhân, 11 giờ rồi, sao cô ấy vẫn chưa về? Nhìn cuộc gọi thất bại, Diệp Tiêu lo lắng nói, trả lời anh đi. Anh lại tiếp tục ấn gọi cho cô. Diệp Tiêu cầu xin cô, hãy nghe máy đi, nhưng điện thoại lại hiển thị cuộc gọi thất bại. Diệp Tiêu chống tay lên đầu suy sụp ngồi dưới đất, bó hoa hồng vứt một bên trên ghế, quần áo cà vạt vứt bừa bộn xung quanh. Đồng hồ hiển thị 5 giờ sáng, Diệp Tiêu cầm điện thoại lên xem, không có tin nhắn, cả người anh thâm trầm, tôi cứ nghĩ, tôi có ý nghĩ đặc biệt đối với em. Diệp Tiêu mệt mỏi đứng cạnh cửa kính nhìn ra ngoài, đồng hồ lúc này hiển thị 5 giờ 30 phút, bên dưới tòa nhà Kiều Tư Thần chở Phà Nhân về nhìn cô dịu dàng nói, em đã không ngủ cả đêm rồi, cơ thể em không chịu nổi đâu, về nhà nghỉ ngơi đi nhé, không cần đi làm hôm nay đâu. Phà Nhân mỉm cười đáp lại, không cần đâu, em vẫn ổn mà. Cô giơ cánh tay mình lên nói tiếp, sau khi nói chuyện với anh tối qua, em đang cực kỳ hăng hái đây. Cô nhìn lên tòa nhà cao buồn rầu nghĩ, chỉ cần không ở nhà là được, chúng ta ở bên nhau lâu như vậy thì sẽ rất đau nếu nói lời chia tay. Phà Nhân nhìn Kiều Tư Thần thúc giục, nhanh đi thôi, hẹn gặp lại anh ở công ty. Kiều Tư Thần mỉm cười, cửa thang máy mở ra, Phà Nhân đi đến trước cửa nhà mình thì dừng lại, cô do dự không dám bước vào. Anh ấy chắc phải lo lắng lắm. Cô nhìn tay nắm cửa rồi vỗ vỗ mặt mình mấy cái, không thể để anh ấy thấy được sự thay đổi này. Phà Nhân hít sâu một hơi, cô lấy hết dũng khí nắm lấy tay nắm cửa cạch một cái mở ra. Phà Nhân cười vui vẻ bước vào nói, Diệp Tiêu, em về rồi. Cô chợt sững người. Hả? Đập vào mắt cô là cảnh Diệp Tiêu chỉ cuốn một chiếc khăn tắm quanh hông vừa bước từ nhà tắm bước ra,
ánh mắt anh sắc bén nhìn cô lạnh lùng nói, đêm qua, em. Phà Nhân chột dạ, có một số vấn đề công việc. Diệp Tiêu nắm chặt tay lại, em đã ở cùng tiền bối của em. Phà Nhân rũ mắt xuống, có lẽ mình nên hung dữ hơn chút. Nghĩ đến đây cô liền ngẩng đầu lên nhìn thẳng vào mắt Diệp Tiêu, đúng, trước khi mình đau khổ thêm. Nói xong cô liền bước qua người Diệp Tiêu đi vào trong lạnh nhạt nói, lát nữa em phải đi làm, em sẽ đi tắm trước. Diệp Tiêu nắm lấy tay cô lại rồi ôm chặt lấy cô từ sau lưng, giọng nói vừa bất lực vào cầu xin, Phà Nhân, đừng ra ngoài cả đêm như thế, ít ra đừng lơ đi những cuộc gọi của anh. Phà Nhân rũ mắt xuống, ánh mắt đau lòng. Diệp Tiêu cau mày lại nghĩ, anh đã nghĩ rằng so với người tiền bối đó thì em sẽ càng thích ở bên anh hơn. Phà Nhân đẩy Diệp Tiêu ra lạnh lùng nói, anh nói gì thế, em đi tắm đây. Nhìn bóng lưng rời đi của cô, Diệp Tiêu rũ mắt xuống, có vẻ như anh đã sai. Cửa phòng đóng lại, Phà Nhân mệt mỏi dựa vào cánh cửa, mắt cô rưng rưng. Cô cố gắng động viên mình, sẽ ổn thôi, sẽ ổn thôi, mọi chuyện rồi sẽ qua. Nếu trò chơi này bị gỡ bỏ, anh ấy sẽ rời xa mình sao? Phà Nhân ngồi ngâm mình trong bồn tắm, đáng ghét. Cả người cô dần chìm xuống, câu hỏi này mình không thể hỏi ra miệng được. Một lúc sau, Diệp Tiêu đứng ngoài ban công nhìn bóng lưng Phà Nhân đi, anh xoay người đi ra khỏi nhà. Cửa thang máy mở ra, Diệp Tiêu bước ra bên ngoài. Bên ngoài đã có một chiếc xe đậu ở trước cửa chờ anh. Nhìn thấy Diệp Tiêu, tài xế vội mở cửa ra cho anh. Diệp tổng, anh muốn đi đâu? Diệp Tiêu ngồi trong xe lạnh lùng nói, công ty. Trong phòng làm việc, mọi người đang tập trung làm công việc của mình. Phà Nhân thì ngồi thẫn thờ nhìn điện thoại trong tay. Đã 3 tiếng trôi qua, nhìn điện thoại trống không, vẫn không có tin nhắn nào. Cô liền soạn tin nhắn, Diệp Tiêu, anh đang làm gì thế? Cô định ấn gửi nhưng lại do dự. Phà Nhân nhớ lại những lời Kiều Tư Thần nói hôm qua, đã đến lúc để cân nhắc việc buông tay. Mắt cô rũ xuống rồi cô lại xóa đi tin nhắn vừa soạn. Phà Nhân nằm bò ra bàn buồn rầu, thật tệ quá, mình thật sự rất nhớ anh ấy. Lúc này điện thoại cô bỗng tinh một cái, Phà Nhân liền bật dậy cầm lấy điện thoại xem, màn hình hiển thị, Pokémon sẽ dừng thử nghiệm trong 30 phút. Phà Nhân cả người như chết sững. Tập đoàn trách nhiệm hữu hạn công nghệ Phi nhìn tập báo ứng cử viên thay thế thử nghiệm trò chơi Pokémon, một bàn tay gấp bản báo cáo công việc lại. Người đó ngồi trên ghế quay lưng lại nhìn ra bên ngoài cửa kính. Đúng lúc này có tiếng gõ cửa vang lên, người ngồi trên ghế lạnh lùng nói, vào đi. Ngụy Kha Lam bước vào, cau mày, hiếm thấy anh gọi cho tôi đấy. Diệp Tiêu quay ghế lại nhìn cô ta lạnh lùng nói, sao lại thay thế cô ấy? Anh chỉ tay vào tập báo cáo ứng cử viên thay thế thử nghiệm trò chơi Pokémon. Ngụy Kha Lam ngồi xuống trước mặt anh thản nhiên nói, là cô ấy tự từ chức, chúng tôi không còn lựa chọn nào khác ngoài thay thế. Cô ta day day chán thở dài, nhân viên thử nghiệm cần dành thời gian và công sức, tôi cũng không muốn bắt đầu lại từ đầu đâu. Thật không may cô ấy thật sự muốn từ chức, tôi đã thử thuyết phục cô ấy nhưng không hiệu quả. Diệp Tiêu nheo mắt lại, cô ấy chủ động, đừng nói là cô ấy thực sự muốn rời xa mình. Ngụy Kha Lam nhìn Diệp Tiêu, anh sẽ không dùng biện pháp tàn nhẫn nào đó để dọa một cô gái nhỏ chứ? Rồi cô ta lấy một sấp ảnh chụp Phà Nhân với Kiều Tư Thần ra đưa cho Diệp Tiêu. Thật sự là anh nên coi lại mối quan hệ của anh đi. Nhìn tấm hình chụp Phà Nhân và Kiều Tư Thần thân mật trong tay Ngụy Kha Lam, Diệp Tiêu quay mặt đi chỗ khác không muốn nhìn. Ngụy Kha Lam bất lực nhìn anh, rồi cô ta xếp những bức ảnh đó lên bàn. Họ đã thân thiết từ thời sinh viên, có thể họ đã ở bên nhau rồi. Diệp Tiêu cần những bức ảnh đó lên xem. Nhìn những hành động thân mật cười nói vui vẻ của hai người, Diệp Tiêu không muốn chấp nhận. Anh nắm chặt những bức ảnh đó trong tay, không thể nào. Diệp Tiêu đứng bật dậy lạnh lùng nói, tôi sẽ đi hỏi cô ấy. Ngụy Kha Lam đen mặt, đột nhiên cô ta giận dữ hét lên, chờ đã. Bàn tay đặt trên tay nắm cửa của Diệp Tiêu dừng lại. Ngụy Kha Lam bước nhanh đến cạnh Diệp Tiêu, anh có thể làm gì khi quay về lúc này? Cô ta đặt tay lên tay Diệp Tiêu nói tiếp, anh và cô ấy chỉ mới quen biết nhau một vài ngày, họ đã quen nhau nhiều năm rồi. Tay Diệp Tiêu nắm chặt lấy sấp ảnh. Ngụy Kha Lam lấy đi những sấp ảnh ở trên tay anh rồi giơ lên cho anh xem, nghĩ về mối quan hệ của họ xem. Anh chắc là muốn tới đó dù đã biết sự thật. Diệp Tiêu cúi mặt xuống cứng ngắc đứng đó. Ở bên khác Phà Nhân chạy nhanh về nhà. Cô vội vã mở cửa ra hét to, Diệp Tiêu. Cô chạy vào nhà bếp tìm anh, ra đây đi. Rồi cô lại chạy vào phòng ngủ. Diệp Tiêu. Phà Nhân dựa vào cánh cửa cả người run run, anh đâu rồi? Lúc này điện thoại của cô lại vang lên thông báo, thử nghiệm Pokémon đã kết thúc. Phà Nhân ngồi ôm đầu gối thù lù một góc nhà, nước mắt cô rơi lã chã từ cánh tay xuống điện thoại, ánh mắt đau lòng. Phà Nhân cầm điện thoại lên ôm vào trong ngực khẽ gọi, Diệp Tiêu. Chủ nhật, điều hòa bật mát lạnh. Phà Nhân ngồi trên giường gõ gõ máy tính làm việc. Đúng lúc này bên ngoài vang lên tiếng gõ cửa. Phà Nhân theo thói quen nói, Diệp Tiêu, xem ai gõ cửa kìa. Chợt cô phản ứng lại, cả người run lên. Cô che miệng lại, mình quên mất, Diệp Tiêu đã biến mất 1 tuần rồi. Phà Nhân vội đứng lên chạy ra ngoài. Đến đây, đợi một chút. Cửa mở ra, cô liền nhìn thấy Kiều Tư Thần xách một đống đồ đứng ngoài cửa. Cô ngạc nhiên hỏi, tiền bối, sao anh lại đến đây? Kiều Tư Thần mỉm cười nói, anh để ý tâm trạng em dạo gần đây không được tốt nên quyết định đến thăm em. Rồi anh ta giơ 2 túi đồ lên, có vẻ em chưa ăn chưa nhỉ? Phà Nhân ngơ ngác đáp lại, chưa. Kiều Tư Thần bước vào nhà đắc ý, được rồi, anh sẽ cho em thử tài nấu ăn của anh. Phà Nhân thấy vậy vội lên tiếng, anh không cần phải bận tâm đâu. Kiều Tư Thần để 2 túi lớn lên mặt bàn bếp cười nói, giờ em là khách hàng của anh, để anh làm cho. Thấy cô đi vào, Kiều Tư Thần vội đẩy cô ra ngoài, em chỉ cần xem anh nấu là được. Mấy hôm nay em hay ngơ lắm đây, em sẽ đốt nhà bếp mất. Phà Nhân miệng méo sệch, ế. Cô xấu hổ xoa xoa đầu cười gượng mấy tiếng. Kiều Tư Thần sắn tay áo lên,
em ra kia đi, khi nào nấu xong anh sẽ gọi em. Nhìn Kiều Tư Thần trong nhà bếp, Phà Nhân lại nhớ đến bóng hình lúc Diệp Tiêu lúc trước, kể từ khi Diệp Tiêu rời đi vào tuần trước, mình đã luôn nghĩ về anh ấy. Mình biết là Diệp Tiêu, ánh mắt cô đầy nhớ nhung. Đúng lúc này Kiều Tư Thần gọi cô, Phà Nhân, Phà Nhân. Phà Nhân giật nảy mình, hả? Kiều Tư Thần cau mày, dạo gần đây em lạ lắm, có chuyện gì khiến em phiền lòng sao? Phà Nhân trầm ngâm, với mình anh ấy không chỉ là một nhân vật trong game, Diệp Tiêu, ước gì được gặp lại anh. Nghĩ thông suốt, Phà Nhân liền ngẩng đầu lên nhìn Kiều Tư Thần nói, tiền bối, anh có thể cho em xin số điện thoại của giám đốc Ngụy Kha Lam không? Phà Nhân đứng dưới bóng cây, cô bấm số gọi cho Ngụy Kha Lam. Cô thở mạnh một tiếng rồi cất lời, giám đốc Ngụy, tôi là Phà Nhân, việc này liên quan đến trò chơi, tôi có thể thảo luận một chút với cô không? Ngụy Kha Lam ngồi trong phòng làm việc nhìn ra bên ngoài đáp lại, cô Phàn, tôi nghĩ mình đã nói rõ chuyện này trước đây rồi, tôi mong có thể hợp tác với cô trong tương lai, nhưng trò chơi này, cô không thể cài đặt nói nữa. Ánh mắt cô ta nheo lại. Phà Nhân đứng bên dưới nhìn chằm chằm công ty hữu hạn công nghệ IF trước mặt, ánh mắt cô kiên định. Tôi sẽ không từ bỏ đâu. Phà Nhân nắm chặt điện thoại trong tay, cô bước đi về phía công ty công nghệ IF trước mặt. Diệp Tiêu, chờ em nhé. Diệp Tiêu gấp cuốn sổ nhật ký quan sát lại, có một giọng nói vang lên, mấy ngày này anh nên nghỉ ngơi nhiều hơn. Diệp Tiêu lạnh nhạt nói, tôi biết. Người đàn ông tóc vàng cầm cuốn sổ nhật ký lên. Tôi đi đây, tôi sẽ quay lại gặp anh vào tuần sau. Diệp Tiêu khẽ anh quay ghế lại nhìn bóng lưng rời đi của người đàn ông kia, nhìn cánh cửa đóng lại. Người đàn ông tóc vàng đi qua sảnh lớn thì đột nhiên anh nghe thấy một giọng nói tức giận, sao tôi không được lên? Phà Nhân tức giận tranh luận với nhân viên ngoài sảnh. Nhân viên ngoài sảnh chỉ biết lắc đầu không đồng ý. Đúng lúc này có một người gọi tên cô, Phà Nhân. Phà Nhân tức giận quay đầu qua nhìn. Người đàn ông tóc vàng giơ tay lên nhìn cô chào, hello. Phà Nhân ngạc nhiên, cô bước đến gần người đàn ông tóc vàng đó. Đúng lúc này Ngụy Kha Lam đằng sau gọi cô lại, cô Phàn. Phà Nhân liền dừng bước chân lại, quay đầu nhìn Ngụy Kha Lam. Ngụy Kha Lam khoanh hai tay trước ngực, cau mày nói, hãy theo tôi. Nhìn Phà Nhân đi theo Ngụy Kha Lam, người đàn ông tóc vàng cau mày lại suy nghĩ, một lúc sau anh ta liền cầm điện thoại lên mỉm cười, thú vị. Ở bên khác, Diệp Tiêu vội vã bước đi, anh nói với người trong điện thoại, được, tôi tới đó ngay. Diệp Tiêu thở hổn hển đứng trước phòng họp, anh cau mày lại, tại sao bên trong lại ồn ào vậy? Diệp Tiêu liền đẩy hé cửa ra thì thấy Phà Nhân đang tranh luận với Ngụy Kha Lam ở bên trong. Phà Nhân để chiếc USB trên mặt bàn nhìn Ngụy Kha Lam nói, tôi đã viết lại bản báo cáo, xin hãy cho tôi cơ hội được tiếp tục thử nghiệm. Ngụy Kha Lam khoanh hai tay ngồi trên ghế, cô Phàn, tôi đã nói rất nhiều lần là cô không thích hợp. Diệp Tiêu đứng ngoài cửa cau mày nhìn bên trong. Phà Nhân. Ngụy Kha Lam day chán, thêm nữa nó cũng chỉ là một trò chơi thôi, cô có cần phải đến đây và gây rắc rối vậy không? Phà Nhân nắm chặt nắm đấm đáp lại, cô nghiêm túc nói, trò chơi này đáng để tôi làm vậy, mọi thứ về nhân vật trong game, cả cách anh ấy hành xử đều ảnh hưởng rất lớn đến tôi. Diệp Tiêu kinh ngạc nhìn cô, ha ra trong tim em. Phà Nhân tiếp tục nói, và nó cũng làm cho tôi thành thật với cảm xúc của mình, tôi muốn đáp lại những cảm xúc ấy. Diệp Tiêu đứng bên ngoài nhìn chằm chằm cô, đã có một nơi đặc biệt dành cho tôi rồi. Phà Nhân nhớ lại những ngày ở cùng với Diệp Tiêu, nhỏ giọng nói, và vì đây là một trò chơi, anh ấy sẽ trung thủy với bạn gái và không dối lừa, thể hiện cảm xúc thật nơi đáy lòng, là một người chơi. Tôi không bao giờ lo lắng sẽ bị anh ấy phản bội. Diệp Tiêu đặt tay lên cánh cửa, kết một tiếng. Phà Nhân bên trong quay đầu lại nhìn cánh cửa đang mở đung đưa khó hiểu. Cô quay đầu lại tiếp tục nói với Ngụy Kha Lam. Diệp Tiêu bên ngoài đứng dựa sát vào bức tường. Vậy cô ấy muốn sự thật lòng và không dối lừa sao? Anh bất lực vỗ trán một cái. Phà Nhân bước ra khỏi công ty công nghệ IF, cô thở phào một hơi. Phà Nhân ngẩng đầu lên nhìn tòa nhà cao lớn trước mặt, cô nhíu mắt lại rồi cô bỗng nhảy cẫng lên vui vẻ, thành công rồi. Điện thoại của Phà Nhân bỗng kêu lên những tiếng bíp bíp, cô mở điện thoại ra xem thì màn hình hiển thị, Pokemon sẽ khởi động lại trong 30 phút, khởi động lại. Phà Nhân há hốc mồm, mình làm được rồi. Cô ôm chặt điện thoại vào trong lòng nghĩ thầm, quá tốt rồi. Phà Nhân vui vẻ nhảy chân sáo đi về mà không biết đằng sau có một chiếc xe đang lặng lẽ quan sát cô. Nhìn Phà Nhân vui vẻ nhảy nhót xoay vòng đằng xa, Diệp Tiêu ánh mắt lạnh lùng gọi điện, giám đốc Ngụy, tôi nghĩ cô nợ tôi một lời giải thích. Anh bực bội nới lỏng cà vạt trên cổ ra. Đầu dây bên kia Ngụy Kha Lam hốt hoảng, việc này không phải như anh nghe vậy đâu. Diệp Tiêu không kiên nhẫn liền cúp máy rồi ra lệnh cho tài xế lái xe. Chiếc xe lao nhanh trên đường phố. Diệp Tiêu nhìn ra bên ngoài nhớ lại những lời mà Phà Nhân nói lúc nãy, tất cả sự giả dối. Anh siết chặt nắm tay lại, đều kết thúc tại đây đi, hôm nay tôi sẽ nói mọi thứ với cô ấy. Chiếc xe đỗ dưới tòa chung cư, tài xế vội mở cửa cho Diệp Tiêu. Diệp tổng, đến rồi. Diệp Tiêu bước ra, anh đứng ở dưới nhìn lên căn nhà quen thuộc. Phà Nhân, em liệu sẽ chấp nhận con người thật của tôi chứ? Một lúc sau Phà Nhân vui vẻ bước về. Cô rút chìa khóa ra cắm vào ổ, mở cửa ra bước vào thì thấy Diệp Tiêu đang ngồi trên ghế nhìn cô. Em về rồi à? Phà Nhân rưng rưng nước mắt nhìn anh. Diệp Tiêu mỉm cười nhìn cô. Phà Nhân xúc động chạy nhanh về phía anh. Diệp Tiêu thấy cô sắp té ngã, Diệp Tiêu vội giang tay ra đỡ lấy cô. Cẩn thận. Phà Nhân ôm chặt lấy cổ Diệp Tiêu khóc nức nở. Đúng là thật, anh về rồi, tốt quá rồi. Em cứ nghĩ rằng mình sẽ không thể gặp lại anh được nữa. Diệp Tiêu dịu dàng vuốt tóc cô. Phà Nhân, có điều này anh muốn nói với em. Thật ra anh không đợi anh nói hết, Phà Nhân liền giơ tay lên ngăn anh lại. Em cũng có điều cần nói với anh, cho em nói trước nhé. Được chứ? Diệp Tiêu nhìn cô mà đồng ý. Được rồi.
Phà Nhân cúi mặt xuống nói, em đã luôn coi thường vị trí của anh trong trái tim em xin lỗi, em suýt chút nữa đã để mất anh. Phà Nhân dừng một chút rồi lại nói tiếp, dù anh chỉ là một nhân vật trong game thì em vẫn thích anh. Diệp Tiêu cau mày nhìn cô, Phà Nhân, nhưng nếu giờ em biết mọi thứ đều là dối trá thì em sẽ còn nói vậy sao? Phà Nhân ngẩng đầu lên, nước mắt rơi lã chã, cho dù anh có là nhân vật trò chơi, em vẫn, cô bật khóc lớn, thích anh. Bàn tay đặt trên mái tóc của Phà Nhân khẽ run, Phà Nhân âm thầm quyết định trong lòng, em không muốn buông tay, em. Cô mỉm cười nhìn Diệp Tiêu nói, vậy nên, Diệp Tiêu, chúng mình hẹn hò đi. Thấy dáng vẻ của Diệp Tiêu không đúng, Phà Nhân khẽ gọi, Diệp Tiêu hít mạnh một hơi, bất kể dùng thủ đoạn gì, mình cũng sẽ không buông tay. Anh mở mắt ra nhìn cô, được thôi, anh không thể kháng cự lại em. Diệp Tiêu nâng cằm Phà Nhân lên, Phà Nhân, anh yêu em, anh sẽ không cho em cơ hội để rời xa anh đâu. Anh ghé sát tai cô nghiêm túc, anh xin hứa. Phà Nhân hạnh phúc ôm chầm lấy Diệp Tiêu mặt nghiêm túc ôm lấy cô. Thành phố sáng rực về đêm, trong một tòa chung cư vẫn còn một căn phòng đèn vẫn bật sáng. Phà Nhân miệng cắn bút ngồi trước máy tính. Cái này cũng không được quá lỗi thời, còn cái này, cô điều khiển con chuột lên xuống, bỗng cô dừng lại. Màn hình máy tính hiển thị, cách quyến rũ bạn trai, hai mắt Phà Nhân sáng bừng, cái này không tồi, mình sẽ ghi lại. Rồi cô chăm chú viết ra cuốn sổ. Một lúc sau Phà Nhân liền ném chiếc bút lên mặt bàn, cô cầm cuốn sổ lên cười vui vẻ. Làm theo cuốn sổ này sẽ giúp mình mở ra hết những tiềm năng của game. Cô ôm cuốn sổ tay nghệ thuật yêu đương vào ngực, nhún vai cười híp mắt nhìn như một chú hồ ly vậy. Trong phòng bếp, Diệp Tiêu đang bận rộn nấu ăn, Phà Nhân liền kéo một chiếc ghế đến sau lưng Diệp Tiêu, mở ra và ngồi xuống ngắm nhìn bóng lưng Diệp Tiêu. Diệp Tiêu cảm nhận được ánh mắt nhìn mình chằm chằm của Phà Nhân, cả người anh cứng đờ, mồ hôi chảy ròng ròng. Một lúc sau Diệp Tiêu bất lực lên tiếng, Phà Nhân. Thấy Diệp Tiêu gọi mình, Phà Nhân liền đứng bật dậy, giơ tay lên cười nói, dạ có. Diệp Tiêu quay người tay chống hông nhìn cô hỏi, sao em cứ nhìn anh chằm chằm thế? Phà Nhân nhìn anh nghiêm túc nói, Diệp Tiêu, nếu em nhớ không lầm, tối qua chúng ta đã đồng ý quen nhau. Diệp Tiêu gật đầu, Phà Nhân nghe vậy liền cười híp mắt, vậy nụ hôn chào buổi sáng của em đâu? Diệp Tiêu chợt sững người, Phà Nhân liền chạy nhanh đến ôm lấy mặt Diệp Tiêu, hôn nhẹ lên môi anh, chảo thức ăn đằng sau vẫn xèo xèo. Diệp Tiêu không để ý đến nó mà đáp lại nụ hôn của Phà Nhân. Một lúc sau chảo thức ăn liền cháy đen, Phà Nhân liền bỏ anh ra chạy đi, bỏ mặc Diệp Tiêu đang cứng đơ đứng sau lưng cùng chảo thức ăn đang cháy. Cô chạy ra ngoài mở cuốn sổ ra viết, lạ nhỉ, đơ máy rồi à? Buổi sáng lúc Diệp Tiêu đang tập trung đọc sách thì Phà Nhân đằng sau gọi anh, Diệp Tiêu, anh đã ngó lơ em những 10 phút rồi đó. Nói xong cô liền lao đến ôm lấy cổ Diệp Tiêu, em muốn hôn. Diệp Tiêu cả người lảo đảo, tay cầm cuốn sách run run. Lúc trưa, bỗng một bàn tay đột ngột xuất hiện, dầm một cái chặn trên tường. Diệp Tiêu ánh mắt ngây dại nhìn Phà Nhân hai tay chống tường cau mày nhìn Diệp Tiêu nói, Diệp Tiêu à, chưa rồi đấy, chúng ta hôn nhé. Buổi chiều, hai người đang ngồi xem tivi, bỗng đến cảnh phim một nương tức giận nói với chàng trai, chàng mới vô cảm, chàng mới lạnh lùng, chàng cố tình chọc tức ta à? Đột nhiên chàng trai kia bỗng hôn lấy môi cô nương. Phà Nhân thấy vậy hai mắt sáng bừng nhìn Diệp Tiêu ngồi bên cạnh, Diệp Tiêu, xem họ kìa, hay là chúng ta cũng? Diệp Tiêu đang ăn bim bim bất lực nhìn cô, miếng bim bim trong tay liền rơi xuống. Một lúc sau gói bim bim trong tay anh liền rơi xuống đất vãi tung tóe ra sàn. Ban đêm, Phà Nhân ngồi trên giường, ánh mắt lấp lánh nhìn Diệp Tiêu. Diệp Tiêu nhìn cô không biết cô muốn nói gì. Phà Nhân cười híp mắt, nụ hôn chúc ngủ ngon của em đâu? Cô vươn tay ra định kéo lấy Diệp Tiêu nhưng Diệp Tiêu lại nhanh hơn một bước, anh đi nhanh ra ngoài nói, chúc ngủ ngon. Bàn tay giơ ra của Phà Nhân bỗng cứng đờ. Nhìn cánh cửa đóng rầm lại, Phà Nhân yếu ớt lên tiếng, này, anh chưa hôn chúc ngủ ngon mà. Diệp Tiêu mở cửa phòng mình ra rồi đóng lại, anh ngồi xuống dựa lưng vào cánh cửa, hai má đỏ bừng. Bên này Phà Nhân lấy cuốn sổ dưới gối ra chăm chú viết, nụ hôn buổi sáng, chết máy, vô tình hôn nhẹ, mặt đỏ trong 3 giây, áp tường 20 giây, chúc ngủ ngon, nụ hôn chúc ngủ ngon. Ngại ngùng mở cửa đi ra ngoài, Phà Nhân đóng cuốn sổ nhật ký thử nghiệm Pokémon lại. Đêm khuya, chuông điện thoại của Phà Nhân kêu reng reng liên hồi. Cô khó chịu bịt hai tai lại nhưng chuông điện thoại vẫn tiếp tục kêu. Phà Nhân lảo đảo ngồi dậy với lấy điện thoại trên bàn, cô hé mở mắt ra, ổn quá. Màn hình hiển thị có số máy lạ gọi đến. Phà Nhân ngái ngủ bắt máy, xin chào, đúng rồi, tôi là Phà Nhân. Phà Nhân bỗng ngẩng đầu lên, tỉnh cả ngủ ngạc nhiên, anh đến ngay á? Nhìn màn hình điện thoại tắt ngúm, Phà Nhân chớp mắt mấy cái rồi cô vội vã chạy ra ngoài hét lớn, Diệp Tiêu. Cô không để ý phía trước liền đâm sầm vào ngực Diệp Tiêu. Diệp Tiêu cau mày nói, cẩn thận. Rồi anh giơ tay ra giữ lấy cô hỏi, sao thế, trông em gấp gáp quá vậy? Phà Nhân cười vui vẻ nói, chuẩn bị đi, em có một vị khách quan trọng. Diệp Tiêu nhíu mày nhìn cô, khách quan trọng? Một lúc sau Phà Nhân đã thay sang một chiếc váy khác, cô trang điểm chảy chuốt tóc xinh đẹp. Phà Nhân đi lại trong phòng khách. Đã 30 phút rồi, tại sao anh ấy còn chưa đến? Nhìn Phà Nhân ăn bận xinh đẹp từ đầu đến chân như vậy, Diệp Tiêu ngồi trên ghế cau mày hỏi, này, ăn mặc long trọng như thế để làm gì vậy? Anh đen mặt lên tiếng, đừng nói với anh là đàn anh họ Kiều của em đang đến đấy nhé. Phà Nhân sợ hãi vội xoa tay giải thích, không. Đúng lúc này chuông cửa vang lên. Phà Nhân vui vẻ chạy ra ngoài mở cửa, đến đây. Cô mở cửa ra cười nói, quý hóa quá, mời vào, em đợi anh khá lâu rồi. Người đàn ông cười nói,
còn quá sớm mà anh đã đến đây rồi. Không làm phiền em chứ? Phàn Nhân nhận lấy túi quà cười đáp lại, tất nhiên là không, mời vào. Diệp Tiêu đứng đằng sau lưng Phàn Nhân xì một tiếng nghĩ thầm, không dưng tặng quà, chắc chắn có gian trá, rốt cuộc đây là ai vậy? Nghĩ đến đây anh liền liếc mắt nhìn ra ngoài, người đàn ông tóc vàng mỉm cười lên tiếng, vậy anh không khách sáo nữa. Diệp Tiêu sững người nhìn người đàn ông tóc vàng, người đàn ông tóc vàng híp mắt nhìn Diệp Tiêu, Phàn Nhân, đây là. Phàn Nhân mỉm cười, để em giới thiệu hai người. Phàn Nhân chỉ tay về phía người đàn ông tóc vàng nói, đây là Y Thái, học trò của bố em, hồi nhỏ chúng em hay đi chơi với nhau, khi em còn nhỏ anh ấy rất quan tâm chăm sóc em. Rồi cô chỉ ta về phía Diệp Tiêu nói, Y Thái, đây là Diệp Tiêu, bạn trai em. Rồi cô nhìn Y Thái cười nói, ngồi xuống đi, em pha trà cho anh. Y Thái cau mày đồng ý, được. Rồi anh ta cau mày nhìn Diệp Tiêu bên cạnh, hai người ngồi xuống ghế. Diệp Tiêu nhíu mày nhìn Y Thái nói nhỏ, này, sao anh lại đến đây? Y Thái nhìn Diệp Tiêu, đương nhiên là ghé thăm vợ chưa cưới của tôi, người đã đính hôn cùng tôi từ nhỏ. Đúng lúc này Phàn Nhân bê hai cốc nước lên mỉm cười nói, nước của anh đây. Phàn Nhân đưa một cốc nước cho Y Thái mỉm cười nói, đến đây, trà của anh. Y Thái nhận lấy cốc trà mỉm cười, ôi, em thực sự trở thành một thiếu nữ, là vị hôn phu của em, anh chắc chắn sẽ rất hạnh phúc khi kết hôn với em đó. Phàn Nhân mặt méo sệch, vị hôn phu? Y Thái thổi cốc trà trong tay liếc nhìn Diệp Tiêu cả người lạnh lẽo tức giận. Diệp Tiêu ngẩng mặt lên lạnh lùng nhìn Y Thái thản nhiên uống trà Phàn Nhân đưa cho, anh ta bỗng phì cười một tiếng rồi không nhịn được nữa bật cười to. Phàn Nhân chỉ tay anh ta bất lực, Y Thái, có phải anh đang nói đến hôn ước hồi nhỏ của chúng ta? Y Thái giơ ngón tay cái lên mỉm cười, xin lỗi, anh không ngờ rằng cậu ấy lại để bụng như thế này. Phàn Nhân thấy Diệp Tiêu đang dỗi thì vội chạy đến massage cho anh, đừng nghe mấy lời nói nhảm của anh ấy toàn lôi chuyện này ra đùa, chuyện hôn ước hồi bé đã là quá khứ rồi. Y Thái nghiêm túc lên tiếng, lần đó vụ hôn ước chỉ kéo dài 3 ngày. Nó kết thúc sau khi bố mẹ hai bên tranh chấp trong một cuộc biện luận ở viện nghiên cứu trường y. Phàn Nhân ôm cổ Diệp Tiêu, kể cả trước đó, đây cũng chỉ là trò đùa thôi, và lại, cô ghé sát tai anh nói nhỏ, em chỉ thích mình anh. Y Thái đặt cốc nước xuống bàn nhìn hai người, quan hệ của hai người tốt nhỉ? Diệp Tiêu cau mày. Đương nhiên. Y Thái tay chống cằm, anh Diệp luôn khiến tôi có cảm giác ngờ ngợ, giống như chúng ta từng gặp nhau ở đâu rồi. Phàn Nhân nhìn Y Thái nghĩ thầm, ôi không, anh ấy từng đến công ty công nghệ FI, đừng nói anh ấy đã thấy sâu quảng cáo cho Pokemon. Y Thái cúi mặt xuống giả bộ đang suy nghĩ, lạ thật, chúng ta đã gặp nhau ở đâu rồi nhỉ? Phàn Nhân cau chặt mày. Không thể để anh ấy nhớ về danh tính thực sự của Diệp Tiêu. Tay cô nắm chặt, lúc cô đang định nói gì đó thì Diệp Tiêu ngồi bên cạnh đứng dậy lạnh lùng nói, anh Y Thái. Phàn Nhân ngơ ngác nhìn Diệp Tiêu đột nhiên đứng lên hỏi, Diệp Tiêu, chuyện gì vậy? Diệp Tiêu mỉm cười đáp lại, vừa rồi anh Y Thái đây cứ nói muốn đi vệ sinh, nên anh sẽ đưa anh ấy đi, không thể nhịn được nếu không sẽ bệnh đó. Nói xong không để mọi người kịp phản ứng Diệp Tiêu liền túm cổ áo lôi Y Thái đi. Phàn Nhân khó hiểu nhìn hai người đàn ông, cánh cửa đóng rầm lại, Diệp Tiêu chống tay lên cánh cửa ánh mắt lạnh lùng nhìn Y Thái. Y Thái khóc thầm trong lòng, mình đùa quá trớn rồi chăng? Tại công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ FI, Ngụy Kha Lam rút chiếc USB nhét vào trong túi xách rồi cô ta lấy từ trong túi xách ra một đơn từ chức. Nhìn đơn từ chức trong tay Ngụy Kha Lam cau mày, Diệp Tiêu, vì anh đã chọn Phàn Nhân, em sẽ khiến anh. Cô ta tức giận bóp mạnh đơn từ chức rồi rời đi, phải hối hận. Bên trong nhà vệ sinh, nước chảy tí tách, hai người đàn ông đứng lạnh lùng nhìn nhau. Phàn Nhân ở bên ngoài thấy hai người vào mà mãi không ra thì rón rén bước lại gần cửa nhà vệ sinh. 5 phút đã qua, sao hai người họ còn chưa chịu ra? Cô áp tai vào cửa nghe lén bên trong nhà vệ sinh. Y Thái ngồi ở bồn cầu ném một thứ cho Diệp Tiêu, cái này cho anh, mỗi ngày một lần. Diệp Tiêu giơ tay bắt lấy cau mày, biết rồi. Bên ngoài Phàn Nhân nghe thấy vậy thì toàn thân bất giác run lẩy bẩy. Liệu thân phận của Diệp Tiêu có bị vạch trần không? Một lúc sau Y Thái nhìn hai người Phàn Nhân và Diệp Tiêu, trước khi đi, tôi muốn nói vài lời với Phàn Nhân, anh không phiền chứ? Diệp Tiêu cau mày nói, tôi. Phàn Nhân ở đằng sau vội chạy lên trước cướp đứt lời nói của Diệp Tiêu. Cô nhìn Y Thái cười đáp lại, tất nhiên là được. Nói xong cô liền ôm cánh tay Y Thái kéo đi, em tiễn anh xuống dưới nhà, Diệp Tiêu ở nhà đợi em nhé. Diệp Tiêu nhìn hai người đi ra cửa hừ lạnh một tiếng. Trong thang máy Y Thái nhẹ giọng nói, anh thấy cậu ấy rất quan tâm em. Phàn Nhân khẽ một tiếng. Y Thái nhìn Phàn Nhân nghiêm túc, có thể sau này em sẽ gặp nhiều trắc trở, nhưng dù chuyện gì xảy đến, anh mong em trân trọng những cảm xúc này. Phàn Nhân ngạc nhiên nhìn anh ta, cô vội nắm lấy cánh tay Y Thái hỏi, Y Thái, anh có ý gì? Y Thái dịu dàng xoa đầu cô, chúc em hạnh phúc, mong hai người sớm tu thành chính quả. Thang máy mở ra, Y Thái đi ra ngoài vẫy tay với Phàn Nhân, em quay về đi, kẻo cái tên trong nhà em lại biến thành hũ giấm. Phàn Nhân nhìn chằm chằm bóng lưng Y Thái rời đi. Y Thái có ý gì thế nhỉ? Thang máy mở ra, Phàn Nhân đi ra liền bắt gặp Diệp Tiêu đứng bên ngoài đợi. Diệp Tiêu nhíu mày nhìn cô, thấy Phàn Nhân cau chặt mày như đang suy nghĩ gì đó. Diệp Tiêu vội hỏi, em về rồi, hắn nói gì với em vậy? Phàn Nhân mỉm cười nảy ra một ý nghĩ, cô ra vẻ thần thần bí bí nói, anh ấy kể em nghe chút bí mật về anh. Diệp Tiêu bị sốc hét lên, cái gì? Phàn Nhân nhìn Diệp Tiêu hỏi, sao lo lắng thế? Diệp Tiêu sợ hãi, đừng nghe anh ta nói bậy, lời anh ta không tin được đâu. Phàn Nhân quay lưng lại khẽ nói, không đáng tin, nhưng anh ấy nói với em, anh là một người đáng tin cậy, ảnh bảo em trân trọng anh. Nói xong cô liền vòng tay qua cổ Diệp Tiêu cười vui vẻ, nói đi,
Anh có nghĩ em nên tin anh ấy không? Diệp Tiêu mỉm cười nhìn dáng vẻ giàu hoạt của cô, anh ôm chặt lấy eo cô ép cô dựa vào tường. Không phải chuyện này quá rõ rồi sao? Anh tin chắc là công chúa của anh đã có được quyết định cho riêng mình. Anh ghé sát vào tay cô hỏi, phải không? Mặt Phà Nhân đỏ bừng, cô mấp máy môi không biết nên nói gì. Phà Nhân liền đẩy mạnh Diệp Tiêu ra chạy trối chết. Được rồi, em biết rồi, dừng lại đi, đi thôi. Chúng ta còn rất nhiều việc cần làm. Diệp Tiêu ngơ ngác hỏi, việc gì? Phà Nhân cười xấu xa nghĩ thầm, em vừa mới bắt đầu nhật ký quan sát của mình. Ngày thứ hai công ty công nghệ FI, Diệp Tiêu vào nát đơn xin từ chức vứt vào thùng rác. Anh giận dữ ấn gọi điện thoại nội bộ công ty, đầu dây bên kia liền vang lên giọng nói, Diệp tổng, tôi có thể làm gì cho ngài? Diệp Tiêu lạnh lùng nói, gọi người bên bộ phận kỹ thuật cho tôi. Ánh mắt anh sắc bén nhìn màn hình máy tính chằng chịt những mã cốt lạ. Trong phòng làm việc, Phà Nhân đóng cuốn sổ vào, cô khẽ vuốt ve cuốn sổ báo cáo thử nghiệm Pokemon mấy lần. Lần này mình sẽ làm tốt công việc, em sẽ không để bất cứ ai có cơ hội chia rẽ chúng ta. Phà Nhân mệt mỏi vươn vai một cái, cuối cùng cũng tan làm. Đúng lúc này điện thoại cô bỗng có thông báo. Phà Nhân liếc nhìn xem, thông báo hệ thống, gợi ý tối ưu hóa chức năng bạn trai trong game, bạn không hài lòng với nhân vật đơn điệu, lựa chọn nhiều thuộc tính tối ưu, có thể thay đổi bất cứ lúc nào, giới thiệu thuộc tính cún trung thành, vừa dịu dàng lại vừa chu đáo, luôn trung thành, có thể làm mọi thứ kể cả những thứ bạn không ngờ tới. Thứ hai, quỷ hai mặt, ngang ngược, lạnh lùng. Gia trưởng, quẹt thẻ của tôi là khẩu hiệu của anh ấy, còn hậu quả của việc đối nghịch, chúng tôi không dám nói, cũng chưa dám hỏi. Thứ ba, cục sữa nhỏ, tiểu thư, đừng xa em ngoan mà, em sẽ nghe lời chị, sẽ luôn nghe lời chị. Thứ tư, sói đỏ, ăn được, uống được, ngủ được, ăn nhiều được, uống nhiều được, ngủ nhiều cũng ok, tất nhiên là phải làm cùng em. Thứ năm, boy kiêu ngạo, suốt ngày hừ ha ha, anh chàng đẹp trai nhất trần gian, không phục hả, anh đây cắn cho bây giờ. Thứ sáu, Bắc khờ khạo, thường biến đổi giữa bình thường và bất bình thường, bạn không thể đoán được anh ta sẽ làm bạn bất ngờ hay hù bạn sau đó đâu. Bất ngờ không, mua ha ha, vui lòng chọn, cún trung thành, quỷ hai mặt, cục sữa nhỏ, chó sói, boy kiêu ngạo, Bắc khờ khạo. Phà Nhân cau mày thở dài một tiếng, ây ra, hay thử cái này trước để đổi không khí. Cô liền ấn vào cún trung thành, thuộc tính cún trung thành bạn chọn đã được kích hoạt. Phà Nhân vui vẻ đứng dậy tan làm thì đúng lúc này ba đồng nghiệp đi ngang qua, cô cười nói, anh chàng ngoài cửa trông giống siêu sao quá, anh ấy đón bạn gái tan làm sao? Cô gái đi bên cạnh hâm mộ lên tiếng, chắc chắn, nếu không sao anh ấy cứ chờ ở dưới sảnh, gato chết mất, ước gì bạn trai tôi cũng đẹp vậy. Nhìn ba cô gái bàn tán sôi nổi đi qua, Phà Nhân nghĩ thầm, đừng thổi phồng chứ, anh ta đẹp trai thế nào nào, mình cũng phải đi xem mới được. Phà Nhân liền cầm túi xách lên. Cô bước từ trong thang máy bước ra, nhìn thấy người đàn ông bị biết bao cô gái vây quanh là ai thì cả người cô như hóa đá. Anh chàng đẹp trai đó không phải là Diệp Tiêu. Diệp Tiêu đứng đợi bên ngoài thấy Phà Nhân đi ra liền mỉm cười với cô. Mọi người xung quanh nhìn thấy anh cười thì hai mắt sáng rực, anh ấy cười kìa, đúng là nụ cười thiên sứ. Nhìn bên này nè, xoái quá. Diệp Tiêu mặc kệ những ánh mắt của mọi người xung quanh, anh bước từng bước đến trước mặt Phà Nhân, anh mỉm cười nhìn Phà Nhân rồi anh khẽ hôn lên trán cô một cái. Đúng lúc này cửa thang máy mở ra, Kiều Tư Thần bước ra nhìn thấy cảnh Diệp Tiêu và Phà Nhân thân mật. Diệp Tiêu dịu dàng xoa đầu Phà Nhân, hôm nay em vất vả rồi, anh tới đón em về đây. Nhìn thấy cảnh đó cả người Kiều Tư Thần liền sững sờ, nhìn bóng lưng hai người dắt nhau rời đi, anh ta tức giận siết chặt nắm tay lại, ánh mắt lạnh lùng. Một bàn đồ ăn ngon trên bàn, Diệp Tiêu gắp một đĩa thức ăn đút cho Phà Nhân, thử cái này đi. Phà Nhân vui vẻ há miệng ra, thức ăn vào miệng Phà Nhân liền nhồm nhòm nhai. Cô hạnh phúc ôm má thốt lên, ôi ngon quá. Hai người vui vẻ cùng ăn tối, thỉnh thoảng Phà Nhân còn đút thức ăn cho Diệp Tiêu. Kiều Tư Thần ngồi trên xe nhìn cảnh tương hai người thân mật thì mày cau lại, ánh mắt đau lòng nhìn cô, cười nói vui vẻ với người đàn ông khác, Phà Nhân, em có biết cảm xúc của anh, nếu anh dũng cảm hơn. Nhìn Phà Nhân và Diệp Tiêu nắm tay nhau rời khỏi nhà hàng, lần sau lại đến. Rồi anh ta lại nhớ đến cảnh mình và Phà Nhân từng thân thiết trong khứ và cảnh cô hạnh phúc nắm tay Diệp Tiêu đi bây giờ, hai hình ảnh ký ức và hiện tại cứ chồng chéo lên trong đầu anh ta. Kiều Tư Thần tự hỏi trong lòng, em sẽ chấp nhận anh chứ? Cửa thang máy mở ra, hai người cùng bước ra ngoài. Phà Nhân mỉm cười nói, cuối cùng cũng về đến nhà. Cô mở cửa ra nhìn Diệp Tiêu, lần sau chúng ta lại đến nhà hàng đó nhé. Hai người bước vào nhà, Phà Nhân liền nhìn thấy một quả bóng bay lơ lửng trên cao. Cô quay đầu sang nhìn phía phòng khách, chuyện gì thế? Đột nhiên hai mắt cô tỏa sáng nhìn căn phòng trang trí đầy bóng bay rồi đèn lấp lánh. Dưới sàn nhà còn có một hình trái tim lớn được xếp bằng hoa hồng, nhìn những chùm đèn ngôi sao lấp lánh treo trên trần nhà, Phà Nhân ngạc nhiên há hốc miệng. Rồi cô nhìn chữ love to đùng dán trên tường, Phà Nhân ôm mặt hạnh phúc kêu lên. Phía sau Diệp Tiêu cầm một bông hoa hồng đi đến giơ lên trước mặt cô, dịu dàng nói, công chúa của anh. Anh ghé sát vào tai cô thì thầm, em có thích không? Diệp Tiêu nhớ lại cảnh lần trước anh chuẩn bị một bó hoa to tặng cô nhưng cả đêm cô không về. Anh nhìn chằm chằm Phà Nhân, đây là bông hồng anh muốn tặng em lần trước, đáng tiếc là lần đó anh đã không đem nó cho em. Một lúc sau Phà Nhân ngồi trên sofa bắt đầu xem phim, mãi không thấy Diệp Tiêu ra, cô liền gọi lớn, Diệp Tiêu, sao anh trong nhà bếp lâu thế? Phim sắp bắt đầu rồi nè. Diệp Tiêu thấy cô gọi liền bưng một khay đồ ăn vặt và nước đi ra. Đến đây, làm sao xem phim mà thiếu đồ ăn vặt được? Hai mắt Phà Nhân sáng bừng, cô nhìn Diệp Tiêu lúc này trông giống thiên thần vậy. Ôi, thuộc tính như thiên thần này thật quá tuyệt.
Diệp Tiêu ôm lấy Phà Nhân ngồi trên sofa vừa xem phim vừa ăn đồ ăn vặt. Đúng lúc này điện thoại của Phà Nhân kêu lên, cô liếc mắt nhìn qua thì thấy người gọi đến là Kiều học trưởng thì cô khẽ nói với Diệp Tiêu, em nghe điện thoại đã. Nói xong Phà Nhân liền ngồi ngay ngắn dậy bắt máy mỉm cười lên tiếng, học trưởng, sao trễ rồi anh còn gọi vậy? Có chỉ thị gì sao? Không biết đầu dây bên kia Kiều Tư Thần nói gì mà Phà Nhân ngạc nhiên hét lên, đi công tác cùng anh. Ban đêm trong một tòa biệt thự, Kiều Tư Thần ngồi một mình trong phòng làm việc gọi điện cho Phà Nhân, không cần phải đến công ty sáng mai, chuẩn bị hành lý ở nhà em đi, anh sẽ đón em vào buổi chiều. Sau khi nói xong anh ta liền ấn kết thúc cuộc gọi. Kiều Tư Thần mệt mỏi dựa lưng vào ghế, anh ta tháo mắt kính xuống day day sống mũi, nghĩ đến cảnh cô ở bên cạnh người đàn ông khác không phải là mình là lòng anh ta lại nhói đau ầm ĩ, giống như có bàn tay vô hình bóp chặt trái tim anh ta vậy. Một lúc sau Kiều Tư Thần mở mắt ra liền liếc mắt, nhìn thấy một cuốn kỷ niệm thời đại học trên kệ sách, anh ta lấy cuốn sách đấy ra và mở ra xem thì đột nhiên có một tấm ảnh rơi xuống đất. Lễ chúc mừng Kiều sư huynh tốt nghiệp, bức ảnh chụp anh ta và Phà Nhân đang cười vui vẻ trong lễ tốt nghiệp. Ánh mắt Kiều Tư Thần đượm buồn, anh ta nhặt bức ảnh lên khẽ vuốt bức ảnh một cái. Kiều Tư Thần nhìn bức ảnh như chìm lại hồi ức. Nào tất cả mọi người nâng ly chúc mừng Kiều sư huynh, chúc mừng anh đã tốt nghiệp, sau này anh nhớ phải quay lại thăm trường thường xuyên nhé. Mọi người đều vui vẻ nâng ly cụm ly chúc mừng. Lúc mọi người đều vui vẻ nâng ly chúc mừng, anh ta quay đầu lại bắt gặp bóng hình một người con gái đang ngồi một mình trên ghế nhìn ra bầu trời đêm bên ngoài yên tĩnh. Dường như mọi náo nhiệt bên này đều không ảnh hưởng đến cô cứ ngồi đó lẳng lặng một mình. Anh không kiềm chế được đứng dậy bước đến gần chỗ cô gái mỉm cười nói, Phà Nhân, em có nhớ chúng ta gặp nhau như nào không? Phà Nhân ngồi trên ghế ngẩng mặt lên nhìn anh ta, có chứ, là sự kiện quảng bá cộng đồng thiên văn học, anh đã là người giúp em sửa thiết bị. Anh ta ngồi xuống ghế nhớ lại cảnh lần đầu tiên hai người gặp nhau mỉm cười, bầu trời ngàn sao trên cao, đom đóm lập lòe. Và cả, anh ta nói trong lòng, em, người con gái thắp sáng mọi thứ. Anh ta khẽ mỉm cười nói, hôm đó anh cũng chứng kiến cảnh đẹp nhất. Anh ta căng thẳng hồi hộp, Phà Nhân anh có chuyện muốn nói với em. Phà Nhân tò mò quay đầu sang nhìn anh ta, gì ạ? Anh ta đỏ mặt nhìn cô. Đúng lúc này mọi người cầm một chiếc bánh kem đi đến chỗ hai người hò hét. Này, hai người đằng kia, lại đây chụp ảnh nào. Mọi người cười vui vẻ quét bánh kem lên mặt hai người và có người chụp lại cảnh anh ta cầm chiếc bánh kem đứng cạnh Phà Nhân. Cô tinh nghịch quét bánh kem lên mặt anh ta, nhìn nụ cười của cô, ánh mắt anh ta đầy cương chiều nhìn cô, trong mắt anh lúc đó chỉ có mình cô. Hồi ức kết thúc nhìn bức ảnh chúc mừng Kiều sư huynh tốt nghiệp, Kiều Tư Thần đeo mắt kính lên âm thầm hạ quyết tâm trong lòng, anh sẽ không bao giờ bỏ lỡ cơ hội lần nữa đâu. Ngày hôm sau, máy bay hạ cánh ở sân bay Hồng Kông, lúc này Phà Nhân đang trong phòng khách sạn một mình, cô ngồi trên giường mở điện thoại ra thì màn hình liền nhảy ra thông báo bạn trai đang nhớ bạn. Phà Nhân bật cười một cái, nhìn anh ấy thật tội nghiệp và đáng thương, cô tinh nghịch chọc chọc vào lưng anh trong điện thoại, anh quay mặt lại nước mắt lưng tròng tủi thân. Chúng ta không thấy nhau 2 ngày rồi, anh nhớ em. Bụp một cái trong màn hình điện thoại liền xuất hiện Phà Nhân mini, Phà Nhân mini liền xoa xoa đầu an ủi Diệp Tiêu đáng thương, chàng trai ngoan, em sẽ trở lại sau khi xong việc mà. Diệp Tiêu ôm lấy Phà Nhân mini, anh không thể chờ thêm được nữa, anh vừa thấy một vài thứ. Phà Nhân mini tò mò hỏi, gì? Màn hình liền xuất hiện, kỹ thuật tỏ tình gửi tới người đọc, đối với tất cả mọi việc, giao tiếp chính là chìa khóa để giải quyết vấn đề. Tăng cường việc giao tiếp và thấu hiểu lẫn nhau sẽ đem đến kết quả tốt hơn. Điều 1, bạn phải chọn thứ có thể làm rung động trái tim của phụ nữ, thứ đó lãng mạn. Bạn có thể biết thứ mà người bạn thích là gì không? Hiểu rõ về đối tượng của bạn sẽ khiến bạn dễ dàng chạm tới trái tim của người đó hơn. Dựa trên tính cách của đối tượng, chọn ra phương pháp thích hợp. Điều 2, khi tỏ tình hãy chọn địa điểm, nơi mà không ai có thể làm phiền. Việc này sẽ làm tăng tỷ lệ thành công của bạn. Điều 3, đừng quên nhìn vào mắt đối tượng một cách chân thành. Đôi mắt là cửa sổ tâm hồn, nó thể hiện nội tâm của đối tượng. Hãy để cho người ấy thấy được sự chân thành của bạn. Tin tưởng đối phương sẽ chấp nhận lời tỏ tình. Điều 4, trong lúc tỏ tình bạn có thể tiến gần đến đối tượng hơn. Điều 5, lời tỏ tình đầu tiên là để đối phương biết bạn đang thích người ấy. Hãy dùng cảm xúc của bạn để theo đuổi cô ấy. Khi đối phương ổn định cảm xúc, tỏ tình lần nữa, tỷ lệ thành công sẽ tăng lên. Ghi nhớ 5 kỹ thuật trên khi tỏ tình và bạn sẽ thành công. Diệp Tiêu mini nhíu mày, càng nghĩ về nó một mình càng thấy không ổn. Phà Nhân tiếp tục lướt xuống dưới. Điều 1, khi tỏ tình phải chọn nơi lãng mạn, nơi có thể khiến người ấy rung động. Bạn có biết thứ mà người bạn thích là gì không? Hiểu rõ về đối tượng của bạn sẽ khiến bạn dễ dàng chạm tới trái tim của người đó hơn. Điều 2, chọn địa điểm, nơi mà không ai có thể làm phiền hay cản trở. Việc này sẽ làm tăng tỷ lệ thành công của bạn. Điều 3, nhìn vào mắt người ấy, đôi mắt là cửa sổ tâm hồn. Điều 4, tiến gần đến chỗ người ấy. Xem xét nếu cô ấy chấp nhận, nếu đủ dũng cảm, hãy cầm lấy tay người ấy, cho đối phương biết tình cảm của bạn. Khoảng cách giữa hai người sẽ ảnh hưởng đến cảm xúc. Điều 5, nếu vẫn không thành công, đừng từ bỏ. Phà Nhân cau mày nghĩ thầm. 2 ngày nay tiền bối luôn đưa mình đến nhà hàng cao cấp để ăn, anh ấy không nói gì mà chỉ nhìn mình chằm chằm. Đúng lúc này bên ngoài vang lên tiếng gõ cửa. Phà Nhân, em gói đồ xong chưa? Chúng ta đi thôi. Phà Nhân để điện thoại xuống giường nhìn ra ngoài nói, đến ngay đây. Những gì anh ấy làm là để thông báo gì đó. Trời xế chiều hai người đứng ngoài cửa quán cà phê, một người phụ nữ tóc ngắn bắt tay với Kiều Tư Thần nói, để anh đến Hồng Kông đã làm anh mệt mỏi rồi. Kiều Tư Thần lịch sự nói, không sao đâu, hãy hợp tác vui vẻ. Kiều Tư Thần nhìn chiếc xe rời đi nói,
Công việc hôm nay đã hoàn thành rồi chứ? Phàn Nhân khẽ nói. Phải, chúng ta có thể quay về khách sạn rồi. Kiều Tư Thần nhìn lên bầu trời nói. Không, anh sẽ đưa em đến một nơi. Phàn Nhân sợ hãi, tiền bối đằng trước là vách đá đó. Cô đột nhiên cảm thấy bất an trong lòng. Anh ấy đưa mình đi leo núi giữa khuya, tại sao? Có cảm giác không đúng lắm. Kiều Tư Thần đưa tay về phía Phàn Nhân nói. Đừng sợ, nhắm mắt vào và đưa tay cho anh. Phàn Nhân đưa tay lên đặt vào tay Kiều Tư Thần và nhắm chặt mắt lại. Thấy Phàn Nhân nhắm mắt lại, Kiều Tư Thần liền bỏ điện thoại ra xem. 3 phút 27 giây, 3, 2 phút 41 giây, 2, 1 phút 12 giây, 1, mở mắt ra đi. Phàn Nhân mở mắt ra liền nhìn thấy thành phố trước mắt đang tối tăm bỗng sáng rực lên, cô thấp thỏm trong lòng, bầu không khí này, tiền bối không định nói với mình. Kiều Tư Thần đằng sau bước đến gần sau lưng cô, Phàn Nhân bỗng sửng sốt, Kiều Tư Thần ôm chặt Phàn Nhân từ sau lưng dịu dàng nói, Phàn Nhân, làm bạn gái anh được không? Ở một thành phố khác, Diệp Tiêu ngồi trước máy tính gõ cạch cạch, thư ký đặt một tách cà phê xuống bàn nhìn anh lên tiếng, Diệp tổng, ngài đã thức khuya 2 ngày liền rồi, ngài nên về nhà và nghỉ ngơi đi ạ. Diệp Tiêu đang tập trung viết nghe vậy thì ngẩng mặt lên, quầng mắt đen xì nhìn thư ký hỏi, đây là tập tài liệu cuối cùng rồi à? Thư ký vội đáp, vâng. Diệp Tiêu lạnh lùng nói, cậu hãy đặt cho tôi một vé đến Hồng Kông sau 3 tiếng nữa. Ở bên này Phàn Nhân nằm lăn lộn trên giường không ngủ được. Mình không thể ngủ được, mình sẽ làm gì đây? Nhìn đồng hồ 4 giờ sáng, Phàn Nhân cau mày nghĩ, mình vừa từ chối tiền bối của mình. Lúc ở vách đá, Phàn Nhân đẩy Kiều Tư Thần ra, tiền bối, em xin lỗi. Kiều Tư Thần nhìn cô đau lòng, Phàn Nhân, môi anh ta mím chặt, anh hiểu em hơn Diệp Tiêu và có thể làm tất cả những thứ mà hắn có thể. Kiều Tư Thần kích động túm chặt hai cánh tay Phàn Nhân, không, anh còn làm tốt hơn hắn ấy chứ. Phàn Nhân cúi mặt đáp lại, không giống nha. Cô gỡ bàn tay đặt trên cánh tay mình của Kiều Tư Thần xuống, anh, không phải anh ấy. Nghĩ đến đây Phàn Nhân liền ngồi dậy thở dài, cô cầm điện thoại lên xem và ấn vào trò chơi. Tại nông trại, Diệp Tiêu mini đang làm dụng thì Phàn Nhân mini chạy đến gọi to, Diệp Tiêu. Cô ôm chầm lấy anh. Diệp Tiêu mini ôm lấy cô hỏi, đã rất muộn rồi đấy, sao em chưa ngủ? Phàn Nhân mini ôm chặt lấy cổ anh nói, em không thể ngủ, em nhớ anh. Diệp Tiêu mini mỉm cười vuốt ve má cô, em muốn thấy anh lắm phải không? Phàn Nhân mỉm cười đáp lại, được chứ. Diệp Tiêu mini xoay một vòng giang tay, tặng tôi một nụ hôn để mở khóa dịch vụ bạn trai đường dài. Phàn Nhân mini đỏ mặt, cô chạy đến tặng Diệp Tiêu mini một nụ hôn ngọt ngào. Màn hình liền xuất hiện dòng chữ, mở khóa dịch vụ bạn trai đường dài, xin chờ một chút. Thấy Diệp Tiêu mini đứng im bất động, Phàn Nhân nhìn anh gọi, Diệp Tiêu. Cô cau mày chọc vào ngực anh một cái, này, vẫn không thấy động tĩnh gì, cô liền điên cuồng chọc vào người anh nhưng vẫn không nhúc nhích. Phàn Nhân mini khó hiểu nhìn Diệp Tiêu mini, thật lạ, có phải bị lỗi không? Tại sao nó không cập nhật? Điện thoại đột nhiên kêu bíp một tiếng, màn hình liền xuất hiện 100%, đã gửi. Đúng lúc này bên ngoài có tiếng gõ cửa vang lên. Phàn Nhân bước chân trần đi ra xem, đã khuya lắm rồi, ai lại đến giờ này vậy? Cô liền nhìn qua ống nhòm cửa thấy người bên ngoài là ai, cô liền ngạc nhiên. Diệp Tiêu. Diệp Tiêu đứng ngoài cửa cầm một bó hoa nhìn Phàn Nhân, dịch vụ bạn chọn đã được gửi, hãy mở cửa để ký nhận. Phàn Nhân mở cửa ra chạy đến ôm lấy cổ anh bật cười vui vẻ. Bên này hai người vui vẻ, bên kia Kiều Tư Thần ngồi ủ rũ một mình. Kiều Tư Thần mở điện thoại ra ấn gọi cho Ngụy Kha Lam, đầu dây bên kia vang lên tiếng nói ngái ngủ, Kiều tổng, bây giờ là 5 giờ sáng, ngài muốn gì? Kiều Tư Thần đứng trước cửa sổ nhìn ra màn đêm bên ngoài lạnh lùng nói, cô đã nói rằng có một cách để tôi giành lại Phàn Nhân phải không? Mắt anh ta nheo lại. Đầu dây bên kia Ngụy Kha Lam mỉm cười đáp lại, đương nhiên, miễn là anh chịu hợp tác. Kiều Tư Thần lạnh lùng, tôi muốn biết cách đó. Trái tim Phàn Nhân và Diệp Tiêu đập thình thịch liên hồi. Diệp Tiêu nằm trên giường nắm chặt tay Phàn Nhân, nhìn cô khẽ gọi, Phàn Nhân. Phàn Nhân đỏ mặt nhìn anh khẽ nói, vâng. Diệp Tiêu nắm chặt tay cô dịu dàng lên tiếng, em có biết chúng ta đã chính thức bên nhau được 12 ngày 5 giờ 27 phút 18 giây, 19 giây, 20 giây. Phàn Nhân hạnh phúc nhìn Diệp Tiêu, rõ ràng chúng ta chỉ biết một chút về nhau trong hơn 10 ngày. Tại sao lại có cảm giác như chúng ta đã biết nhau từ lâu? Diệp Tiêu đến gần ghé sát vào tai cô thì thầm, nụ hôn buổi sáng có thể làm hệ thống bị lắc, ôm nhau có thể làm đỏ mặt 5 giây. Phàn Nhân sững người, đó là những thứ mình ghi trong nhật ký. Diệp Tiêu tiếp tục lên tiếng, bị ép vào tường có thể đỏ mặt 20 giây. Nụ hôn chúc ngủ ngon cũng dẫn đến xấu hổ. Phàn Nhân ngồi bật dậy xù lông lên, Diệp Tiêu, sao anh lại tự tiện đọc cuốn sổ của em vậy? Diệp Tiêu đưa cuốn sổ cho cô, cau mày hỏi, có phải tất cả những điều em làm với anh chỉ là để thử nghiệm? Phàn Nhân nhận lấy cuốn sách, cô rũ mắt xuống, phải, đây là sách hướng dẫn, vì em cần một ít dữ liệu thôi. Cô ngẩng mặt lên, ánh mắt kiên định nhìn anh, đó là cách duy nhất để em có thể giữ anh lại, em không để người khác chia rẽ chúng ta, em. Diệp Tiêu xúc động nhìn cô. Phàn Nhân, anh kéo cô ôm chặt vào lòng, anh thề rằng sẽ không có ai chia rẽ được chúng ta. Phàn Nhân trong lòng anh đỏ mặt, vâng. Hai người cứ thế ôm nhau một lúc lâu. Một lúc sau Diệp Tiêu buông Phàn Nhân ra, nhìn cô mỉm cười, thực ra em không cần phải làm rắc rối như vậy. Anh vạch áo mình ra để lộ bờ ngực rắn chắc với cơ bắp khỏe khoắn, những gì em muốn biết anh đều có thể nói cho em. Nói xong Diệp Tiêu liền vạch áo mình ra. Phàn Nhân mặt đỏ bừng, cô nuốt nước bọt ừng ực nhìn chằm chằm anh. Thấy anh tiến đến gần cô, vội chống tay xuống giường. Diệp Tiêu bắt lấy cằm cô, quyến rũ nói, em có muốn đổi sang kiểu khác để hiểu hơn về anh? Phàn Nhân đỏ mặt đá anh xuống giường, hét lên, đủ rồi, ra ngoài và bình tĩnh lại đi. Phàn Nhân hai má đỏ bừng ngồi trên giường một lúc lâu,
Đúng lúc này điện thoại cô kêu lên có thông báo mới, Phà Nhân mở lên xem thì thấy có tin nhắn của Kiều Tư Thần. Công ty chúng ta gặp phải một số vấn đề nghiêm trọng, anh phải quay về trước, hãy tận hưởng nốt 2 ngày nghỉ còn lại như món quà anh tặng em tối nay. Diệp Tiêu bị Phà Nhân đuổi ra ngoài. Anh đứng ngoài cửa khẽ mỉm cười. Đúng lúc này phòng bên cạnh vang lên tiếng mở cửa, Kiều Tư Thần đẩy vali đi ra nhao mắt nhìn anh, hai người đàn ông bốn mắt nhìn nhau ánh mắt sắc bén. Kiều Tư Thần nhao mắt nhìn Diệp Tiêu, Diệp tiên sinh, ngài thật sự ở khắp mọi nơi nhỉ, đến khắp nơi để tìm tôi. Diệp Tiêu khẽ mỉm cười. Vì tình yêu này tất cả mọi thứ đều đáng giá. Kiều Tư Thần ánh mắt lạnh lùng, dùng mánh khóe cũng là yêu sao? Diệp Tiêu nhìn anh ta nhao mắt nói, Kiều tổng, tôi không hiểu anh đang nói gì. Kiều Tư Thần cười lạnh nói, ngài nghĩ mình có thể lừa được tất cả mọi người sao? Diệp Tiêu mày nhíu chặt nhìn Kiều Tư Thần. Kiều Tư Thần bước đến gần Diệp Tiêu lạnh lùng nói, anh đoán xem, nếu như Phà Nhân biết được sự thật thì sẽ thế nào? Bàn tay Diệp Tiêu siết chặt, cả người đều lạnh lùng. Trong phòng Phà Nhân nhìn dòng tin nhắn, công ty có việc quan trọng, anh phải về trước, 2 ngày còn lại cứ xem như là đi nghỉ. Nhìn tin của Kiều Tư Thần nhắn, Phà Nhân khẽ thở dài. Thế cũng được, cô nhìn ra phía cửa cau mày, lạ nhỉ, Diệp Tiêu sao lại im lặng thế nhỉ? Phà Nhân liền đi ra cửa, nhìn qua ống nhòm cửa thì thấy Diệp Tiêu đứng im như tượng nhìn về phía hành lang. Cái gì? Anh ấy đang nhìn gì vậy? Phà Nhân mở cửa ra nhìn theo tầm mắt của Diệp Tiêu thì thấy Kiều Tư Thần đang đẩy hành lý rời đi. Cô ngạc nhiên, hả, tiền bối? Diệp Tiêu nhìn cô, anh đưa tay lên ôm lấy vai cô mỉm cười, em hết giận rồi à? Chúng ta vào được chưa? Phà Nhân mệt mỏi ngã nằm trên giường. Phù, mệt chết em rồi, em cần nghỉ ngơi. Diệp Tiêu nhìn ngó xung quanh phòng thì thấy chỉ có một chiếc giường. Anh mỉm cười xấu xa cởi cúc áo ra đi đến cạnh giường. Được, vậy ngủ thôi. Phà Nhân cảnh giác liếc mắt nhìn qua thì thấy cảnh Diệp Tiêu đang cởi cúc áo. Mẹ ơi, anh ấy đang làm gì vậy? Cô đổ mồ hôi đầy mặt. Làm sao đây? Làm sao đây? Làm sao đây? Phà Nhân ngồi bật dậy hốt hoảng. Chờ đã. Nói xong cô liền gấp gáp ôm chăn ôm gối rồi lại vội vàng lấy tấm thảm trải dưới đất cho Diệp Tiêu. Vù, hoàn thành nhiệm vụ. Phà Nhân chỉ tay về phía chỗ ngủ dưới đất rồi nhìn Diệp Tiêu ấp úng nói, anh có thể ngủ ở đây. Giọng nói của cô càng ngày càng nhỏ. Diệp Tiêu bất lực nhìn chăn gối dưới đất cô trải cho mình. Rồi anh ngẩng mặt lên đáng thương nhìn Phà Nhân. Phà Nhân, mắt anh rưng rưng. Phà Nhân câm nín nhìn anh rồi cô quả quyết chạy lên giường nhanh chóng chui vào chăn không để ý đến anh nữa. Ngủ ngon. Diệp Tiêu cười khổ một tiếng. Hãi. Trong chăn Phà Nhân mở điện thoại lên cười xấu xa. Tiếp theo nên chọn ai đây? À, chính là anh ấy, chó sói. Mình có thể vừa ăn vừa chơi, rất thích hợp làm bạn đồng hành. Chúc mừng bạn đã thay đổi thuộc tính. Máy bay hạ cánh xuống sân bay. Kiều Tư Thần kéo vali đứng bên ngoài dường như đang đợi ai đó. Anh ta nhìn về phía chiếc xe vàng đang lái đến. Bên trong xe một người phụ nữ vẫy tay với anh ta nói to, Kiều tổng ở đây. Kiều Tư Thần bước lên xe đóng cửa lại nhìn Ngụy Kha Lam cau mày. Thông tin của cô rất chính xác, Diệp Tiêu đã đến Hồng Kông, tôi tình cờ gặp anh ta. Ngụy Kha Lam chống tay lên cửa sổ nhìn ra bên ngoài. Anh đã nói với anh ta như những gì mà tôi nói với anh chưa? Kiều Tư Thần nhìn cô ta đáp lại, tôi nói rồi. Ngụy Kha Lam lười biếng nói, vậy rất tự nhiên. Kiều Tư Thần nhìn gương chiếu hậu bên ngoài hỏi, tôi muốn biết tại sao anh ấy đang giấu Phà Nhân cái gì? Ngụy Kha Lam khoáng tay, không cần lo, anh ta sẽ không làm tổn thương cô gái yêu quý của anh. Dù sao thì lý do ban đầu để anh ấy hợp tác với công ty của anh là Phà Nhân. Kiều Tư Thần cau mày lại, vì vậy anh ta đặt bẫy mà Phà Nhân không biết sao? Ngụy Kha Lam đeo kính râm lên lạnh lùng lên tiếng, đúng vậy. Cô ta đưa cho Kiều Tư Thần một thứ, đây. Kiều Tư Thần nhận lấy chiếc USB, đây là. Ngụy Kha Lam thản nhiên nói, công ty của tôi đang có một số hạng mục, tôi muốn hợp tác với anh. Tôi có tiền và dự án, nhưng tôi đã ra đi độc lập và tôi vẫn đang thiếu một chút liên kết với thị trường. Nói xong cô ta mỉm cười nhìn Kiều Tư Thần chờ câu trả lời. Kiều Tư Thần nhìn cô ta rồi lên tiếng, cô muốn tôi giúp cô mở rộng mối quan hệ sao? Ngụy Kha Lam che miệng cười không phủ nhận. Kiều Tư Thần siết chặt chiếc USB trong tay. Tôi sẽ nhận được gì từ nó? Ngụy Kha Lam cười lạnh nói, chi tiết dự án nằm hết trong đĩa USB và cả thông tin về Phà Nhân. Kiều Tư Thần sững người. Tại khu vui chơi, Phà Nhân vui vẻ đếm những chú chim đang đậu trên đầu Diệp Tiêu. 1, 2, 3, chi. Một lúc sau hai người lại đi thăm thủy cung dưới nước. Thấy chú cá voi dễ thương bơi qua, Phà Nhân không chịu được liền lè lưỡi trợn mắt trêu chọc, lêu lêu lêu. Chú cá voi xấu hổ yên tĩnh nhìn cô. Phà Nhân lại kéo hai mắt Diệp Tiêu xuống, chú cá voi liền tức giận há miệng kêu to. Phà Nhân thích thú bật cười vui vẻ. Đến tối hai người lại chơi tàu lượn. Phà Nhân sợ hãi hét to, a. Diệp Tiêu bên cạnh nhắm chặt mắt. Một lúc sau hai người lại chơi trò vòng tròn đu quay. Phà Nhân chống hai tay lên cửa kính nhìn thành phố về đêm, hai mắt cô sáng rực. Ồ, đứng nhìn cảnh vật bên ngoài từ đây thật đẹp. Diệp Tiêu nhìn cô dịu dàng nói, Phà Nhân, em đã bao giờ nghe truyền thuyết về vòng đu quay chưa? Phà Nhân tò mò hỏi anh. Hả, chuyện gì thế? Diệp Tiêu tay chống cằm nói, có tin đồn rằng những cặp tình nhân mà hôn nhau ở nơi cao nhất vòng đu quay. Phà Nhân quay đầu lại nhìn anh, cô đi đến trước mặt anh rồi khẽ hôn lên môi anh một cái mỉm cười. Sẽ sống hạnh phúc suốt đời phải không? Diệp Tiêu ánh mắt dịu dàng nhìn Phà Nhân. Vòng đu quay của hai người gần đến nơi cao nhất vòng đu quay. Diệp Tiêu nâng cằm Phà Nhân lên. Đời này em không thể thoát khỏi anh được đâu. Nói xong anh liền hôn thật sâu lên môi cô. Ngày hôm sau ở Hồng Kông, Phà Nhân từ trên giường ngồi dậy. Cô dụi dụi mắt mình mấy cái, đột nhiên nghe thấy tiếng động. Phà Nhân liền nhìn sang thì thấy Diệp Tiêu đang làm gì đó. Hả, anh ấy đang làm gì vậy? Cô bước đến gần nhìn thấy anh. Diệp Tiêu,
Đây, nhìn thấy quần áo được sắp xếp gọn gàng cô ngạc nhiên, anh đã gói ghém quần áo lại rồi sao? Diệp Tiêu tiếp tục gập quần áo nói, có gì không đúng sao? Phàn Nhân đi đến cạnh giường giơ điện thoại lên lẩm bẩm. Thật kỳ lạ, Diệp Tiêu, có gì đó xảy ra với thuộc tính phải không? Diệp Tiêu giật mình, Phàn Nhân tiếp tục nói, mình rõ ràng đã chọn một chú chó sói, sao vẫn là chú chó con ấm áp tận tụy? Diệp Tiêu khẽ ho khan một tiếng, ôi không, sắp bị lộ mất rồi. Anh xếp quần áo vào giả bộ nói, gì vậy, em không muốn chế độ này sao? Vậy thì, Phàn Nhân sợ hãi lùi lại phía sau mở to mắt nhìn anh. Diệp Tiêu ôm lấy cô bế lên cười nói, như em mong muốn. Anh bế cô đi về phía chiếc giường đặt cô nằm lên. Diệp Tiêu chống hai tay cạnh đầu cô, anh cúi xuống khẽ chạm mũi vào mặt cô. Phàn Nhân bật cười vui vẻ. Ở công ty công nghệ Alimama, Phàn Nhân đang chăm chú làm việc thì đột nhiên một đồng nghiệp huých tay cô một cái. Cô gái kia chỉ tay về một phía nói, này, Phàn Nhân, nhìn kìa. Phàn Nhân ngẩng đầu lên hỏi, gì vậy? Cô nhìn theo hướng đồng nghiệp kia chỉ thì ngạc nhiên, Ngụy Kha Lam, sao cô ấy lại đến đây? Đừng nói là cô ta lại định nghĩ cách sa thải mình. Đồng nghiệp kia nói nhỏ vào tai Phàn Nhân, khi cậu đi công tác ở Hồng Kông đã bỏ lỡ nhiều tin tức nổi bật đấy. Chúng tôi đều nghi ngờ cô ta có mối quan hệ không đơn giản với Kiều tổng, có khi đó là phu nhân tương lai của tổng tài cũng nên. Phàn Nhân cau mày nói, đừng nói nhảm, đó là điều không thể, cô ta là quản lý của FI. Đúng lúc này một nữ đồng nghiệp đi đến chỗ cô nói, Phàn Nhân, Kiều tổng bảo cô đến phòng ngài ấy. Phàn Nhân khẽ nói, được rồi. Cô đứng dậy cầm cuốn nhật ký thử nghiệm Pokemon lên ôm vào ngực, quản lý Ngụy, lần này tôi sẽ không cho cô cơ hội sa thải tôi đâu. Trong phòng chủ tịch, Kiều Tư Thần đang ngồi nói chuyện với Ngụy Kha Lam thì nghe thấy tiếng gõ cửa vang lên, anh ta khẽ nói, vào đi. Cửa mở ra, Phàn Nhân bước vào nhìn thấy Ngụy Kha Lam cũng ở đây, cô cau mày lên tiếng, Kiều tổng, giám đốc Ngụy, đây là báo cáo mới nhất của trò chơi. Cô đưa cuốn sổ cho Ngụy Kha Lam nói tiếp, giám đốc Ngụy, xin vui lòng xem qua. Ngụy Kha Lam đẩy cuốn sổ lại mỉm cười nói, cô không cần phải đề phòng, chắc có lẽ cô chưa biết, tôi đã xin từ chức ở FI. Phàn Nhân cau mày nhớ lại những lời mà Ngụy Kha Lam nói, không, nói một cách chính xác tôi buộc phải rời đi, tôi tự trách bản thân đã quá liều lĩnh và kiêu ngạo làm hại đến ai đó của Diệp tổng. Nói xong cô ta liền liếc nhìn cô. Phàn Nhân choáng váng, cô ngồi trên sofa cau mày nghĩ, chính xác thì ý của cô ấy là gì, vị Diệp tổng mà cô ấy nói đến có phải là. Đúng lúc này có một giọng nói gọi cô, Phàn Nhân, Phàn Nhân. Phàn Nhân chợt tỉnh táo lại, cô vội lao đến cạnh nhà tắm. Sao, có chuyện gì? Diệp Tiêu ở bên trong nói, anh quên lấy áo choàng, nó ở trong tủ quần áo. Anh mở cửa thò đầu ra ngoài nhìn cô trêu chọc, nếu không thì anh có thể không mặc gì mà ra ngoài. Phàn Nhân tưởng tượng cảnh Diệp Tiêu không mặc gì chạy nhảy bên ngoài há hốc miệng. Cô vội đóng cửa nhà tắm lại, em sẽ đi ngay, cấm ra ngoài. Mặt cô đỏ bừng. Phàn Nhân vội chạy vào trong phòng lục lọi tủ quần áo. Áo ngủ, nó đâu rồi? Đột nhiên một hộp gì đó rơi ra. Phàn Nhân quay đầu lại nhìn, cái này. Cô cầm hộp thuốc nhỏ lên, thuốc này từ đâu ra thế? Cô nhớ lại lần trước Y Thái có đến đây và đưa thứ gì đó cho Diệp Tiêu. Chắc của Y Thái, anh ấy đã để nó ở đây. Bên ngoài tiếng thúc giục của Diệp Tiêu lại vang lên, Phàn Nhân, em đã tìm thấy áo ngủ của anh chưa? Phàn Nhân nhét hộp thuốc vào túi rồi lên tiếng đáp lại, tìm thấy rồi. Gần 8 giờ tối, Phàn Nhân ngồi trên giường nhìn hộp thuốc trong tay nghĩ thầm, có lẽ mình nên gọi cho ảnh. Cô mở cửa đi ra ngoài ban công ấn gọi điện. Một lúc sau đầu dây bên kia vang lên giọng nói lười biếng, xin chào Phàn Nhân, đã muộn rồi, có chuyện gì sao? Phàn Nhân đứng cau mày nói, Y Thái, gần đây anh có nhận bệnh nhân nào không? Y Thái đầu dây bên kia nói, không có, anh vừa về nhà vài ngày trước. Phàn Nhân siết chặt hộp thuốc trong tay, giọng run run, vậy nếu không phải của anh thì là. Phàn Nhân chợt nhớ lại chiều nay Ngụy Kha Lam nhìn cô, tôi nghe nói gần đây cô đang yêu. Lúc đó cô ngạc nhiên hỏi, làm sao mà cô biết? Ngụy Kha Lam hừm lạnh, làm sao tôi biết được, không quan trọng, tôi chỉ muốn nhắc nhở cho cô rằng đừng để tình yêu làm mờ mắt. Phàn Nhân bực bội, chết tiệt, tại sao mình lại nghĩ về người phụ nữ đó? Đầu dây bên kia không thấy cô nói gì. Y Thái thắc mắc hỏi, ê, Phàn Nhân còn ở đó không? Lúc này cửa phòng ngủ của Phàn Nhân mở ra. Đầu dây bên kia Y Thái cười nói, sao thế, em muốn giới thiệu bệnh nhân cho anh à? Diệp Tiêu bước vào trong phòng nhìn cô, Phàn Nhân, anh tắm xong rồi? Phàn Nhân quay đầu lại nhìn anh. Diệp Tiêu đứng dựa vào cửa mỉm cười, em có thể dùng. Đột nhiên anh nhìn thấy hộp thuốc trong tay cô, mắt anh co rụt lại. Phàn Nhân nhìn chằm chằm Diệp Tiêu. Đầu dây bên kia Y Thái thở dài nói, Phàn Nhân, em vẫn ở đó chứ? Thấy Diệp Tiêu đang đi về chỗ mình, Phàn Nhân sốt sắng đáp lại, vâng, em sẽ gọi lại cho anh sau. Diệp Tiêu cau mày nhìn Phàn Nhân, anh giật lấy hộp thuốc trong tay cô, thuốc này. Diệp Tiêu giả bộ sờ lên trán Phàn Nhân lo lắng, em thấy không khỏe à? Tại sao lại cầm hộp thuốc? Phàn Nhân không kịp phản ứng nhìn chằm chằm anh, Diệp Tiêu lo lắng, em có cần đến bệnh viện không? Em không nên uống thuốc mà không có sự chỉ dẫn của bác sĩ. Phàn Nhân thấy anh hiểu lầm vội xoa tay lắp bắp đáp lại, không, đó không phải, em ổn. Cũng đúng, một nhân vật ảo tưởng trong game không thể ốm được. Cô vội trấn an Diệp Tiêu, không sao, chỉ là em nghĩ quá nhiều rồi. Ngày hôm sau, ở công ty công nghệ Alimama, phòng chủ tịch, Phàn Nhân mở cửa bước vào nhìn Kiều Tư Thần, Kiều tổng, anh cần gì à? Kiều Tư Thần chỉ tay vào ghế lên tiếng đáp lại, em ngồi đi, chúng ta đang thiếu nhân sự với một số dự án, vì thế anh cần em đi nghiên cứu thị trường cho anh. Đây là văn bản với một danh sách, họ là những người đánh giá game thủ chuyên nghiệp. Phàn Nhân nhận lấy bảng danh sách, ok. Kiều Tư Thần mỉm cười nói,
Ngoài bảng câu hỏi, em có thể tiết lộ một số thông tin mật cho họ, cố gắng mời họ tới cuộc kiểm tra nội bộ của chúng ta. Phà nhân mở bảng danh sách ra xem. ID game thủ: 1. Voi giận dữ, 2. Hăn băng giá, 3. Phong hành sát, 4. Thịt lợn sashimi, 5. Biến thái mặc đồ trắng. Phà nhân nhìn chằm chằm vào một cái tên, hai mắt cô sáng rực. Phong hành sát, người này không phải là người đánh giá game thủ nổi tiếng sao? Một bậc thầy vĩ đại, phong hành sát game thủ hàng đầu. Kỹ năng chiến đấu và chiến thuật của anh ấy là vô đối, là người khiêm tốn. Mình nghe rằng nhiều người chơi cố mời anh ấy vào đội họ, nhưng mà không thành công. Phà nhân đóng lại tờ danh sách nói, em hiểu rồi, để em làm. Cô nhìn tập tài liệu ám hắc giả nghịch đao trong tay, ở bên khác thư ký đưa cho Diệp Tiêu một tập tài liệu. Diệp tổng, chúng tôi đã phục hồi được tất cả dữ liệu bị virus tấn công trước đây, xin vui lòng xem qua. Diệp Tiêu nhận lấy tập báo cáo, mày nhíu chặt nhìn chằm chằm tập báo cáo trong tay. Kẻ phá hoại nghịch đảo. Diệp Tiêu mở tập tài liệu ra, đây là dự án mà Ngụy Kha Lam chịu trách nhiệm trước khi rời đi. Thư ký vội đáp, vâng, đây là hạng mục quan trọng tiếp theo của công ty. Diệp Tiêu lạnh lùng phân phó, hãy để người thay thế Ngụy Kha Lam gửi tôi bản báo cáo kế hoạch vào ngày hôm sau. Thư ký gật đầu đáp, vâng. Trời chập tối, phà nhân tra chìa khóa vào ổ cười híp mắt, cuối cùng cũng làm xong công việc. Không biết hôm nay Diệp Tiêu làm món gì nữa. Cô mở cửa ra, giang hai tay hét lớn, Diệp Tiêu, em về rồi. Nhìn cả căn nhà yên ắng, phà nhân đi xung quanh nhà tìm anh. Diệp Tiêu, Diệp Tiêu, Diệp Tiêu. Cô cau mày nghĩ, lạ thật, anh ấy đi đâu rồi? Phà nhân mở điện thoại ra, đăng nhập vào trò chơi. Phà nhân mini đi quanh khu rừng gọi lớn, Diệp Tiêu, anh đâu rồi? Thấy Diệp Tiêu mini đang đứng phía trước cô liền chạy đến trước mặt anh. Diệp Tiêu, tại sao anh lại chạy đi đâu vậy? Thấy anh không nhúc nhích gì, cô liền chọc vào ngực anh một cái. Sao anh không nói chuyện với em? Phà nhân cau mày ấn liên tục vào điện thoại. Lạ thật, sao không có phản ứng gì vậy? Đúng lúc cô đang bực bội thì lúc này bên ngoài có tiếng gõ cửa. Xin chào quý cô, đây là chuyển phát nhanh của cô, xin hãy mở cửa để ký nhận. Phà nhân buông chiếc điện thoại xuống, vội bước ra cửa nói, ra đây, đợi chút. Cô mở cửa ra, nhìn thấy người bên ngoài ngạc nhiên. Diệp Tiêu, anh đã đi đâu vậy? Diệp Tiêu nắm lấy tay cô, ôm chặt cô vào lòng. Xin lỗi vì đã khiến em phải đợi. Anh đeo một chiếc vòng khảm đá xanh lên cổ tay cô. Phà nhân giơ tay lên nhìn ngắm chiếc vòng, vui vẻ nói, wow, chiếc vòng đẹp quá. Diệp Tiêu khẽ hôn lên mu bàn tay cô, dịu dàng lên tiếng, quý cô xinh đẹp này, hãy bắt đầu kỷ niệm 100 ngày chúng ta hẹn hò với nhau nào. Bây giờ chúng ta đi trải nghiệm một buổi hẹn hò lãng mạn tối nay nhé. Phà nhân nhìn chằm chằm tấm bản đồ trong tay, cô nhìn xung quanh khu rừng yếu ớt nói, đây là lãng mạn mà anh nói. Anh sẽ không đặt phần quà trong rừng đâu đúng không? Diệp Tiêu hai tay đút túi quần mỉm cười, em cứ nhìn đi rồi sẽ biết. Phà nhân tức giận nhìn tấm bản đồ đi theo đáp lại, liều thôi, ngay cả khi em cần đào xuống hàng trăm mét, em chắc chắn sẽ tìm ra bất ngờ đó. Đi một lúc phà nhân liền kinh ngạc nhìn xuống dưới đất, cái gì? Nhìn mũi tên bằng cánh hoa hồng chỉ về một hướng, cô lắp bắp, đây là. Phà nhân đi theo hướng mũi tên chỉ nói, có vẻ như chúng ta cần phải đi theo mũi tên. Nhìn khu rừng tối tăm trước mặt, phà nhân sửng sốt, hết đường rồi. Cô chợt nhìn thấy ánh sáng yếu ớt sau một tán cây. Phà nhân tò mò đi lên phía trước vén ra nói, có phải ở sau cái này không? Cô kinh ngạc nhìn cả khu rừng trước mặt đều là cánh hoa hồng. Diệp Tiêu nắm lấy tay cô dịu dàng nói, đi thôi, công chúa của anh. Anh nắm tay cô đi trên con đường trải đầy hoa hồng. Đột nhiên phía trước có ánh sáng. Phà nhân hét lên, có ánh sáng. Rồi cô chạy nhanh về phía nơi ấy. Phà nhân ngạc nhiên há hốc miệng, wow, nhìn cả một con đường được thắp sáng lung linh. Phà nhân cảm động ôm miệng, một nơi tuyệt đẹp. Diệp Tiêu ôm lấy eo phà nhân từ phía sau nhìn cô nói, em thích không? Phà nhân hạnh phúc gập mạnh đầu, thích. Đúng lúc này bụng cô lại kêu ọc ọc kháng nghị, cô xấu hổ đỏ bừng mặt. Thấy Diệp Tiêu cười mình, phà nhân tức giận xù lông nói, đừng cười, anh lừa em ra ngoài buổi tối, em còn chưa được ăn, đương nhiên là em phải đói rồi. Diệp Tiêu che miệng cười đáp lại, anh hiểu rồi, là anh chưa đủ chu đáo. Nói xong anh hơi khom lưng xuống nhìn cô nói, hãy để anh bù đắp cho lỗi lầm này. Hai người dắt tay nhau đi trên con đường thắp sáng này. Đúng lúc này điện thoại trong túi áo phà nhân kêu lên có thông báo mới, là thông báo trò chơi. Phà nhân mở ra xem màn hình hiển thị, phúc lợi ẩn đã mở, bữa tối kỷ niệm 100 ngày, phiếu 2, sử dụng không giới hạn trên toàn thành phố, hạn mức không giới hạn. Ghi chú, khi bạn thanh toán, xin hãy quét mã QR, bên dưới còn có một mã QR. Phà nhân ngạc nhiên, phiếu ăn tối, hạn mức không giới hạn trên toàn thành phố. Phà nhân cảm động rớt nước mắt, thông báo này tới kịp thời thật, em tưởng sau đêm nay em sẽ phá sản mất. Diệp Tiêu đằng sau mỉm cười nhìn cô. Phà nhân bước từng bước lên bậc thang, cứ như là bây giờ mình đang ở thiên đường vậy. Nhìn nhà hàng sang trọng trước mặt, phà nhân vui vẻ nói, đến nơi rồi. Cửa mở ra, hai hàng phục vụ cúi người 90 độ nói, xin chào, đây là nhà hàng độc quyền của quý khách, những món ăn ngon được bày biện đẹp mắt trên bàn. Phà nhân không cưỡng lại được thưởng thức một miếng nói, vị CEO bí ẩn của công ty công nghệ IF thật tử tế, trò chơi thậm chí còn đưa ra phúc lợi ngoại tuyến khi ta cần, như là ngài CEO đã lường trước được vậy, ngon quá. Diệp Tiêu cầm ly rượu vang lên, nhíu mày nhìn phà nhân, mặc dù mình đang ở trước mặt cô ấy nhưng không thể. Phà nhân nhai nhồm nhòm thức ăn trong miệng, hạnh phúc nói, em thấy thật biết ơn vị CEO bí ẩn đó, nơi này thật tuyệt vời. Diệp Tiêu thở hổn hển, cảm giác tội lỗi dâng lên, anh cúi thấp mặt xuống gầm lên trong lòng, Diệp Tiêu, bình tĩnh lại. Phà nhân ngẩng đầu lên cười vui vẻ nói, em cũng không biết khi nào sẽ được gặp vị CEO. Diệp Tiêu thở hổn hển, tay anh nắm chặt thành nắm đấm run run, anh quát lên, đủ rồi,
Em không được nhắc đến người đàn ông khác khi đang hẹn hò với anh. Phàn Nhân sửng sốt lo lắng nhìn Diệp Tiêu. Diệp Tiêu, anh vẫn ổn chứ? Diệp Tiêu bỗng tỉnh táo lại. Anh cúi mặt xuống đáp lại, xin lỗi, anh cần phải vào nhà vệ sinh. Không đợi cô trả lời anh liền đứng dậy đi. Phàn Nhân cau mày nhìn bóng lưng Diệp Tiêu. Chuyện gì xảy ra với anh ấy vậy? Trong nhà vệ sinh Diệp Tiêu xả vòi nước rửa mặt, bình tĩnh lại, hai tay anh run run chống trên thành nước. Bình tĩnh, người mà cô ấy nhắc tới là mình, nhưng mình lại bắt đầu ghen tị với chính bản thân. Diệp Tiêu lấy điện thoại ra ấn gọi. Đầu dây bên kia tức giận nói, alo, tại sao cả hai người đều thích gọi tôi vào nửa đêm vậy? Diệp Tiêu nhìn mình trong gương lạnh lùng nói, Y Thái, khi nào tôi mới lấy được thuốc? Cúp điện thoại, Diệp Tiêu nhìn dáng vẻ chật vật của mình trong gương cố gắng hít thở sâu bình tĩnh lại, cô ấy đã khen mình, không có gì để mà ghen, phải không? Diệp Tiêu cài lại cúc áo cổ chỉnh trang lại trang phục một lượt, đến lúc phải trở lại với cô ấy rồi. Phàn Nhân ngồi bên ngoài lo lắng nhìn về phía nhà vệ sinh, có chuyện gì xảy ra với Diệp Tiêu vậy? Anh ấy trông cứ như bị bệnh vậy. Diệp Tiêu bước từ trong nhà vệ sinh ra, anh quay lại chỗ ngồi của mình, thấy Diệp Tiêu cuối cùng đã ra rồi. Phàn Nhân đứng dậy đi đến cạnh anh lo lắng nói, Diệp Tiêu, anh vẫn ổn chứ? Mới nãy, Diệp Tiêu mỉm cười xoa đầu Phàn Nhân, đột nhiên lập trình của anh xảy ra một số lỗi nhưng giờ nó đã được sửa chữa lại rồi, xin lỗi vì đã làm em phải lo lắng. Phàn Nhân nhìn chằm chằm Diệp Tiêu, chắc chắn anh không có việc gì. Cô liền giơ tay ra ôm chặt lấy eo anh, thật tốt khi biết anh vẫn ổn. Ở bên khác, Y Thái cúp điện thoại để sang một bên. Đến lúc để kiểm tra qua một chút rồi, sau đó tôi sẽ kê cho cậu một vài toa thuốc mới, nhưng điều quan trọng nhất bây giờ là anh ta ấn con chuột bàn phím một cái, màn hình máy tính liền xuất hiện, bắt đầu trò chơi. Trong một khu rừng, một chàng trai có tên là người đẹp trai nhất hệ thống này nhìn cô gái đang nướng thịt cười vui vẻ. Chúng ta lại gặp nhau rồi, đúng là định mệnh đã đem chúng ta đến với nhau. Chàng trai chạy đến trước mặt cô gái cười nói, em đang nâng cấp kỹ năng nấu nướng của em à? Phong Hành Sát tức giận, tôi nói là để tôi yên. Chàng trai chạy xung quanh cô gái, đừng tỏ ra xa cách vậy chứ. Tôi không phải là người xấu đâu, chỉ là muốn hỏi em là em có muốn kết hôn không? Em có hứng thú với việc thực hiện thử thách vợ chồng cùng tôi không? Chúng ta có thể cùng chiến đấu theo cách riêng của chúng ta để lên top cùng nhau. Tôi mạnh lắm đấy. Phong Hành Sát tức giận đứng bật dậy lạnh lùng nói, anh có mạnh không? Anh chàng vui vẻ đáp lại, dĩ nhiên. Ồ, ôi, vút một cái, chàng trai có tên người đẹp trai nhất hệ thống này liền nằm bấp tỉnh dưới đất. Phong Hành Sát tay cầm một cây giáo lạnh lùng nói, tôi sẽ lấy những vật phẩm này đi như một lời xin lỗi. Thanh kiếm sắc bén, khiên, tinh chất thạch cỏ, vật phẩm phép thuật, đá hồi máu, hòn đá từ mắt của Phượng Hoàng. Lấy xong Phong Hành Sát liền lạnh lùng quay lưng rời đi. Chàng trai nằm dưới đất khóc không ra nước mắt, vật phẩm của tôi. Trong căn phòng tối om, màn hình máy tính liền xuất hiện dòng chữ, bạn có muốn thoát trò chơi không? Người đó liền ấn có. Đột nhiên bên góc màn hình liền xuất hiện thư mời. Người đó ngạc nhiên, thư mời, công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Alimama, thư mời tham gia dự án trò chơi mới. Phàn Nhân, fanny.in a.123456.com, nhấn vào để xem thư chi tiết. Người đó liền bấm vào xem thử. Gửi tiêu diệt đối thủ với cơn gió, một sự cố nghiêm trọng đang ẩn nấp trong bóng tối. Chúng tôi cần những người thông minh và dũng cảm ám hắc giả. Bạn nhận được thư mời này vì bạn là người được chọn. Những màn trình diễn trong trò chơi đã khiến bạn trở nên nổi bật. Ám hắc giả là trò chơi hành động phiêu lưu. Một đất nước có tên hư vô, tọa lạc gần cổng địa ngục, vô số những thế lực tà ác xuất hiện và sẵn sàng để gây ra hàng tá những thiệt hại nghiêm trọng. Ám hắc giả là lá chắn phòng vệ cuối cùng, ở dưới làm tấm poster ám hắc giả nghịch đao. Người đó thấy vậy khẽ nói, vậy ư, dài thật đấy, chẳng phải đây là lần đầu tiên mình đọc được một loạt giới thiệu về trò chơi chi tiết như thế này trong thư mời sao? Ở bên này, Phàn Nhân mở cửa vui vẻ bước vào, à hôm nay em siêu hạnh phúc luôn. Đúng lúc này điện thoại của cô lại kêu lên. Phàn Nhân mở ra xem thì thấy có một tin nhắn mới, cô ấn thử vào xem, nhìn thấy tin nhắn Phàn Nhân liền sửng sốt, địa chỉ của tôi là ít, quá là dài dòng, tôi sẽ nói chuyện với bạn trực tiếp. Cô không dám tin há hốc mồm nói, đại thần vừa trả lời thư của em. Trong một khu phố tối tăm không có người qua lại, Phàn Nhân đội một chiếc mũ trên đầu sợ hãi, trông tối và u ám quá. Cô dừng lại trước một tòa nhà nghĩ thầm, có lẽ là tòa nhà này. Phàn Nhân leo cầu thang bộ lên tầng 4, đại thần sống ở đây thật sao? Cô dừng trước cửa một căn nhà do dự một lúc, cô liền giơ tay lên gõ cửa, bên trong có một giọng nói vang lên, ai đó? Phàn Nhân đứng bên ngoài cười nói, xin chào, tôi là Phàn Nhân đến từ công ty công nghệ Alimama, tôi đã có liên lạc với bạn qua mạng trước đây ạ. Cửa hơi hé mở, Phàn Nhân nghĩ thầm, bên trong tối quá, mái tóc dài trắng khẽ đung đưa. Phàn Nhân kinh ngạc nhìn Phong Hành Sát trước mặt. Phong Hành Sát lười biếng nói, tôi đã đợi cô lâu rồi đấy, mời vào, căn nhà sạch sẽ ngăn nắp. Phong Hành Sát đi đến tủ lạnh, Phàn Nhân cũng đi theo sau. Mình chưa bao giờ nghĩ rằng người chơi nổi tiếng hàng đầu này lại là một cô gái, cô ấy cũng rất cao, nhưng vẻ ngoài của cô ấy trông như. Phàn Nhân kéo vành mũ của mình xuống liếc nhìn trộm, cô ấy bị bệnh bạch tạng sao? Không có gì ngạc nhiên khi cô ấy không bao giờ để lộ khuôn mặt của mình trong khi livestream game. Phong Hành Sát liếc nhìn Phàn Nhân giơ một chai nước lên hỏi, cô có muốn uống chút nước không? Phàn Nhân vội xua tay từ chối, à không, cảm ơn Trình tiểu thư. Phong Hành Sát quay đầu lại nhìn Phàn Nhân cau mày nói, cô kêu tôi là tiểu thư ư? Phàn Nhân cười nói, vâng, tiểu thư. Phong Hành Sát khẽ mỉm cười không nói gì. Hai người đi đến bàn máy tính, Phong Hành Sát cầm tai nghe lên, cô có hay chơi game không? Phàn Nhân gật đầu, tôi thường xuyên chơi game và tôi còn là fan của cô nữa, tôi luôn xem những lần cô livestream. Tôi thích nhất là trận năm ngoái,
Phong Hành Sát nhìn Phà Nhân khẽ nói, "BK hay cùng đội?" Phà Nhân kinh ngạc, "Hả? Chơi trùng á? Bây giờ sao?" Ở bên khác trong một tòa nhà cao tầng, ở phòng tư vấn, Y Thái ngồi trên ghế ghi chép, cảm xúc tối hôm qua vượt ngoài tầm kiểm soát à? Có vẻ như, nhưng đó là một dấu hiệu tốt, liệu cô ấy có để ý không?" Diệp Tiêu vỗ trán mệt mỏi lên tiếng, "Tôi nói dối cô ấy rồi, và việc này chưa bị nghi ngờ." Y Thái quay chiếc bút trên tay, "Cậu không thể tiếp tục che giấu sự thật được đâu, tôi nghĩ cậu nên nói sự thật cho cô ấy biết." Diệp Tiêu kích động đứng bật dậy, "Tôi biết, nhưng lúc này không phải là thời điểm thích hợp, tôi không muốn mạo hiểm, cậu hiểu chứ?" Y Thái nheo mắt nhìn Diệp Tiêu, anh ta gõ bút xuống cuốn sổ, "Bình tĩnh lại nào, kiềm chế cảm xúc của cậu lại." Diệp Tiêu tỉnh táo lại thở ra một hơi, "Xin lỗi, có thể là do dạo này tôi uống thuốc không đúng giờ." Y Thái tay chống cằm nhìn anh, "Vấn đề không phải vì thuốc." Diệp Tiêu liếc nhìn Y Thái cau mày, "Ý cậu là sao?" Y Thái đóng lại cuốn sổ, "Đây là một hội chứng Asperger, chỉ sử dụng thuốc không thì chẳng có tác dụng với cậu." Anh ta đứng dậy nhìn Diệp Tiêu nói tiếp, "Tôi đã biết cậu nhiều năm rồi. Hội chứng này của cậu đã được chữa trị đến một giai đoạn đáng kể, nguyên nhân gây ra sự tái phát này là do Phà Nhân." Y Thái chỉ tay vào ngực Diệp Tiêu, Diệp Tiêu sững người ôm lấy ngực của mình. Y Thái phân tích cho Diệp Tiêu hiểu, hội chứng Asperger rất dễ có những cảm xúc không ổn định và sự can thiệp của thuốc không thể chữa khỏi nó được. Trách nhiệm chính của tôi chính là làm ổn định lại tinh thần của bệnh nhân, nhưng cậu đã không điều khiển được cảm xúc của mình từ khi gặp Phà Nhân, chưa kể rằng cậu đã nói dối cô ấy. Giả sử cậu không nói dối cô ấy, cậu có nghĩ Phà Nhân có thể chấp nhận một người đang mắc hội chứng này không? Y Thái vỗ nhẹ lên vai Diệp Tiêu, "Diệp Tiêu, với cương vị là một người bạn, một vị bác sĩ, tôi phải nói thẳng ra." Diệp Tiêu lạnh lùng nói, "Y cậu là sao?" Y Thái cau mày, "Diệp Tiêu, nếu cậu muốn tình trạng của mình có tiến triển hơn, lựa chọn duy nhất của cậu chính là rời bỏ Phà Nhân." Diệp Tiêu nheo mắt lại tức giận đấm Y Thái bay về phía sau ngã đổ cả ghế. Y Thái ngồi dậy lau vết máu khóe miệng, "Ui ra." Diệp Tiêu đi đến lạnh lùng lên tiếng, "Y Thái." Y Thái cau mày nhìn Diệp Tiêu, Diệp Tiêu nhìn anh ta cảnh cáo, "Tôi không muốn nghe cái chuyện nhảm nhí này một lần nào nữa, nhớ này, tôi sẽ không rời bỏ Phà Nhân. Không bao giờ." Y Thái choáng váng nhìn Diệp Tiêu, thấy anh bỏ đi Y Thái vội gọi, "Này Diệp Tiêu." Nhưng đáp lại anh ta là tiếng đóng cửa rầm một cái. Y Thái ngồi dưới đất một lúc lâu, một lúc sau anh ta đứng lên lau khóe miệng chảy máu của mình, "Đúng là phục cậu luôn, đánh mạnh thật đấy." Rách cả môi. Ở bên khác, trận đấu bắt đầu, tiếng gõ bàn phím lạch cạch vang lên liên hồi. Phong Hành Sát giơ kiếm nhảy lên. Agu, tiểu cô nương thấy vậy sợ hãi khuya khuya tay kêu lên, "Chị ơi, tha cho em đi." Nhưng đáp lại là một nhát chém vô tình. Phong Hành Sát cầm thanh kiếm đứng hiên ngang ở đó. Tiểu cô nương yếu ớt nói, "Chị thật là tuyệt vời." Nói xong liền ngã ra đất. "Vũ khí của chị." Phong Hành Sát liền ném cho tiểu cô nương một thứ gì đó. Tiểu cô nương liền hồi sinh chỉ tay vào thanh kiếm, "Hình như em chưa thấy chị dùng nói livestream bao giờ." Phong Hành Sát nhớ lại cảnh hôm trước cướp được từ chàng trai có tên người đẹp trai nhất hệ thống này. Phong Hành Sát khẽ nói, "Cái này là loại mới, nhưng nó dùng cũng khá là tốt." Tiểu cô nương vui vẻ nói, "Em không địch nổi chị đâu, tại sao chúng ta không bàn luận nhiều hơn về chuyện hợp tác nhỉ?" Rồi cô lắc lắc tay Phong Hành Sát làm nũng, Chị." Phong Hành Sát bỏ tay nghe xuống nhìn sang phía Phà Nhân khẽ nói, "Này." Phà Nhân bỏ tay nghe xuống đáp, "Vâng." Phong Hành Sát đi đến cạnh cô, tay chống lên ghế sau lưng Phà Nhân. Phà Nhân ngơ ngác nhìn khó hiểu. Bỗng Phong Hành Sát nắm lấy tay cô đặt lên ngực mình, "Em có cảm thấy nó không?" Phà Nhân cả người run rẩy, Cái gì cơ? Cái gì cơ?" Phong Hành Sát ghé sát mặt Phà Nhân, "Tôi là anh." Bùm một cái đầu Phà Nhân nổ tung, cô lắp bắp nói, anh là đàn ông." Diệp Tiêu đi bộ trên đường, anh vừa đi vừa nghĩ, không thể mạo hiểm được. Đột nhiên nghe thấy tiếng chó sủa, Diệp Tiêu liền dừng bước chân lại. Anh quay mặt sang nhìn tiệm thú cưng đằng trước, nhìn chú cún con lông trắng muốt nhìn anh kêu gâu gâu liên tục. Diệp Tiêu thở dài một tiếng. Một cô bé mặc bộ đồ một chú cún con khẽ chạm lên tay cậu bé. Cậu bé mặt mũi đầy thương tích lật tay lại nắm lấy bàn tay cô bé. Cô bé thấy cậu bé nắm lấy tay mình thì vui vẻ nói, "Cuối cùng cậu cũng có phản ứng lại với tôi." Cậu bé cau mày, "Cậu." Cô bé nhảy vồ đến ôm lấy cậu bé, cọ mặt liếm mặt cậu bé vui vẻ nói, "Bố không có nói dối mình." Dáng vẻ của một chú cún có sức mạnh hàn gắn trái tim con người. Cô bé nhảy lên giang hai tay ra cười tươi, "Này, chúng ta làm bạn nhé." Cậu bé hai má ửng đỏ nhìn cô bé dễ thương trước mặt, quay lại hiện thực. Diệp Tiêu chống tay lên cửa kính nhìn chú cún con ngoan ngoãn đáng yêu trước mặt, cảm xúc hỗn độn. Ở bên khác Phong Hành Sát đứng dựa vào cửa nói, "Cô phải về rồi sao? Không muốn ở lại chơi thêm vài hiệp nữa à?" Phà Nhân nghĩ thầm, mình gần như đã bị đánh suýt chết. Cô vội xua xua tay, không, để lần tới đi, tôi phải về báo cáo công việc, cảm ơn những gợi ý của anh hôm nay." Phong Hành Sát nghe vậy liền nói, "Tạm biệt." Phà Nhân đi xuống dưới tòa nhà thì điện thoại cô bỗng kêu tinh một cái. Cô cầm điện thoại lên, thông báo trong game. Cô mở thông báo ra, màn hình liền xuất hiện thông báo, "Hệ thống thú cưng được khởi động, hãy tới và cùng bạn trai của bạn ấp trứng thú cưng nào." Phà Nhân khó hiểu, thú cưng. Phà Nhân liền ấn vào xem, màn hình liền xuất hiện, đăng nhập thế giới thú cưng. Thế giới thú cưng, Diệp Tiêu mini đang ngồi trên một quả trứng to đùng. Phà Nhân mini thấy quả trứng to gấp trăm lần người mình thì ngạc nhiên, "Cái này to quá, sao mà chúng ta ấp nó được?" Diệp Tiêu mini liền nhảy xuống nắm lấy tay cô nói, "Dĩ nhiên là chúng ta sẽ dùng tình yêu để ấp nở nó rồi." Nói xong anh liền hôn nhẹ lên trán cô. Đúng lúc này quả trứng bắt đầu có vết nứt.
Tiếng răng rắc vang lên liên tục, một chốc sau quả trứng liền vỡ ra làm đôi, bên trong liền xuất hiện một chú rồng con. Wow, một chú rồng. Diệp Tiêu mini nhìn cô hỏi, em có thích bất ngờ này không? Phàm Nhân mini hai mắt sáng bừng đồng ý. Ó, Phàm Nhân bật cười gian xảo, mình thích thực thể hơn là thú nuôi à? Trời đã tối. Phàm Nhân mở cửa ra vui vẻ nói, Diệp Tiêu, em về rồi đây. Thấy anh đang ngồi trên ghế đọc sách, cô liền thần thần bí bí đi đến. Nhìn này, em có một bất ngờ cho anh. Phàm Nhân liền lấy hộp quà sau lưng ra giơ lên trước mặt Diệp Tiêu. Ta ra, để thưởng cho việc hôm nay ấp nở được thú cưng, em cũng có đồ tốt cho anh nè. Diệp Tiêu khẽ cười nhìn Phàm Nhân cười vui vẻ, anh đứng dậy mở hộp quà ra. Diệp Tiêu bất lực nhìn bộ trang phục trong tay, đây là, cái này cho anh hả? Phàm Nhân hai mắt long lanh đáng thương nhìn anh. Em vẫn luôn thích thú cưng nhưng nhà em không cho em nuôi, em còn thích cả cảm giác được chơi đùa cùng thú cưng nữa. Diệp Tiêu khó xử sờ sờ má, Phàm Nhân cầu xin, Diệp Tiêu, anh sẽ thành toàn cho ước mơ nhỏ bé của em mà, đúng không? Diệp Tiêu không chống đỡ nổi ánh mắt cầu xin của cô, lắp bắp đáp lại, được rồi. Một lúc sau Phàm Nhân sốt ruột đi đi lại lại, anh ấy làm gì mà lâu thế? Đúng lúc này cửa cạch một cái mở ra, Phàm Nhân quay đầu sang nhìn, tới rồi. Cô háo hức chờ mong nhìn qua, hai má cô đỏ bừng. Diệp Tiêu hông quấn một tấm vải màu đen, trên đầu còn có hai chiếc sừng dài, cổ đeo dây chuyền hình răng nanh. Anh nhìn cô khẽ nói, chủ nhân, xin lỗi đã để ngài chờ lâu. Diệp Tiêu hóa thân thành một con rồng to lớn đi đến trước mặt Phàm Nhân, em có hài lòng không? Phàm Nhân hai mắt sáng rực, thân hình này tuyệt quá, đẹp quá trời. Nhưng cô vẫn giả bộ quay mặt đi nói trái lòng, không tệ. Diệp Tiêu nắm lấy cằm cô khẽ nói, ồ, chỉ là không tệ thôi ư? Phàm Nhân nhìn chằm chằm vào mắt Diệp Tiêu, hai má đỏ bừng, à thì nó hợp với anh. Diệp Tiêu khẽ mỉm cười, anh hôn nhẹ lên môi cô một cái dịu dàng. Đây là phần thưởng cho việc thật lòng. Phàm Nhân hửng một tiếng, ánh mắt cô dán chặt vào thân hình cường tráng cơ bắp cuồn cuộn của Diệp Tiêu, nhìn cần cổ quyến rũ, bìn bờ lưng rắn chắc của anh đều khiến cô không thể cưỡng lại được. Nhìn chiếc đuôi nhỏ sau mông Diệp Tiêu, hai mắt Phàm Nhân sáng bừng, lúc mua sao mình không phát hiện có một cái đuôi nhỏ ở đó nhỉ? Nó siêu dễ thương. Thấy cô ngây dại ngồi đó, Diệp Tiêu khẽ gọi, Phàm Nhân, Phàm Nhân, Phàm Nhân. Lúc này cô mới phản ứng lại. Diệp Tiêu đặt cốc nước xuống bàn, anh khoanh hai tay trước ngực nhìn cô. Em đã nhìn chằm chằm vào tôi từ nãy đến giờ, có phải em đang có ý đồ xấu xa gì đó? Bị anh nói trúng tim đen. Phàm Nhân xấu hổ lắp bắp, tôi không. Diệp Tiêu chống tay vào ghế, ghé sát mặt xuống nhìn Phàm Nhân, vậy tôi có một chút thất vọng, dù sao thì, chủ nhân, hôm nay em chưa sủng hạnh tôi. Phàm Nhân ngạc nhiên mở to mắt ra, cứu với. Không để cho cô kịp phản ứng, Diệp Tiêu liền đặt lên môi cô một nụ hôn sâu, ai có thể cưỡng lại điều này chứ? Ở một bên khác, Phong Hành Sát đang ngồi trước máy tính gõ bàn phím lạch cạch, trong màn hình máy tính Phong Hành Sát rút kiếm ra, ánh mắt lạnh lùng chém chết một con lợn rừng. Làm xong cô liền cất kiếm vào vỏ. Đúng lúc này đẹp trai nhất server lại xuất hiện, nhìn cô cười tươi nói, cô gái. Phong Hành Sát ánh mắt nheo lại, cô rút thanh kiếm ra chĩa về chàng trai kia. Đẹp trai nhất server sợ hãi vội lùi lại phía sau, nước mắt ngắn nước mắt dài, đừng giết tôi. Phong Hành Sát cất kiếm vào vỏ lạnh lùng, anh thật phiền phức. Đẹp trai nhất server cười lấy lòng, tôi rất chân thành, có thể tôi không có cơ hội làm đồng đội, nhưng cô có thể trả lại vũ khí cho tôi không cô gái? Thấy Phong Hành Sát không trả lời, đẹp trai nhất server chậm rãi tiến lại gần, cô có đang nghe không? Thấy không có động tĩnh gì, đẹp trai nhất server chọc chọc vào cánh tay Phong Hành Sát, hello, nói chuyện với tôi đi. Nhưng cũng không có hồi âm nào. Đẹp trai nhất server nụ cười cứng lại, hắn đặt tay lên vai Phong Hành Sát sờ cằm nghĩ, đừng bảo rằng cô ấy đã mất kết nối. Phong Hành Sát bỏ tay nghe xuống, thấy điện thoại rung lên, có người gọi đến, anh ta liền tiện tay bật nghe. Đầu dây bên kia liền nói, Thành Phong, dạo này có thời gian không? Tôi muốn hẹn gặp cô. Ở bên khác Ngụy Kha Lam khẽ mỉm cười, được, tôi sẽ gặp anh sau. Trời tối muộn, căn phòng mới treo một bức ảnh mới, bức ảnh chụp hai người dạo chơi thủy cung dưới nước lúc ở Hồng Kông. Trong bức ảnh Phàm Nhân đang làm mặt xấu trêu chọc chú cá voi Lêu Lêu. Lúc này Phàm Nhân đang ngồi nghịch điện thoại, màn hình hiển thị hướng dẫn nuôi dưỡng rồng con. Bạn có muốn nuôi rồng con của mình phát triển nhanh, hãy tương tác với nó để nhận được nhiều tình cảm hơn, vuốt ve sừng rồng, ôm cơ thể nó, vuốt lông đuôi nó, còn rất nhiều hành động tương tác khác đang chờ bạn mở khóa. Giao diện nhà thú cưng, cho rồng con uống sữa, tắm massage cho rồng con. Phàm Nhân thích thú ấn cạch cạch điện thoại. Một lúc sau cô buồn chán nghĩ thầm, cách màn hình chán ghê. Đầu cô chợt lóe lên, chi bằng. Nhìn Diệp Tiêu ngồi bên cạnh, Phàm Nhân khẽ vươn tay ra chạm nhẹ vào sừng của anh, thật tuyệt khi chạm vào sừng rồng. Đúng lúc này điện thoại của cô lại kêu lên có thông báo mới. Phàm Nhân quay đầu sang với lấy chiếc điện thoại xem thử, màn hình hiển thị bạn vừa có tương tác với bạn trai Diệp Tiêu của bạn, tình yêu cộng 1. Việc này cũng được cộng á. Phàm Nhân cười gian xảo, cô quay đầu sang vươn tay ra về phía Diệp Tiêu, hai má cô ửng hồng. Khi tay cô sắp chạm vào cánh tay rắn chắc của anh, đột nhiên tay cô đã bị Diệp Tiêu túm lấy. Diệp Tiêu nhìn cô mỉm cười nói, chủ nhân của tôi. Anh kéo mạnh Phàm Nhân vào lòng mình. Phàm Nhân ngồi trong Diệp Tiêu, cô xấu hổ cúi thấp mặt xuống, hai má đỏ bừng, tim cô đập thình thịch liên hồi không thể kiểm soát được. Diệp Tiêu nói nhỏ vào tai cô, nếu em muốn chạm vào thì không cần thiết phải quá cẩn thận đâu, dù sao thì thân mật với chủ nhân là trách nhiệm của pet mà. Nói xong Diệp Tiêu liền hôn lên đôi môi đỏ mọng của Phàm Nhân. Phàm Nhân kêu thầm trong lòng, ôi, mình không thể chịu được nữa. Cuốc nước trên bàn bị đổ nước trong cốc chảy lênh láng khắp mặt bàn. Ở một bên khác, Ngụy Kha Lam ngồi trước bàn làm việc chăm chú đánh máy. Lúc này điện thoại của cô ta bỗng hiển thị thông báo có tin nhắn mới.
Ngụy Kha Lam mở lên xem. Ngày công bố dự án trò chơi mới Kẻ hủy diệt nghịch đao của công ty FI đã được xác nhận sẽ diễn ra vào ngày 29 tháng 10. Ngụy Kha Lam trầm tư, thứ bảy tới à? Cô ta khẽ cười bấm gọi cho Kiều Tư Thần. Kiều Tư Thần đang ngồi trước máy tính cau mày lên tiếng, "Xin chào, đã khá trễ rồi đấy, có chuyện gì sao giám đốc Ngụy?" Ngụy Kha Lam mỉm cười nói, "Xin lỗi, làm phiền anh nghỉ ngơi rồi hả chủ tịch Kiều?" Cô ta nhìn tấm lịch trên bàn nói, "Tôi chỉ muốn hỏi về tiến độ thôi, cuộc kiểm tra nội bộ game người bóng tối nghịch đao diễn ra như thế nào rồi?" Kiều Tư Thần bình tĩnh nói, "Yên tâm đi, mọi thứ vẫn tiến triển bình thường." Ngụy Kha Lam đặt cuốn lịch xuống, "Tôi tin vào năng lực làm việc của anh, nhưng anh cũng biết, chúng ta là một công ty mới với nguồn vốn eo hẹp, kéo dài mãi thì tốn kém lắm." Kiều Tư Thần cau mày, "Vậy ý của cô Ngụy là?" Ngụy Kha Lam bấm bút, "Tôi muốn trò chơi này ra mắt sớm hơn." Cô ta khoanh bút bi vào ngày 29 trên cuốn lịch nói tiếp, "Ngày mai anh có rảnh không? Tôi có thể gặp anh và bàn về việc này không?" Ngày mới đã đến, ánh mặt trời bắt đầu nhô lên cao, trên chuyến xe buýt chật ních người, đến công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Alimama, có tiếng thang máy đang chạy lên. Bên trong thang máy là Giỏ Phàn Nhân, cô không ngừng suy nghĩ về anh Diệp Tiêu, anh ta, cô nghĩ đến hình ảnh anh cởi trần, bịt mắt, chợt ngã ngửa về phía sau. Lúc này cô hét lên rồi vội vàng tóm lấy cánh tay anh kêu cẩn thận, theo quán tính hai người đã ngã, ấy vậy mà cô đã ngã lên người anh, bịt mắt của Diệp Tiêu cũng bị tuột ra. Lúc này đây cả hai người rất gần với nhau, mà đối mặt khiến cô đỏ mặt không thôi, liệu tôi có thể? Hai người lại tiến gần sát lại với nhau hơn, anh nói tiếp, "Ở bên em mãi mãi không?" Thế rồi cô ngã trùng hợp hôn lên môi anh, nghĩ đến đây cô đỏ mặt bốc khói vô cùng ngượng ngùng mà hét toáng lên. Hai người bên cạnh nhìn chẳng hiểu gì, Phàn Nhân nghĩ, làm sao anh ta có thể tán tỉnh mình như vậy? Bầu trời hôm nay trong lành nắng ấm, vào đến văn phòng, cô chăm chỉ ngồi vào bàn làm việc, chợt có một chồng tài liệu siêu to đặt lên bàn cô. Cô ngớ người hỏi, "Đây là gì vậy?" Cô đồng nghiệp sắp thở không ra hơi đáp, "Mình rất tiếc phải thông báo cho cậu, bắt đầu từ hôm nay, cậu sẽ phải bật chế độ làm thêm giờ." Phàn Nhân không ngừng đổ mồ hôi, "Có chuyện gì thế?" Cô đồng nghiệp thở dài, "Chỉ vừa nhận được thông báo, người bóng tối nghịch đao sẽ ra mắt sớm hơn dự kiến trước đó." Chuyển sang ngày 29 tháng 10, đối tác đã gây áp lực vào sáng hôm nay, họ hoàn toàn không tính tới khối lượng công việc của chúng ta, cô như muốn khóc cạn nước mắt. "Có lẽ chúng ta sẽ sống trong công ty cả tuần này mất." Đồng hồ chỉ 8 giờ 52 phút tích tắc trôi qua, Phàn Nhân không ngừng làm việc, nhanh chóng đã 13 giờ 34 phút. Cô vẫn cật lực chăm chỉ làm việc, bàn làm việc chi chít giấy tờ lộn xộn, Phàn Nhân mệt mỏi, thờ thẫn như người mất hồn, cô hét lên rồi nằm lên bàn, "Sao lại nhiều quá vậy?" Bỗng có tiếng rung rung, là tiếng điện thoại, cô không biết lại là ai kiếm mình nhỉ. Cô cầm điện thoại lên xem, là bạn trai của cô đã gửi đến cô một tin nhắn mới, mở lên xem mà cô vui sướng. Cứ như Diệp Tiêu đang bế cô trên tay ân cần hỏi han, "Đã buổi trưa rồi, em có ăn chưa đúng giờ không đấy?" Cô đáp, "Em quá bận không có thời gian ăn. Dự án mới của công ty sẽ được ra mắt sớm hơn kế hoạch, bây giờ mọi người trong văn phòng đều đang rất bận rộn." Anh dịu dàng ôm lấy cô vào lòng, cô than thở, "Em chắc chắn tối nay lại phải tăng ca." Anh an ủi, "Không sao đâu, anh sẽ qua với em đêm nay." Phàn Nhân gật đầu, "Ok ok." Có người gọi cô Phàn. Cô quay lại nhìn, là Ngụy Kha Lam, "Tôi mới thấy cô nên muốn qua chào hỏi, có lẽ cô vẫn chưa ăn đúng không?" Chợt ánh mắt của Ngụy Kha Lam mở to ra. Cô đã nhìn thấy tin nhắn của Phàn Nhân nhắn với bạn trai mà vô cùng kinh ngạc. Phàn Nhân khó hiểu nhìn cô ấy rồi nhìn vào điện thoại, vội vàng cô úp điện thoại lại rồi hỏi, "Cô đang tìm tôi à?" "Cô Ngụy." Ngụy Kha La đáp, "À chỉ qua chào cô thôi, cô đã làm việc rất chăm chỉ, hy vọng là trò chơi sẽ được ra mắt đúng hẹn." Nói rồi cô ấy rời đi, khiến cho Phàn Nhân vô cùng khó hiểu lạ thật. Tại công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ FV, cốc cốc cốc, tiếng gõ cửa ở phòng tổng giám đốc. "Vào đi." Kẻ hủy diệt nghịch đao đã bước vào giai đoạn điều chỉnh thử nghiệm cuối cùng, đây là tài liệu ra mắt, Diệp Tiêu khen ngợi tốt, anh cầm lên xem qua. Ngày 29 tháng 10, ra mắt đúng 10 giờ sáng, tôi không muốn thấy bất kỳ sai lầm nào xảy ra. Vâng. Đúng lúc này điện thoại anh rung lên, là Ngụy Kha Lam gọi đến. Diệp Tiêu liếc nhìn qua, bên kia đầu dây chào hỏi, "Diệp Tiêu, lâu rồi không gặp, tối nay anh có rảnh gặp em không?" Diệp Tiêu hỏi cô là có chuyện gì vậy. Ngụy Kha Lam chỉ nói cứ coi như là sự bù đắp của em trong ngày đó khi bỏ đi mà không nói lời nào, lý do này hợp lý chứ? Diệp Tiêu chỉ lạnh lùng đáp, "Không cần đâu." Ngụy Kha Lam có chút buồn nhưng có lẽ đã lường trước được, cô híp mắt lại, "Anh có cần tuyệt tình như vậy không? Nếu em chỉ muốn gặp anh một lần nữa." Diệp Tiêu nói tiếp, "Tối nay tôi có hẹn rồi." Ngụy Kha Lam bị từ chối thẳng thừng vô cùng tức giận, không cam tâm. Nhớ đến tin nhắn của Phàn Nhân và anh và cả lúc Phàn Nhân úp điện thoại lại rồi hỏi có chuyện gì không, cô quyết định đi vào vấn đề chính. "Diệp Tiêu, em không vòng vo nữa, em thích anh." Ngay từ đầu, lần đầu chúng ta gặp nhau là lúc cô mới vào làm việc, Diệp Tiêu bắt tay chào mừng cô đến với công ty công nghệ FI, nhớ đến những lúc cô quan tâm pha cà phê cho anh. Cô nói tiếp, "Em đã luôn nghĩ về anh." Cô nói ra với tất cả sự yêu thương, "Bởi vì em thích anh, em mới tự nguyện đồng hành cùng anh." Rồi ánh mắt trở nên đượm buồn, "So với Phàn Nhân, em là người hiểu anh, và người luôn sát cánh bên anh cũng chính là em." Diệp Tiêu không ngần ngại mà nói ra, "Người tôi yêu chính là Phàn Nhân." Cô uất hận quát lên, "Về sự nghiệp hay tình cảm, em đều có thể dành những điều tốt hơn nhiều cho anh." Diệp Tiêu trầm mặt nói, "Cô biết câu trả lời của tôi mà." Nói rồi anh tắt máy không muốn dài dòng thêm. Nhìn thấy cuộc gọi kết thúc, Ngụy Kha Lam lặng người đi đôi chút. Tại thành phố tấp nập người, dòng thời gian cứ thế trôi,
chuyển đến văn phòng làm việc của Phàn Nhân. Cuộc khảo sát nội bộ người bóng tối nghịch đao sẽ kết thúc vào tối nay. Cô đã hoàn thành thông tin phản hồi chưa? Cô bằng tốc độ thần tốc không ngừng gõ cộc cộc trên bàn phím. Cho tôi thêm chút thời gian nữa. Đại thần, làm ơn xuất hiện đi. Ý kiến phản hồi về game đã nhận rồi đó, chỉ là không chắc chắn một vài điểm thôi. Em muốn gặp sếp để nói về điều đó. Bây giờ sếp rảnh chứ ạ? Bên kia nhắn lại, rảnh, qua đi, tới ngay, tại một nơi khác. Tiếng bước chân cộp cộp bước lên cầu thang, cô ấy gõ cửa. Trình Phong mở cửa ra vô cùng bất ngờ, anh ấy hỏi sao lại là cô. Ngụy Kha Lam tháo mắt kính xuống đáp, tôi có việc muốn nhờ anh, không mời vào à? Trình Phong gọi cô vào nhà đi. Ngụy Kha Lam hỏi, nghe nói anh vừa nói hình như anh có hẹn với người khác. Anh ta đáp đúng vậy. Ngụy Kha Lam lấy ra một xấp giấy, bây giờ tôi sẽ không vòng vo nữa, anh biết đấy. Công ty chúng tôi nhấn mạnh vào bảo mật, thỉnh thoảng lại tổ chức hoạt động diễn tập an ninh mạng. Anh ta nhìn lại miệng thì hút ly nước, còn anh thì lại có kinh nghiệm về chuyên ngành này. Cô mỉm cười nói, vì vậy tôi muốn mời anh tới làm một hacker và thực hiện bài test tấn công mạng lưới công ty. Cô đưa ra tài liệu về công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ FI bài test an ninh. Buổi chiều hoàng hôn, cánh chim bay đảo lượn trên bầu trời. Sau khi bàn bạc xong, Ngụy Kha Lam rời khỏi phòng không quên nhắn nhủ thêm, bài test an ninh mạng công ty chúng tôi nhờ cả vào anh nhé. Cô đưa tay về phía anh, tiền sẽ được chuyển vào tài khoản của anh tối nay, hợp tác vui vẻ. Ngược lại anh ta lại thờ ơ lạnh lùng, khoanh tay chỉ một tiếng đáp lại. Ngụy Kha Lam cũng không chất nhất, cười mỉm, chủ nhật này tôi sẽ tới gặp anh. Cô nhanh chóng xuống cầu thang rời khỏi khu chung cư, chợt nhìn xuống phía dưới thì thấy một người quen quen đang đi lên. Nhìn bóng lưng cô đoán chắc đó chính là Phàn Nhân. Cô nhìn chăm chăm vào Phàn Nhân, như một cơn gió nhẹ cô ta đã tránh mặt nấp vào một bên tường. Phàn Nhân đi đến, rồi bước lên cầu thang mà không nhận ra sự xuất hiện của Ngụy Kha Lam. Cô bước ra hừ lạnh, thì ra cô ta là người mà Trình Phong hẹn. Phàn Nhân đến nhà, Trình Phong cắm USB vào máy, rồi dê chuột đến mở thư mục phản hồi về người bóng tối lên xem. Có chuyện gì mà cô không hiểu sao? Đầu tiên ở đây, cứ thế hai người cùng nhau bàn về công việc rất hăng say. Phàn Nhân cứ luyên thuyên nói không ngừng, nói xong thì cô khua tay múa chân đủ thứ, vô tình đánh trúng vào mặt anh. Trình Phong đứng lên. Này, cô hỏi hả? Có chuyện gì sao? Trình Phong tiến lại sát người cô, kề vào tay cô, ánh mắt ngượng ngùng của cô nhìn về anh. Đại thần, anh. Trình Phong ma mị nói, thơm quá. Cô dùng loại nước hoa gì vậy? Không, có lẽ mùi dầu gội đầu. Anh cầm tóc cô lên ngửi, thơm thật. Tôi cũng muốn dùng loại như của cô. Khoảng cách gần đến vậy khiến Phàn Nhân đỏ mặt, cô vội lùi về phía sau. Trình Phong hỏi gì vậy? Cô đưa hai tay lên phía trước. Không có gì, khi về nhà tôi sẽ gửi địa chỉ chỗ mua qua cho anh. Chúng ta nên tiếp tục công việc thôi. Bầu trời dần chuyển về chiều tối. Tại khu chung cư của Trình Phong, Phàn Nhân cũng đã xong việc, cô cúi đầu cảm tạ, cảm ơn lời khuyên của đại thần. Cũng muộn rồi, tôi về đây. Trình Phong nhẹ nhàng nói lời tạm biệt. Tin nhắc của Diệp Tiêu gửi đến cô. Anh ở dưới tầng, khi nào thì em xong? Phàn Nhân nhanh chân đi xuống lầu, cô nhanh tay nhắn lại. 1 phút nữa. Cô ôm chặt điện thoại vào mình, không ngừng mỉm cười vì hạnh phúc. Cô xuống cầu thang này nữa thôi là sẽ gặp được người mình thương. Cô vui sướng khôn xiết. Diệp Tiêu đứng giang tay đợi mình, cô chạy thật nhanh đến chỗ anh đang giang tay đứng đợi, rồi xà vào vòng tay ấm áp ấy ôm lấy anh. Hai người ôm nhau thật chặt. Diệp Tiêu cũng vô cùng hạnh phúc. Xong việc rồi sao? Dạ vâng. Phía xa có chiếc xe màu đỏ, là của Ngụy Kha Lam. Bên trong xe nhìn thấy cảnh này mà cô ghét ra mặt. Phàn Nhân, cô ta căm phẫn, nếu không phải vì cô, Diệp Tiêu đã là của tôi. Cô nắm chặt lấy vô lăng rồi thả ra, thở dài một hơi, cô ta ngã lưng ra ghế. Ngày 29 sắp đến rồi. He he. Phàn Nhân nở nụ cười tươi rói. Diệp Tiêu cũng vui mừng không kém. Kiều Tư Thần đang đọc gì đó, còn Ngụy Kha Lam ôm ấp mối hận trong lòng. Cuối cùng thì ngày 29 tháng 10 cũng đã đến, mọi thứ đã chuẩn bị xong, túi xách cũng sẵn sàng. Phàn Nhân nắm lấy tay Diệp Tiêu mang giày vào chuẩn bị ra ngoài, anh cầm túi xách đưa cho cô. Em đi đây. Anh nắm tay cô lại, bất giác cô nhào vào người anh. Diệp Tiêu cúi đầu nhìn người con gái mà mình yêu thương, rồi nhẹ nhàng đặt nụ hôn lên môi. Một tình yêu thật ngọt ngào. Anh phải ngoan ngoãn đợi em về đó. Bước ra ngoài, cô đưa tay lên sờ môi mình, cảm nhận dư vị của tình yêu. Hẹn gặp anh tối nay. Cánh cửa cũng dần đóng lại. Diệp Tiêu xoay người đi. Phàn Nhân hạnh phúc bước ra ngoài. Diệp Tiêu bước đi những bước chân, Phàn Nhân thì đi đến chỗ làm. Hai người đều có việc quan trọng của riêng mình vào ngày hôm nay. Lích chuột làm mới, trên trang mạng đã xuất hiện trò chơi người bóng tối nghịch đao. Phàn Nhân thốt lên, nhìn nè, trò chơi phát hành thành công rồi. Một người vội vã chạy vào đập mạnh cánh cửa. Cô đồng nghiệp thông báo đến mọi người, tôi có tin tốt khác đây. Kiều tổng đánh giá cao sự chăm chỉ làm việc của tụi mình nên cho tụi mình nghỉ nửa ngày vào buổi chiều đó. Mọi người phấn khích hò hét, đội ơn Kiều tổng. Phàn Nhân cười ha ha ha. Cô lấy điện thoại ra thông báo với Diệp Tiêu về tin vui này. Điện thoại đăng tải, Diệp Tiêu chiều nay em rảnh nè. Anh có muốn cùng em đi dạo phố không? Nhân vật Diệp Tiêu lại đứng im không động đậy, bảo trì hệ thống, vui lòng đăng nhập sau. Phàn Nhân chọt chọt vào mặt anh, lại nâng cấp. Sao anh lúc nào cũng nâng cấp hết vậy? Cô tức giận chống hông, em đang muốn đi chơi với anh. Phía bên hệ thống đáp lại, biết rồi đừng lặp lại nữa. Khiến Phàn Nhân vô cùng phẫn nộ, đá anh này. Diệp Tiêu lúc này đang chăm chú, anh đang trong văn phòng cúi mặt nhìn vào chiếc điện thoại, có người gõ cửa. Vào đi. Anh đặt chiếc điện thoại xuống, trợ lý thông báo, Diệp tổng, trò chơi đã ra mắt thành công, nhân viên công nghệ của chúng ta đang theo dõi giám sát để đảm bảo trò chơi chạy bình thường. Anh có muốn dặn gì nữa không?
Diệp Tiêu vừa xem tập dữ liệu của trò chơi vừa dặn dò trợ lý đặt bánh đi. Anh trợ lý ngây người há mồm khó hiểu, gì cơ chứ? Trước khi tan làm, đưa nó tới văn phòng của tôi. Lúc này có tiếng một người gọi Diệp tổng, không ổn rồi. Kỹ thuật viên hớt hãi ôm máy tính chạy đến. Diệp Tiêu bình tĩnh kêu anh ta nói chậm thôi. Anh ta đi đến đưa máy cho Diệp Tiêu xem. Công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Alimama đã phát hành game mới tên là Người bóng tối nghịch đao. Sau khi so sánh các bộ phận kỹ thuật, hai trò chơi rất giống nhau và phát hành trực tuyến sớm hơn chúng ta 2 giờ. Tại khu chung cư của Phàn Nhân, cô đang nằm trên ghế bấm điện thoại. Tại sao trò chơi chưa được nâng cấp xong nhỉ? Có tiếng người gõ cửa vọng vào. Cô ngồi dậy hỏi ai đó. Bạn có bưu phẩm, xin hãy ký nhận. Cô khó hiểu, bưu phẩm cho mình à? Cô mở cửa ra thì có người gửi cho cô một lá thư. Lá thư sao? Cô mở to mắt nhìn lá thư. Trên thư có nội dung: cô Phàn, làm kẻ thứ ba trong mối quan hệ của người khác. Mấy tháng nay cô sống có vui không? Bầu trời kéo mây đen, không ngừng dậy vang sấm. Một người đi xuống từ thang máy. Người đàn ông đang nói chuyện điện thoại. Ngụy tiểu thư, tôi đã làm theo những gì cô nói và gửi bức thư đó cho cô ta. Hắn tháo mắt kính xuống. Được rồi, tôi sẽ liên lạc với cô ta ra khỏi tòa nhà. Phàn Nhân cầm bức thư trên tay. Cô làm hồ ly tinh quá lâu rồi, tôi sợ rằng cô đã quên từ nhục viết như thế nào. Tôi chưa bao giờ gặp ai ngu ngốc như cô đâu. Cô Phàn, cô thậm chí còn tin rằng Diệp Tiêu là nhân vật trong game cô chơi. Nhớ kỹ điều này. Anh ấy là chủ tịch của tập đoàn công nghệ FI, nhưng cô chỉ là một công cụ để anh ấy thử nghiệm trò chơi. Đừng bao giờ nghĩ rằng anh ấy sẽ thực sự yêu cô. Phàn Nhân sửng sốt với những gì ghi trên thư. Chưa dừng lại ở đó, lá thư vẫn còn tiếp tục. Đó là lỗi của tôi đã nổi giận với Diệp Tiêu. Do đó cô đã nhân cơ hội để đến bên anh ấy. Phàn Nhân tự hỏi, anh ấy là chủ tịch của tập đoàn công nghệ FI sao? Nhưng giờ chúng tôi đang ở bên nhau. Nếu cô không tin, cô có thể đến tập đoàn công nghệ FI và tự mắt nhìn. Cô Phàn, phần của cô trong cuộc chơi này kết thúc rồi. Phàn Nhân nhíu mắt lại dường như không thể tin điều này. Mình không tin. Trong thư còn gửi thêm những bức ảnh của Diệp Tiêu và Ngụy Kha Lam. Phàn Nhân bất giác làm rơi những tấm ảnh đó xuống đất. Đây toàn là những hình ảnh thân thiết giữa hai người vô cùng thân mật. Phàn Nhân đứng ngây ra tại chỗ bàng hoàng. Trong phòng họp ở công ty lúc này, tôi nghĩ chúng ta nên xóa game này khỏi cửa hàng ứng dụng đi. Ngay lúc đó Phàn Nhân vẫn còn dư chấn tâm lý, ngồi lặng lẽ trầm ngâm về Diệp Tiêu, nhìn ứng dụng trên điện thoại vẫn cứ hiện đăng tải. Sao anh không xuất hiện? Quay trở lại với công ty, một người đàn ông đang vô cùng căng thẳng. Tôi không đồng ý, mọi người sẽ nghĩ chúng ta sao chép ý tưởng từ người khác. Đúng như ý muốn của Kha Lam đã dụ được Phàn Nhân rời khỏi nhà. Cô bắt một chiếc taxi, làm ơn cho tôi đến công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ FI. Phía bên ngoài đang rất đông đúc người, ồn ào vô cùng. Phàn Nhân trên xe nhìn ra ngoài cửa xe, trên tay cô cầm chặt lá thư và những tấm ảnh mà không ngừng run rẩy. Anh sẽ không lừa dối em phải không? Tại văn phòng của Diệp Tiêu, anh ngồi u sầu trên ghế, cả người âm u. Anh đưa mắt nhìn, chiếc điện thoại đang reo lên cuộc gọi của Ngụy Kha Lam. Diệp Tiêu, tại sao công ty khác lại có game y hệt chúng ta? Em vừa mới rời công ty mà đã có chuyện rồi. Anh muốn làm hỏng dự án em mất công mất sức làm ra ư? Em đang ở sảnh, xuống ngay đi, em cần gặp anh. Vừa đúng lúc này Phàn Nhân đã đến trước cổng công ty FI. Đúng như dự đoán, người tài xế đó chính là người của Ngụy Kha Lam. Hắn gọi điện cho cô để thông báo công việc hoàn tất. Hắn nở nụ cười vô cùng đều cán. Phàn Nhân vội vàng chạy vào công ty. Cô định đẩy cửa bước vào thì chợt dừng lại. Cô bị sốc với cảnh tượng trước mắt mình. Diệp Tiêu cùng Ngụy Kha Lam đang ở cùng với nhau. Cô ta đứng nép bên người anh, rồi cô đặt tay lên vai anh, hôn lên môi anh. Cả bầu trời trong Phàn Nhân dường như đổ sập xuống. Cô đứng chân ra tại chỗ, nhớ lại những gì viết trên thư. Đó là lỗi của tôi nổi giận với Diệp Tiêu. Do đó cô đã nhân cơ hội để đến bên anh ấy. Đừng bao giờ nghĩ rằng anh ấy sẽ thực sự yêu cô. Cô chỉ là một dụng cụ để anh ấy thử nghiệm trò chơi. Nghĩ đến đây, nước mắt Phàn Nhân đã không kìm được nữa mà đã dâng lên khóe mắt. Cô nắm chặt bàn tay mình lại. Ngoài trời đã bắt đầu đổ những hạt mưa tí tách, rồi đổ ào xuống một trận mưa lớn. Bên phía công ty đã gọi điện cho Phàn Nhân. Em đang ở đâu? Có chút vấn đề với lập trình, tôi cần em quay lại công ty nhanh. Nhận được cuộc điện thoại này, cô không ngừng nảy lên những câu hỏi. Anh là ai? Diệp Tiêu, bạn trai trong game của em. Nếu mình xóa trò chơi liệu anh ấy có biến mất không? Thấy cô im lặng không nói gì, bên kia gọi. Phàn Nhân, em còn nghe chứ? Nước mắt cô cứ thế tuôn dài trên đôi gò má. Cô quay người rời đi. Cơn mưa ào ào như chút nước, nhưng Phàn Nhân vẫn phải đi. Vừa đau buồn vì thấy người yêu mình hôn người khác, lại đến chuyện công việc có vấn đề. Cô bước đi trong mưa, đưa tay lên chùi đi dòng nước mắt như hòa vào nước mưa. Cô phải quay về ngay lập tức. Từng bước Phàn Nhân cứ thế đi. Có thật sự Diệp Tiêu phản bội Phàn Nhân không? Vào ngày hôm đó ở công ty công nghệ F, Ngụy Kha Lam đã hẹn anh xuống dưới sảnh công ty. Khi Diệp Tiêu đi đến gọi tên Ngụy Kha Lam, cô quay lại nhìn anh nhẹ nhàng. Diệp Tiêu lạnh lùng nhìn cô. Kha Lam lúc này tiến lại gần rồi nói, nếu em nhớ không lầm, cô bạn gái nhỏ của anh, Phàn Nhân, là người của công ty Alimama hả? Cô ta bắt đầu nói bóng nói gió, có khi nào trò chơi bị trộm bởi cô ta? Anh liền đáp không liên quan đến cô ấy. Kha Lam mới nói tốt hơn hết là không liên quan. Diệp Tiêu khó chịu nhìn cô ta cũng trừng mắt nhìn anh. Cô ta vẫy vẫy tay, quên đi, em không ở đây để tranh cãi với anh, dù sao đây cũng là tâm huyết của em. Cô ta nhận được tin nhắn được thoại liền xin lỗi anh, bảo anh chờ chút. Cô ta quay người xem tin nhắn, nhìn vào thông báo trên màn hình, nở một nụ cười gian ác. Cô ta tắt máy đi, quay lại với Diệp Tiêu, với ánh mắt đượm buồn nhìn anh. Phía bên ngoài lúc này Phàn Nhân đã đến công ty. Cô ta đi lại gần anh hơn, em muốn ra mặt giúp anh chứng minh anh không đạo nhái game. Cô ta đưa ánh mắt ra nhìn phía bên ngoài công ty.
Vừa lúc thấy Phà Nhân đang chạy đến cửa, cô ta giả vờ đưa tay lên dụi mắt, đau quá, rồi nắm lấy tay Diệp Tiêu. Cô giướng người lại sát anh giúp em xem lông mi có bị vướng vào mắt em không? Diệp Tiêu lùi tay lại muốn né tránh, cô ta lại mặt dày mà nói, Diệp tổng, anh không muốn giúp em ngay cả việc nhỏ này sao? Anh không chút cảm xúc nhìn cô gái trơ trẽn trước mặt, anh lại lùi ra sau thêm một bước, không có gì cả. Cô ta dụi mắt, hình như bớt đau rồi, chắc nó rơi ra rồi. Lúc này bên ngoài Phà Nhân cũng đã quay lưng rời đi. Một mình cô bước đi trong mưa với lòng nặng trĩu. Nhìn thấy cảnh tượng này, Ngụy Kha Lam vui vẻ nở nụ cười, cảm ơn Diệp tổng đã giúp đỡ. Thành phố đổ cơn mưa ngày càng lớn, bên phía công ty Kiều Tư Thần gọi Ngụy Kha Lam, sao cô dám hãm hại tôi? Cô ta đáp, hãm hại sao? Ngài đang nói gì vậy? Kiều tổng, tôi đã giúp ngài tạo cơ hội. Anh ta tức giận nói ý cô là sao? Cô ta mở laptop lên. Ngài muốn hợp tác với tôi, không phải chỉ vì Phà Nhân sao? Phà Nhân đã biết thân phận thật của Diệp Tiêu, nếu Diệp Tiêu đổ lỗi cho vụ đạo nhái, họ chắc chắn sẽ chia tay. So với việc đó thì chút tổn thất danh lợi của công ty có là gì chứ? Anh đã nhận được tài liệu chưa? Bên trong là hình ảnh Diệp Tiêu ra chỉ thị cho tôi trộm tài liệu của công ty anh, đủ để phòng quan hệ công chúng của anh làm việc. Anh ta mở tiệp bằng chứng lên xem. Bên ngoài vang lên tiếng gõ cửa, vào đi. Phà Nhân mở cửa bước vào, trên người ướt sũng. Kiều tổng, tôi quay lại. Phà Nhân bất ngờ sao lại có giọng Diệp Tiêu ở đây, tìm cách để gửi thông tin đến Kiều Tư Thần càng sớm càng tốt. Bên trong máy tính phát ra tiếng nói chuyện của hai người, đợi dự án được phát hành, chúng ta sẽ là người bị tình nghi đạo game. Nhưng Diệp Tiêu, nhớ người khác phát hiện, đây là Ngụy Kha Lam sao? Kha Lam, đây là cách ngắn nhất để thành công thâu tóm công ty đó với cái giá thấp nhất. Phà Nhân sững người, hóa ra mọi thứ đều là thủ đoạn của Diệp Tiêu và Ngụy Kha Lam sao? Kiều Tư Thần hỏi Phà Nhân mọi thứ vẫn ổn chứ? Cô trầm mặt cúi đầu, em ổn. Số tài liệu này dùng để chứng minh công ty chúng ta vô tội sao? Kiều Tư Thần ngập ngừng nói, Phà Nhân, thực ra, cô nắm chặt tay lại, em có thể nhìn tài liệu đó chứ? Phía bên trong là hình ảnh Ngụy Kha Lam nắm tay Diệp Tiêu đi đến một khách sạn sang trọng, hai người rất tình tứ. Cô nhấn máy dừng lại, không kìm được mà rơi nước mắt. Điện thoại trên bàn rung lên, gương mặt cô nhìn về hướng điện thoại. Nâng cấp hoàn thành, bạn trai đã quay lại, nhưng cô đã thẳng tay tắt máy đi. Phía bên này Diệp Tiêu cầm điện thoại, nhìn vào ứng dụng cứ hiện đang tải, vào trong thì nhân vật Phà Nhân đã ọp, anh về rồi, em có nhớ anh không? Phà Nhân, sao em không nói gì thế? Này Phà Nhân, anh chạy đến ôm lấy cô, nhưng nhân vật Phà Nhân đã biến tan mất. Anh ôm trong tay một khoảng hư không, ngỡ ngàng với sự tình bất ngờ này. Cô ấy gỡ cài đặt trò chơi ư? Lúc này có người mở cửa ra bước vào, trợ lý gọi Diệp tổng, ngài cần xem bản tài liệu này. Diệp Tiêu lúc này làm gì còn tâm trí, anh tức giận nhìn anh ta, tại sao không gõ cửa hả? Gương mặt đáng sợ đó làm cho người trợ lý không ngừng run rẩy. Xin lỗi, bản tài liệu này đang cần rất gấp. Anh chống tay lên đầu, mang nó lại đây. Anh buồn rầu, nhìn vào trò chơi chỉ còn mỗi nhân vật của mình, mua giúp tôi một ít hoa tươi đi. Dạ được ạ. Về đến chung cư Phà Nhân, trời vẫn mưa không ngừng, bánh kem và hoa đã đặt trên bàn nhưng Phà Nhân đâu? Em có nhà không Phà Nhân? Đã trễ rồi, cô ấy còn đi đâu được chứ? Cô ấy bỗng dưng gỡ cài đặt trò chơi, anh đành gọi điện thoại vậy. Anh gọi cho Phà Nhân, dù thân phận thật sự của mình bị bại lộ cũng không sao, thuê bao quý khách vừa gọi hiện không liên lạc được, cô ấy sẽ không xảy ra tai nạn chứ? Đúng lúc này có tiếng mở cửa. Anh bất ngờ nhìn ra, nước nhìu từng giọt xuống sàn. Phà Nhân cầm theo ô bước vào nhà, khóe mắt cô đỏ ửng, gương mặt không chút thần sắc. Anh bất ngờ khi nhìn thấy bộ dạng cô lại như thế, anh chạy lại ôm chầm lấy cô vào lòng. Em không sao chứ? Thật may em vẫn ổn. Ánh mắt cô trở nên buồn bã, nắm chặt lấy cánh tay anh, nước mắt chợt rơm rớm, rồi đẩy anh ra. Cô dùng hết sức lực và dũng khí đẩy người mình yêu ra xa mình. Diệp Tiêu bất ngờ nhìn cô, anh hơi nheo mắt, rồi cười nói, lại đây, vào phòng đi nào, anh đã chuẩn bị chiếc bánh yêu thích của em đấy. Anh nắm lấy tay Phà Nhân kéo đi, nhưng Phà Nhân lại không hề di chuyển. Anh khó hiểu, Phà Nhân. Cô buông rơi chiếc ô xuống đất, tạo ra một tiếng động phá vỡ không gian yên tĩnh. Đã đến lúc làm rõ mọi thứ giữa chúng ta rồi, có lẽ chia tay sẽ là lựa chọn tốt nhất cho cả hai. Diệp Tiêu gọi tên Phà Nhân, cô lau đi nước mắt. Diệp Tiêu, anh đã từng nói chúng ta sẽ bên nhau mãi mãi, nhưng em nghĩ hai chúng ta không thể đi tiếp nữa rồi. Em đã phạm sai lầm. Cô nở một nụ cười nhớ lại những kỷ niệm cũ. Khi anh tiến lại gần cô đã hét toáng lên, đừng lại gần tôi, tránh xa tôi ra. Em biết là không thể nào có xuyên không hay gì, mà vẫn đắm chìm trong những bất ngờ và những câu âu yếm anh dành cho em, và em đã từ bỏ suy nghĩ về bất cứ điều gì hợp lý. Cô nắm chặt tay. Diệp Tiêu ngây người không nói nên lời. Anh, dù anh là bạn trai trong game của em Diệp Tiêu hay là chủ tịch Diệp Tiêu. Nói đến đây cô quàng tay lên cổ anh, tiến sát lại gần anh hơn, đặt chiếc môi của mình hôn lên môi Diệp Tiêu. Nước mắt khẽ rơi. Diệp Tiêu không hiểu chuyện gì, nhìn thấy Phà Nhân đã hai hàng nước mắt. Anh đưa tay ra sau cô, ôm cô thật chặt. Phà Nhân đừng khóc. Nước mắt Phà Nhân cứ thế tuôn rơi. Cô buông tay ra khỏi vai anh, đẩy anh ra, đau lòng nói ra 10 chữ, tất cả kết thúc rồi, chúng ta chia tay đi. Nói xong cô quay người rời đi. Cánh cửa dần đóng lại, một tiếng đóng cửa thật lớn vang lên, như thể đóng lại tình yêu ấy. Phà Nhân tựa vào cửa không ngừng khóc. Cô ngồi tụt xuống, đôi mắt chứa chan sự đau buồn. Cô ôm lấy mình cúi đầu khóc lớn. Diệp Tiêu cũng không khá hơn là bao, anh ôm chặt trái tim đang đau nhói của mình, dường như không thể thở ra hơi, có gì đó như bóp nghẹt. Đi đến một quán bar, anh không ngừng uống ừng ực,
hết cốc này đến cốc khác, cứ thể uống không ngừng nghỉ, hết lại tiếp tục rót thêm. Mọi người xung quanh cũng bàn tán, anh ta đã uống bao nhiêu ly rồi, anh ta không nên uống thêm nữa. Sao phục vụ không ngăn anh ta lại? Phục vụ đã cố gắng rồi nhưng không được, người đàn ông đó vẫn cứ tiếp tục uống nữa. Anh ôm đầu đau khổ, trên bàn đã chất đầy những chai rượu rỗng. Rót rượu ra cốc, nhìn vào trong đó anh lại thấy hình ảnh của phàm nhân, nỗi buồn này uống bao nhiêu mới có thể vơi. Anh lại cầm lên một hơi uống cạn. Tại nhà vệ sinh, chạy vội vào phòng đóng cửa lại, anh không ngừng nôn ra, vật vã với chính bản thân mình, gương mặt đỏ như lửa đốt không ngừng thở hồng hộc. Nhìn mình ở trong gương, không còn là dáng vẻ của một Diệp tổng như hàng ngày nữa, anh cười phá lên, đau lòng đến nỗi cười không thể kìm được. Anh ôm lấy ngực ho sặc sụa, rửa mặt, anh ôm mặt khóc, tự cho rằng mình đáng đời. Buổi sáng tinh sương, tại chung cư Trình Phong, anh vừa mới ngủ dậy, ngồi vào bàn làm việc, kiểm tra an ninh công ty công nghệ Phi. Là hôm nay, anh khởi động khớp tay, đặt tay lên bàn phím bắt đầu thôi. Thành phố đã bắt đầu lên đèn. Tinh, bạn đã bị giết bởi Phong hành sát. Y Thái lập tức tức giận, anh ôm mặt khóc. Cô gái này quá hung dữ, tôi chỉ muốn lấy lại trang bị của mình thôi mà, sao mà khó vậy? Chợt có cuộc gọi của Diệp Tiêu gọi đến, anh bất ngờ khi đó là Diệp Tiêu. Chào, sao anh? Chưa dứt lời bên kia hỏi Y Thái, anh có phải là bạn của chủ nhân chiếc điện thoại này không? Anh ta đang say mềm ở quán bar. Làm ơn đưa anh ta về đi. Y Thái ngồi bật dậy, say mềm sao? Xin chào, anh còn ở đó không? Alo. Y Thái lúc này đã mặc vội chiếc áo rời đi. Tôi đang tới đây. Buổi sáng hôm sau, ánh nắng chiếu vào cửa sổ, Diệp Tiêu mở mắt ra lờ mờ thấy được trần nhà, rồi nhìn thấy Y Thái, cuối cùng anh cũng tỉnh. Rốt cuộc tối qua xảy ra chuyện gì vậy? Diệp Tiêu mệt mỏi mở mắt, im lặng không nói lời nào, mặc kệ Y Thái đang hỏi, anh có nghe tôi nói không vậy? Y Thái cua tay trước mặt, này, Diệp Tiêu, anh tự hỏi triệu chứng này, có phải? Diệp Tiêu, tôi biết anh có thể nghe thấy tôi, trả lời tôi, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Có phải là vì phàm nhân không? Diệp Tiêu nghe đến cái tên phàm nhân, anh liền buồn bã rồi thở dài không nói lời nào, có phản ứng, vậy lý do là vì phàm nhân sao? Kể cho tôi nghe chuyện gì xảy ra đi, hãy tin tôi có thể giúp anh. Diệp Tiêu đầu tóc rối bời, anh hét lên, không ngừng hét lên, chợt anh nghĩ điều gì đó rồi tự đấm vào bản thân mình, khiến Y Thái lo lắng, đừng làm tôi sợ, thở sâu vào, tôi ở đây rồi. Nói chậm thôi. Diệp Tiêu nắm chặt cổ áo hét lên thật lớn, rồi anh buông lỏng hai tay. Y Thái chưa bao giờ thấy anh như vậy, vô cùng lo lắng, anh không thể tự nói được sao? Tại công ty trách nhiệm hữu hạn FI, một người đang gõ bàn phím không ngừng, anh ta điên cuồng ngăn chặn điều gì đó. Ôi không, thông tin cá nhân của khách hàng bị đánh cắp rồi. Tôi không thể chặn được hacker, phía bên này cũng đang cào phím, là Trình Phong, tháp bảo vệ rất khá, nhưng năng lực ứng phó quá tệ. Cú cuối cùng, anh nhấn nút quyết định, thế là xong. Anh vươn vai, đã xong. Trình Phong thở dài, chẳng vui gì cả, chơi ván game vậy. Chợt có thông báo, tin mới về trò chơi, tin tức độc quyền, từ sự tương đồng trong trò chơi tới thông tin khách hàng bị rò rỉ, liệu công ty công nghệ FI còn có thể tồn tại trên thị trường không? Trình Phong liền bất ngờ cảm thấy có gì đó sai, cái này không phải chỉ là diễn tập thôi sao? Lúc Ngụy Kha Lam đưa dự án kẻ hủy diệt nghịch đao, anh liền gọi cho cô ta, nhưng chỉ nhận được câu thông báo, thuê bao quý khách vừa gọi hiện không liên lạc được. Trình Phong vô cùng khó hiểu lại vừa lo sợ, chuyện gì đang xảy ra vậy? Chợt có tiếng gõ cửa bên ngoài, đại thần, anh vẫn ở nhà chứ? Tôi là phàm nhân. Anh nhìn ra cửa, tay cầm lên xấp tài liệu vô cùng hoảng loạn. Trình Phong đi ra mở cửa, phàm nhân liền xin lỗi vì đã làm phiền anh, tôi đến đây để giải thích cho anh về vụ đụng hàng game người bóng tối nghịch đao của công ty chúng tôi. Gương mặt Trình Phong trở nên khó coi, anh dường như muốn khóc òa lên. Và dự án của công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ FI. Trình Phong đưa tay về hướng phàm nhân, anh ôm lấy cô, ở lại với tôi đi, có lẽ tôi đã làm sai điều gì đó rồi. Sáng ngày hôm sau ở khu chung cư Y Thái, anh ân cần chăm sóc cho Diệp Tiêu, từ kiểm tra miệng đến đo huyết áp, may thật các bộ phận đều ổn, giống như lần trước bị mất tiếng tạm thời gây ra bởi tâm trạng của cậu. Diệp Tiêu lấy tay đưa lên cổ họng của mình, liền bị Y Thái cản lại, và làm ơn đừng làm đau thêm cổ họng của cậu nữa. Ánh mắt anh đượm buồn, cứ thẫn thờ. Anh mở điện thoại lên xem, gõ, khi nào thì nó mới phục hồi, rồi đưa cho Y Thái xem. Anh trầm ngâm, tôi nhớ lần trước cậu mất tiếng là 2 tháng, nhưng lần này tôi e là nó sẽ kéo dài lâu hơn á. Điện thoại của anh rung lên, bật máy lên nghe, Diệp tổng, công ty chúng ta bị hacker tấn công rồi, và thông tin khách hàng đã bị bại lộ. Trình Phong cảm thấy tội lỗi, ngồi ôm mình trong một góc. Đại thần, anh ổn không vậy? Có chuyện gì xảy ra? Anh ngập ngừng cất lời. Tôi không có gì, tôi chỉ muốn hỏi cô là cô có thấy tin tức gì không? Phàn Nhân đáp, tin tức hả? Có xem tin mới gì đó không? Tin mới à? Xin lỗi, hôm nay tôi chưa kiểm tra tin tức mới, tôi hơi bận. Anh nhìn cô rồi nói lớn, không cần tra đâu, nó không quan trọng lắm. Anh đứng bật dậy vô cùng kích động, khiến Phàn Nhân khá bất ngờ với biểu hiện của anh ấy. Trình Phong chào mày, để tôi đi lấy nước cho cô. Phàn Nhân khó hiểu, chuyện gì thế nhỉ? Tin tức gì mới được chứ? Tinh tiếng thông báo vang lên. Bokman, bạn trai của bạn vừa gửi tin nhắn, kiểm tra ngay. Cô bất ngờ nhìn thông báo. Bokman, bạn trai của bạn vừa gửi tin nhắn, kiểm tra ngay. Tin game mới, tin tức độc quyền, từ sự tương đồng trong trò chơi với thông tin khách hàng bị rò rỉ, liệu công ty công nghệ FI còn có thể tồn tại trên thị trường bao lâu nữa? Cô nghĩ chắc do mình bị ảo giác rồi, mình đã gỡ cài đặt app, mình không thể nhận tin nhắn được nữa.
Cô gõ điện thoại, nhìn thấy thông tin về công ty FI cô liền bất ngờ. Thông tin khách hàng bị lộ sao? Là công ty của Diệp Tiêu. Tay cô run lẩy bẩy, thôi đừng nghĩ nữa, anh ta ra sao cũng không liên quan đến mình nữa rồi sao? Mình nên hoàn thành công việc hiện tại của mình, thôi đừng nghĩ tới anh ta nữa. Cô đặt điện thoại xuống, vô tình nhìn thấy xấp giấy, gì đây? Cô lật lên xem, đưa mắt qua xem, nhìn thấy bìa xấp tài liệu là bài test an ninh của công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ FI, cô lật ra xem, bất ngờ, sao có thể? Trình Phong cầm theo chai nước mang ra, nước tới đây, anh liền sững người khi nhìn thấy xấp tài liệu bị phà nhân thấy được, anh vội vàng chạy đến giật lấy, đưa nó cho tôi, anh giấu ra sau lưng, đừng có nhìn trộm vào đồ của tôi chứ. Phà nhân trầm mặt đứng dậy. Cô nghiêm mặt hỏi, việc dò dỉ thông tin khách hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ FI có liên quan đến cái này đúng chứ? Trình Phong giả vờ nhìn đi chỗ khác, tôi không biết dò dỉ gì cả, đây là tiền hoa hồng do giám đốc Ngụy Kha Lam của FI đưa cho tôi vài ngày trước. Phà nhân bức xúc hét lớn, nhưng cô ta đã rời khỏi công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ FI từ lâu rồi, tôi nói thật đấy. Cô đưa ra hộp đồng, anh thấy đấy có một con dấu ở công ty trên tờ giấy này. Anh nhớ lại lúc Kha Lam đưa cho anh, lẽ nào cô ta? Phà nhân bắt đầu nghi ngờ, sự cố trò chơi, dò dỉ thông tin và bức thư đó. Tại sao mọi thứ đều liên quan đến Ngụy Kha Lam thế này, giống như đây là một cái bẫy vậy. Cô tức tốc chạy đi, này cô đang đi đâu thế? Phà nhân đáp, xin lỗi tôi cần phải quay lại công ty có việc gấp, tôi sẽ đến thăm anh vào ngày khác. Về tới công ty cô liền hỏi Kiều tổng tôi tới gặp anh chỉ để hỏi một câu. Kế hoạch trò chơi này do Ngụy Kha tiểu thư cung cấp sao? Còn những bản ghi âm và video đó là của ai? Kiều Tư Thần hỏi lại cô, tại sao em lại đột ngột hỏi những chuyện này vậy? Công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ FI là công ty dẫn đầu ngành, ngay cả khi bị ăn cắp ý tưởng, công ty chúng ta cũng không nên chơi trò hạ tiện như vậy. Nguyễn Kha Lam vừa từ chức thì đã vớ lấy chúng ta hợp tác, lại đúng vào hạng mục có vấn đề, anh không cảm thấy nghi ngờ về những chuyện này sao? Anh ta vốn biết rất rõ việc này. Mọi hình thức hợp tác chỉ là vấn đề đạt được thứ chúng ta cần là được. Phà nhân đập tay lên bàn, ý anh là sao? Kiều tổng anh có từng nghĩ, một khi việc này bị lộ, nó sẽ làm tổn hại đến công ty không? Anh đưa mắt nhìn cô gái trước mặt. Phà nhân có một chuyện tôi luôn muốn hỏi em. Cô bất ngờ hỏi là có chuyện gì? Anh nắm chặt hai tay, lấy hết can đảm, nếu không có Diệp Tiêu, em sẽ đến với tôi chứ? Phà nhân vô cùng ngỡ ngàng, Kiều tổng, đây không phải là điều mà tôi đang nói. Trả lời câu hỏi của tôi. Kiều Tư Thần đứng dậy tay nắm chặt, nghiêm túc nhìn cô. Phà nhân nhìn anh, rồi nói sẽ không. Cô khó chịu quay người rời đi. Tôi không làm phiền công việc của Kiều tổng nữa. Cô vừa nắm lấy tay cửa kéo ra thì chợt dừng lại. Kiều tổng, tiền bối Kiều mà tôi biết trước đây không phải là người như bây giờ, người coi thường đạo đức và lợi ích công ty. Nói xong câu nói này cô rời đi đóng sầm cửa lại, để lại khoảng không trong Kiều Tư Thần. Anh dựa vào ghế, ngồi yên trên ghế hồi lâu, tháo mắt kính xuống rồi thở dài, mình đã hoàn toàn thua rồi. Tại công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ FI, khung cảnh náo nhiệt ồn ào, nhìn kia Diệp tổng đến rồi. Các tay nhà báo, phóng viên bao vây lấy xe của Diệp Tiêu, không ngừng gõ vào xe, tay anh nắm chặt lại run run. Y Thái đặt tay lên vai trấn an, đừng lo về các phóng viên bên ngoài, tin tôi, mọi chuyện cứ để tôi xử lý. Mở cửa xe ra, Y Thái cùng Diệp Tiêu bước xuống, xin hãy lùi lại, cảm ơn mọi người nhiều. Diệp tổng anh có muốn nói gì về việc dò dỉ thông tin khách hàng không? Diệp tổng xin vui lòng giải thích vấn đề công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Phi có đã và đang bán lại thông tin khách hàng không? Tất cả các bạn phóng viên, nhà báo, xin hãy tránh đường cho. Đầu tiên đó là đạo nhái và sau đó là đòi dỉ thông tin, không ai đứng ra giải thích về chuyện của công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ FI sao? Vậy khi nào các anh sẽ cho công chúng một câu trả lời thỏa đáng đây? Diệp Tiêu nhìn chằm chằm vào đám nhà báo khiến cả đám hoảng sợ mà bỗng chốc im lặng. Y Thái đẩy anh đi nhanh lên, cảm ơn các bạn phóng viên đã quan tâm, chúng tôi sẽ giải đáp từng thắc mắc của các bạn trong thời gian sớm nhất. Khung cảnh vẫn không ngừng ồn ào, huyên náo như chảy hội, đêm xuống ánh trăng khuyết trên bầu trời đêm đầy sao. Mình không ngờ là dọn ra được nhiều đồ của Diệp Tiêu đến vậy, còn cái vòng cổ này, lúc đó anh ấy có điều gì muốn nói với mình sao? Có vẻ như rất quan trọng với anh ấy trong phim truyền hình, hình như sau khi chia tay họ sẽ trả quà lại cho nhau. Mình có nên trả lại cho anh ấy không? Nhưng hình này thật sự rất quen mắt, mình đã thấy nó ở đâu rồi nhỉ? Cô bé này, lẽ nào có đọc vài cuốn album ảnh ra? Tìm thấy rồi, mình nhớ bức ảnh này, máy quạt quay vù vù, trong vườn có tiếng chim kêu chiếp chiếp. Bác sĩ nói cho tôi biết đi, đứa trẻ này không cứu được nữa sao? Giá như tôi không sinh ra thằng nhóc này. Lúc đó khi Phà Nhân còn nhỏ nấp sau ghế nghe thấy, cậu bé đó cũng chính là Diệp Tiêu lúc nhỏ. Bác sĩ kêu bà mẹ hãy bình tĩnh, chị không nên từ bỏ thằng bé như vậy, đi nào về nhà thôi. Bà ta la mắng đứa bé trai, mày có thể đi nhanh hơn không hả, đúng là một đứa trẻ vô dụng. Phà Nhân gọi ba ơi, cậu ấy bị câm sao? Nếu không tại sao cậu ấy lại không nói gì cả vậy ạ? Người ba đáp, đừng nói bậy, đứa trẻ đó chỉ là cô đơn quá thôi. Anh cầm chiếc lá trên tay, trên mặt bị một vết thương đã được băng bó lại. Có một người đứng từ xa nhìn thấy, tìm thấy rồi, là Phà Nhân trong bộ đồ chú cún. Cô tiến đến nắm lấy tay Diệp Tiêu, cuối cùng cậu cũng để ý đến tớ rồi sao? Diệp Tiêu cất giọng nói được một từ cậu, liền khiến Phà Nhân vui như phát điên, không ngừng cọ mặt vào cậu. Ba không nói dối tôi, hình ảnh chú cún thật sự có thể chữa lành trái tim con người. Cơn gió nhẹ thoảng qua, đưa theo những chiếc lá và hoa bay, cậu không biết đâu. Lúc đó, và sau đó con chó lớn như vậy nó sủa lớn gâu gâu gâu, tớ cười muốn chết, cậu có thấy buồn cười không? Diệp Tiêu, này,
cậu có thể cho tớ một số phản ứng không hả? Diệp Tiêu không nói gì ngồi mày mò làm gì đó, xong từ từ đưa qua cho cô, đó là một chiếc vòng hoa. Cô bất ngờ nhìn nó hửng. Wow, cái này cậu cho tớ hả? Cậu nhóc Diệp Tiêu kiệm lời đáp lại. Wow, cậu tốt thật đấy, tôi nhìn có giống nàng công chúa trong truyện cổ tích không? Vậy cậu đành làm hoàng tử nhé. Ông bố từ xa chụp lại được khoảnh khắc này, cô thấy vậy gọi lớn ba, ba sao ba tới đây vậy? Cô nhảy lên người ôm lấy ông. Diệp Tiêu cũng từ từ tiến đến, hai tay nắm lấy quần của mình. Chào chú ạ. Ông xoa đầu cậu bé. Chú cảm thấy rất vui khi thấy cháu hồi phục từng ngày đấy. Khi rửa ảnh xong chú sẽ đưa cho mỗi người một bức ảnh, nó sẽ được coi là một minh chứng cho tình bạn của hai đứa. Được không nào? Phàn Nhân run rẩy cầm bức ảnh đó trên tay, cô cuối cùng cũng nhận ra Diệp Tiêu là cậu bé ấy. Trời chuyển đến tối, phía bên khu chung cư của Phàn Nhân, cô buồn bã cúi đầu nhìn dây chuyền, đến cuối cùng mình còn không nhận ra. Xin chào các bạn khán giả, như các bạn thấy tôi đang ở công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ FI và bây giờ tôi sẽ đưa tin tức mới nhất đến với mọi người. Càng ngày càng nhiều khách hàng yêu cầu một lời giải thích từ phía công ty và chủ tịch bây giờ đã đến văn phòng được nửa giờ rồi. Nhưng anh ấy không trả lời bất kỳ câu hỏi nào do báo chí đưa ra, cũng như không đưa ra lời xin lỗi hay giải thích nào. Nhìn thấy tin tức, cô nắm chặt trên tay sợi dây chuyền, mình phải đi tìm anh ấy. Đến tối nhưng mọi người vẫn đứng trước công ty chửi bới, rác rưởi, công ty trò chơi xấu xa, ăn cắp trò chơi của người khác, tiện nhân rời khỏi ngành này đi. Y Thái thông qua cửa sổ nhìn ra ngoài thấy đám đông vẫn ồn ào chửi bới bọn khốn kiếp. Công ty rác rưởi, sự xung đột càng ngày càng kịch liệt rồi. Trong văn phòng mọi người vẫn đang cố gắng làm việc hết công suất. Y Thái hỏi Diệp Tiêu, tại sao anh không rời công ty trước và nghỉ ngơi đi? Diệp Tiêu quay qua gõ lên điện thoại, anh cần bao lâu để xác định vị trí của hacker? Anh đưa cho một người trong công ty xem, anh ta báo, chúng tôi đã tìm thấy địa chỉ IP nhưng mà có nhiều khả năng đều là giả, chúng ta cần loại trừ từng cái một, việc này sẽ mất ít nhất 1 tiếng đồng hồ. Cậu ấy vẫn tiếp tục công cuộc tìm kiếm. Đã là 22 giờ 7 phút, lúc này Diệp Tiêu nhìn đồng hồ đã là 22 giờ 48 phút, vào lúc 23 giờ 30 phút. Tìm thấy rồi, chúng tôi có thể xác nhận rằng hacker đang ở trong thành phố này. Diệp Tiêu bảo cậu ấy gửi địa chỉ cho anh, chỉ cần trực tiếp gửi nó cho tôi là được. Y Thái bảo với anh rằng, tinh thần của anh không ổn định, tôi sẽ đưa anh đến đó. Đi nào, một người vội vàng chạy đến, anh ta báo tin, Diệp tổng không hay rồi. Người dùng trò chơi đã đưa các phóng viên đến và bọn họ sắp vào đây rồi, có một chiếc xe chạy đến công ty, đưa tiền cho tài xế rồi nói, vất vả cho anh rồi, không cần thối lại tiền lẻ đâu. Y Thái cùng Diệp Tiêu đi ra ngoài khiến đám đông càng phấn khích hơn mà chửi bới. Xin tất cả mọi người hãy bình tĩnh nào. Nhìn thấy Diệp Tiêu, Phàn Nhân từ trong đám đông chèn lên gọi lớn Diệp Tiêu. Không gian của anh dường như đứng lại. Diệp Tiêu, Diệp Tiêu. Tiếng gọi đó, anh chợt nhận ra là giọng của Phàn Nhân sao. Anh bắt đầu đưa mắt vội nhìn quanh, nhìn từ góc này đến góc khác, chỉ vô số những gương mặt lạ lẫm. Y Thái đưa tay kêu, các bạn xin hãy. Diệp Tiêu, đừng lãng phí thời gian nữa, theo tôi ra ngoài mau. Anh buồn bã, chỉ là ảo giác thôi sao? Bước chân Phàn Nhân bước đến, Y Thái đẩy anh đi. Chợt dừng lại anh sững người, cánh nhà báo truyền thông không khỏi ngạc nhiên há hốc mồm. Phàn Nhân đã ôm lấy anh từ phía sau, cuối cùng cũng tìm thấy anh rồi. Diệp Tiêu xoay người lại, quả thật là Phàn Nhân, người con gái anh yêu. Cô âu yếm nhìn anh, Diệp Tiêu, anh cũng không thể rời mắt khỏi Phàn Nhân. Y Thái cắt ngang, đừng nói nữa. Hai người lên xe trước đi rồi muốn nói gì thì nói. Chiếc xe lao nhanh trong đêm, Y Thái toát hết mồ hôi, anh nhìn qua kính chiếu hậu, nhìn thấy Phàn Nhân đang rất lo lắng cho Diệp Tiêu. Phàn Nhân nhìn vào cổ của Diệp Tiêu, giọng của anh khi nào nó mới có thể bình phục trở lại. Cô đưa tay lên sờ vào cổ của anh, Diệp Tiêu gõ chữ vào điện thoại, nắm lấy tay cô, đưa cô xem chiếc điện thoại. Phàn Nhân nhận lấy chiếc điện thoại, sẽ sớm thôi, em đừng lo. Anh kéo cô vào lòng mình, ôm lấy cô thật âu yếm. Nhìn qua gương chiếu hậu thấy cảnh này, Y Thái ồ lên huýt sáo, chúc mừng nha đôi bạn trẻ. Giờ thì gương vỡ lại lành rồi, nhưng mà trước hết phải kiềm chế cảm xúc lại đã. Chúng ta gần tới nơi rồi đó. Phàn Nhân từ từ rời khỏi lòng anh, nhân tiện có điều này, tôi biết ai là hacker đã tấn công FI đến với khu chung cư Trình Phong. Y Thái hỏi, em nói hacker đó tên là Phong Hành Sát sao? Và đây là nhà của Phong Hành Sát sao? Vâng đúng rồi, có vấn đề gì sao? Nghĩ đến hình ảnh người con gái nhan sắc không có điểm nào để chê, anh đỏ hết cả mặt. Đó là nữ thần của mình. Ba người đứng trước cửa, Phàn Nhân gõ cửa, cánh cửa mở ra, Trình Phong từ từ bước ra, mặc trên mình bộ đồ màu trắng thật thuần khiết. Y Thái nhìn mà mê đến hộc máu mũi, đẹp dữ thần. Cái gì? Anh muốn tôi đến công ty công nghệ FI phụ trách công việc bảo mật ư? Anh lừa tôi chắc, tôi vừa mới phá hệ thống bảo mật và gây rắc rối cho các người, vậy thì tại sao tôi phải đồng ý với anh điều này chứ? Diệp Tiêu đưa ra chiếc điện thoại với dòng chữ, nếu như anh muốn ra tòa giải quyết, anh có quyền từ chối đề nghị vừa rồi. Trình Phong nghiêm giọng, anh đang đe dọa tôi à? Phàn Nhân kêu anh bỏ điện thoại xuống đi mà, rồi hạ hỏa Trình Phong, không, anh ấy không phải muốn đe dọa anh đâu, anh ấy chỉ là. Cô quay qua cầu cứu Y Thái, anh Y Thái tới giúp em hạ hỏa bầu không khí này với anh Y Thái. Y Thái lúc này như đỗ gục khi nhận ra sự thật, trời đất, nữ thần của tôi là đàn ông. Diệp Tiêu đưa cho Y Thái xem, tôi sẽ giao việc này cho cậu, tôi muốn thấy cậu ta báo cáo với bộ phận trong vòng 3 ngày. Nhìn thấy Y Thái như thể sét đánh ngang tai, vậy thì bây giờ anh Y Thái bọn em đi trước nha.
Hả, tại sao lại giao việc này cho tôi? Hai người rời đi. Này, Diệp Tiêu cậu. Tiếng cửa đóng lại, anh mếu máo quay lại nhìn. Còn Trình Phong lại vô cùng căm phẫn nhìn anh ta, rời khỏi khu chung cư Trình Phong, chiếc xe Diệp Tiêu chạy trên đường. Diệp Tiêu, anh chờ em đi đâu thế? Đây không phải đường về nhà. Tín hiệu chuyển sang đèn đỏ, anh phanh gấp xe lại, gõ chữ rồi đưa cho cô xem. Phàn Nhân nhận lấy đọc, khiến cô đứng hình, chỉ gọn gọn 4 từ về nhà của anh. Trời đã càng khuya hơn, trên màn hình máy tính phát tin một cô gái trẻ đã đột nhiên xông vào đám đông và ôm lấy chủ tịch công ty công nghệ FI, đài tin tức ít. Kiều Tư Thần nghe thấy tin tức thì tức sôi máu, nắm chặt tay. Anh nói chuyện điện thoại với Ngụy Kha Lam, cô ta nói với anh, Kiều tổng, anh có đang nghe không? Anh ta khó hiểu hỏi Kha Lam, ý cô là sao? Lúc này Ngụy Kha Lam giải thích, Phàn Nhân là nhân viên của công ty anh và có tham gia vào dự án trò chơi, nhưng cô ta lại đang có gì đó với giám đốc công ty cạnh tranh, chỉ cần một chút điều hướng cho dư luận, công ty của anh ta sẽ trở thành nạn nhân bị tính kế bởi chính nhân viên nham hiểm của mình. Đến với phân cảnh của cả hai nhân vật chính chúng ta, Phàn Nhân đang đỏ hết cả mặt nghĩ đến cảnh Diệp Tiêu sẽ quỳ gối xuống trước mặt cô, anh chân thành bày tỏ với người con gái mình yêu, Phàn Nhân, là lỗi của anh khi đã đến bên em bằng sự dối trá, anh hy vọng em có thể tha thứ cho anh sẽ. Nói đến đây anh đưa tay lên tháo nút áo ra, để lộ ra thân hình lực lưỡng của mình, chắc là đang muốn lấy thân chuộc lỗi. Anh nói tiếp, chấp nhận mọi hình phạt từ em. Phàn Nhân bị mê hoặc bởi thân hình chuẩn từng cm, cô nuốt nước bọt. Wow, chụp màn hình lại, cái này thực sự hấp dẫn quá đi. Cô đỏ mặt nhìn qua bóng lưng của Diệp Tiêu, tuy nhiên, bỗng Diệp Tiêu mở to mắt đầy kinh ngạc. Phàn Nhân từ lúc nào đã ngồi lên người anh nhìn chằm chằm vào anh. Gì chứ, anh nghĩ em sẽ bỏ qua cho anh nếu anh dụ dỗ em bằng mấy cái hình ảnh ảo đó sao? Nói cho mà biết không dễ đâu cưng. Nói rồi cô tiến sát lại anh hơn. Nhưng em cũng sai, nếu em có thể nhớ được những điều từ thời thơ ấu trước kia. Mũi cô chạm vào mũi Diệp Tiêu, cô đặt một nụ hôn ngọt ngào lên đôi môi của anh, một nụ hôn đầu tiên từ lúc quay lại đến giờ. Giờ thì em nhớ hết rồi. Cô ngồi dậy, thấy anh có thái độ tốt, em sẽ tha thứ cho anh. Được rồi, em đi ngủ đây, chúc ngủ ngon. Tính rời đi thì cô đã bị anh nắm chặt tay, nhẹ nhàng bị lật lại nằm xuống giường. Đêm nay đúng là một đêm mặn nồng khó quên với hai người. Trong căn nhà ấy có một cặp trẻ đang yêu nhau. Một ngày mới đã đến. Nội dung của bản tin sáng là Phàn Nhân đang thưởng thức bữa sáng Diệp Tiêu chuẩn bị. Ngoan ghê, đã lâu rồi kể từ khi em ăn đồ ăn nấu Ý, em nhớ nó lắm luôn. Tiếp theo hãy vui lòng nhìn xem người phóng viên này đã ghi lại cả tối ngày hôm qua. Diệp Tiêu đột nhiên dừng đũa, nghe được tin chấn động. Anh đang nhìn gì thế? Phàn Nhân miệng đầy đồ ăn quay lại nhìn. Tin sốc, vì để nhận được đặc ơn từ chủ tịch công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ FI, nữ nhân viên phóng đảng đã tính kế công ty trước đó của mình. Sáng hôm sau, Ngụy Kha Lam đang gửi tin tức lớn về chủ tịch công nghệ trách nhiệm hữu hạn công nghệ FI cho phóng viên giải trí toàn cầu. Hy vọng cậu sẽ thích bất ngờ mà tôi đã chuẩn bị cho cậu. Cô ta nhấp chuột gửi đi, đã đến lúc mình nên rút rồi. Xin chào mừng quý khách hàng đến với hãng hàng không quốc tế xa, tôi có thể giúp gì cho bạn? Tôi muốn đặt một vé đến nước ép. Quay trở lại với chỗ của Trình Phong, nhân vật của Trình Phong dùng tất sát chém nhân vật của Y Thái. Cậu ấy liền ngủ củ tỏi, Y Thái hai mắt sưng bụp đầy quầng thâm vì khóc, đáng chết, chơi cả đêm nhưng mình thậm chí còn không thắng nổi một ván. Chợt có thông báo mới, công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ FI sẽ tổ chức họp bóp tại trụ sở công ty vào buổi chiều. Tin sốc, để lấy lòng chủ tịch, nữ nhân viên đã hãm hại chủ cũ. Y Thái liền mở to mắt, anh đứng bật dậy, rời khỏi nhà Trình Phong. Này cậu đi đâu đấy? Đến công ty trách nhiệm hữu hạn FI dự họp báo. Tại công ty trách nhiệm hữu hạn FI, phía trước công ty rất ồn ào. Ông chủ gian xảo, cút ra khỏi ngành công nghiệp game đi. Phía bên trong phòng họp báo, ồn ào huyên náo. Trên phía bàn họp có tên của Giai Âm, Diệp Tiêu và An Đạo. Tại phòng chờ, Diệp Tiêu đang ngồi cùng Phàn Nhân, cô chỉnh lại cà vạt cho anh. Hai người nhìn nhau âu yếm. Diệp Tiêu, em có thể cùng anh ra đó. Anh chỉ kề miệng vào tai cô, đợi anh. Quay lại, Diệp Tiêu, giọng anh có thể nói to hơn chút được không? Anh sờ đầu cô, rồi đứng lên chuẩn bị rời đi. Anh chỉnh lại tay áo vừa bước vào phòng họp, ngồi vào vị trí để bắt đầu cuộc họp báo. Xin chào các bạn từ giới truyền thông, tôi là trưởng bộ phận quan hệ công chúng của công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ FI. Và hôm nay ngay tại đây tôi sẽ đại diện cho công ty trả lời các câu hỏi từ các bạn. Một phóng viên đứng dậy. Việc chậm trễ phản hồi về việc đạo nhái trò chơi của công ty anh có phải là do lương tâm cắn rứt nên mở họp báo không? Tất nhiên là không rồi. Các vị hãy nhìn vào màn hình phía sau tôi là biết. Đây là tất cả thông tin từ khi bắt đầu dự án trò chơi đến khi hoàn thành. Công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ FI sẽ không đạo nhái và sử dụng các cách đê tiện khác để phá vỡ quy luật thị trường. Từ phía bên ngoài, Phàn Nhân không ngừng quan sát chăm chú Diệp Tiêu. Tinh chợt có thông báo đến. Phàn Nhân, em đang ở đâu? Tôi có chuyện cần gặp em. Nhìn thấy tin nhắn của Kiều Tư Thần gửi đến. Nhìn vào bên trong phòng, cô hơi đắn đo. Tôi nghe nói Diệp tiên sinh luôn bị bệnh tâm thần, có đúng vậy không? Nghe đến đây Phàn Nhân liền bị sốc. Làm sao anh ta biết được? Đây là hồ sơ bệnh án của anh điều trị dài hạn tại bệnh viện Mclean. Như chúng tôi đã biết, bệnh viện Mclean dẫn đầu về điều trị bệnh tâm thần. Tôi muốn Diệp tiên sinh xác nhận cá nhân xem những hồ sơ này có đúng không. Điều dễ hiểu là người bạn tốt của anh Y Thái đang làm việc trong khoa tâm thần của bệnh viện Mclean. Hiện tại anh ta luôn ở bên cạnh. Điều đó có phải đã chứng tỏ anh đã thuê anh ta làm bác sĩ riêng với giá cao không? Nếu anh có tiền sử bệnh tâm thần thì tôi xin hỏi anh có thực sự có cái nhìn đúng sai và đủ năng lực quản lý một công ty hay không? Diệp Tiêu nghĩ thầm, đã làm dò dĩ tất cả bệnh tình của mình luôn rồi à?
Tất cả phóng viên đều náo động, Tần Gia Âm đứng lên, mọi người xin hãy trật tự, An Đạo cũng kêu xin hãy giữ trật tự. Diệp Tiêu đều biết điều này là do Ngụy Kha Lam làm ra, Phàn Nhân nghĩ, không được, mình phải giúp anh ấy làm sáng tỏ việc này. Cô đi vào phòng họp thì đột nhiên bị một cánh tay kéo lại. Phàn Nhân à, cuối cùng cũng tìm thấy em rồi. Kiều Tư Thần đã đến công ty công nghệ Phi, canh lúc đám ồn ào kia không để ý anh đã lẻn vào được công ty, nhìn người kia kìa, nhìn quen quen, nhìn hơi giống Kiều Tư Thần CEO của công ty công nghệ Alimama, không thể nào, anh ta làm gì ở đây vào giờ này chứ, chắc không có ý đồ mờ ám gì đâu nhỉ. Đám người khó chịu nhìn về hướng bảo vệ, không thể đợi lâu hơn được nữa, 500 anh em đâu, xông vào thôi. Quay trở lại tại phòng chờ, Phàn Nhân bất ngờ, Kiều tổng, em nói đúng, anh phải quanh minh chính đại mới được, đây là bằng chứng về giao dịch giữa Ngụy Kha Lam và anh. Kiều tổng, em cứ gọi anh là tiền bối là được rồi, em phải cẩn thận đó, trong đám phóng viên đâu đâu cũng có người của Ngụy Kha Lam hết đó. Đám đông cũng vừa lúc xông vào, tìm thấy rồi anh em vào đây mau, Diệp Tiêu đây rồi, bắt được ngươi rồi nhá, hôm nay thì đừng hòng trốn thoát, hôm nay anh phải giải thích rõ ràng cho chúng tôi. Không, sao người dùng lại tới tận đây rồi, an ninh đâu, Ngụy Kha Lam chuyện này cũng là cô dàn xếp sao? Phàn Nhân chạy qua chỗ gọi Diệp Tiêu, phía bên dưới liền bàn tán, kia không phải bạn gái trong lời đồn của Diệp Tiêu sao, đằng sau cô ta còn có Kiều Tư Thần nữa kìa, không phải hai bọn họ là kẻ thù sao, sao lại hợp tác với nhau rồi? Mọi người liền tụ lại chen lấn vây quanh cô. Diệp Tiêu liền nhận ra Phàn Nhân, chết tiệt, vẫn chưa nói được, bị đám người vây quanh. Phàn Nhân không nói được lời gì, có người muốn động tay với cô. Diệp Tiêu căm phẫn, tên đàn ông kia đưa tay định đánh cô, tiện nhân là tại cô mà thông tin của chúng tôi bị dò dỉ ra ngoài sao? Trong suy nghĩ của Diệp Tiêu bảo đừng đụng vào cô ấy. Quá tức giận anh liền ho liên tục, bàn tay anh đã giấy phải máu. Phàn Nhân, không được động vào cô ấy. Phàn Nhân, cô nhìn về hướng Diệp Tiêu, cả đám lặng thinh. Diệp Tiêu chùi đi vết máu trên khóe miệng đi lại, đôi mắt anh sắt lạnh, mọi người tránh đường ra để anh chạy đến. Anh ôm Phàn Nhân vào lòng, dùng ánh mắt đáng sợ nhìn bọn người manh động kia. Thưa quý vị, ở diễn đàn vừa có một nhóm người dùng xông vào, mọi chuyện đang rất hỗn loạn, mọi người xin hãy xem chương trình đang được phát trực tiếp ở phía dưới. Bảo vệ đã đến, tôi xin lỗi, Diệp tổng, bọn họ đông quá nên chúng tôi có hơi bất ngờ, chúng tôi sẽ đuổi hết ra ngay. Em không sao chứ? Không, để bọn họ ở lại. Anh cầm mic lên, vì còn chút công việc chưa giải quyết xong nên đến bây giờ tôi mới có thể ra mặt xử lý chuyện này. Chắc mọi người thất vọng lắm. Anh cúi đầu, tôi xin lỗi. Phàn Nhân đi đến nói, thật ra công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ FI và công ty công nghệ Alimama đúng thật là đối thủ của nhau. Kẻ hung thủ gây ra chuyện này thật ra chính là Ngụy Kha Lam, cựu giám đốc từ công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ FI. Đây là bằng chứng cô ta bí mật tiết lộ ra bí mật của trò chơi. Xin mọi người hãy bình tĩnh nhìn nhận lại mọi việc. Kiều Tư Thần nhìn vậy, anh cũng đi đến, là tại tôi quá dễ dãi chấp thuận Ngụy Kha Lam, khiến cho hai toàn thể đều gặp tổn thất nặng nề. Tôi sẵn sàng chịu trách nhiệm và bồi thường cho công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ FI mọi tổn thất. Mọi người ngay lập tức bàng hoàng. Vậy còn chuyện dò dỉ thông tin thì sao? Thật sự là có người chủ mưu sao? Đúng vậy, một người mặt đội che mặt. Trình Phong tháo nón xuống, chính là tôi làm đó. Anh bước lên bục, tôi là Trình Phong, tôi là hacker tấn công mạng lưới công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ FI, gây ra vụ dò dỉ thông tin. Thời điểm Trình tiên sinh xuất hiện rất tình cờ. Không phải vì anh được thuê với giá cao đúng không? Anh đáp, thuê sao? Đúng thế, có một người đã thuê tôi, nhưng người thuê tôi là Ngụy Kha Lam. Máy tính của tôi đâu? Y Thái đưa cho anh, đây ạ. Trình Phong chiếu video trích từ camera lên TV, mọi người hãy nhìn vào màn hình lớn, anh đang đi xung quanh, tua nhanh, anh lại nằm đắp mặt nạ, tua nhanh, lại bày ra mấy tư thế khó hiểu, ha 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 ha, cái quái quỷ gì đang được chiếu thế. Trình Phong đỏ hết mặt la hét, im miệng lại, đừng có mà cười, tôi sợ tôi bị mộng du nên tôi mới dùng camera ghi lại một ngày chứ bộ. Video tương đối dài, tự nhiên sẽ khó điều chỉnh hơn rồi, anh tiếp tục tua nhanh, đừng làm chuyện vô nghĩa nữa. Anh không có bất kỳ bằng chứng nào cả, đừng có lãng phí thời gian của chúng tôi. Tìm thấy rồi, hình ảnh của Ngụy Kha Lam. Lúc đó Trình Phong mở cửa kêu cô vào đi. Vậy tôi sẽ nói ngắn gọn thôi. Cô nói đi. Anh biết đấy, công ty chúng tôi chú trọng nhất đến vấn đề bảo mật và chúng tôi thường tiến hành một số kiểm tra về an ninh mạng. Và anh là một chuyên gia, vì vậy tôi muốn mời anh với tư cách là một hacker thực hiện một cuộc kiểm tra bảo mật tấn công vào mạng của công ty. Rồi cô đưa sấp tài liệu kiểm tra an ninh của công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ FI. Anh phóng to sấp tài liệu rồi dừng lại. Thế nào, video này là đủ để giải thích tất cả mọi thứ đúng không? Vì vậy người lên kế hoạch cho tất cả những thứ này là Ngụy Kha Lam sao? Việc nhân viên đã từ chức trả đũa cho thấy cách quản lý nội bộ của mấy người không đúng đắn. Chưa kể đến việc cộng đồng người dùng bị tổn thất nghiêm trọng nữa, người dùng không thể trả tiền cho sự sơ suất của mấy anh đúng không? Mọi người, tôi nói có đúng không? Đúng thế. Chúng tôi cần được bồi thường, chúng tôi cần được bồi thường, bồi thường đi, mọi người cứ yên tâm, công ty đã mở một trang thanh toán đặc biệt trên trang tính chính thức. Sau khi xác minh, người dùng có thông tin bị dò dỉ sẽ nhận được khoản bồi thường là 5.000 nhân dân tệ và những người dùng bị chiếm dụng tiền do dò dỉ sẽ được bồi thường 2 lần do tổn thất. Thật sao? Mấy người thật sự sẽ bồi thường sao? Gấp đôi tổn thất. Tên phóng viên lại tiếp tục gây hấn. Mấy người có dám tin những gì một kẻ quái đản nói không? Mọi người yên lặng. Kẻ quái đản lại là cái biệt danh chết tiệt này, tôi tin anh ấy. Phàn Nhân giữ lấy tay anh, tôi là bạn gái của anh ấy. Phàn Nhân, Diệp Tiêu không khác gì người bình thường cả.
Vị tiểu thư xinh đẹp này, sự kiện kỷ niệm 100 ngày yêu độc quyền của em đã bắt đầu, chân thành và giỏi quan sát, chú ý đến từng chi tiết, có một sức hút cá nhân độc đáo, cho đến việc cô nói lời chia tay, biết cách chịu đựng và kiềm chế bản thân khi đối mặt với những khó khăn. Anh ấy cũng có sự kiên trì vượt xa người thường, một khi anh ấy đã muốn thứ gì, anh ấy sẽ không bao giờ bỏ cuộc dễ dàng, mà dây chuyền này được thiết kế bởi một người quan trọng đối với anh. Anh ôm cô vào trong lòng, quay trở lại hiện thực. Phàn Nhân nói tiếp, tôi tin rằng anh ấy không nói suông, làm ơn hãy tin tưởng vào Diệp Tiêu và cho anh ấy cơ hội được thực hiện lời hứa của mình. Anh nhìn người mình thương rồi ôm lấy cô chặt hơn, rút kinh nghiệm từ việc này, FI sẽ sửa chữa lại hệ thống an ninh thật tốt, trong vòng 6 tháng tới, công ty sẽ tập trung vào an ninh mạng. Công ty đang dự kiến thuê 10 chuyên gia an ninh mạng sắp tới. Anh ngoảnh lại nhìn Trình Phong, và Trình Phong, người dễ dàng xâm nhập hệ thống của công ty lần này, sẽ chính thức trở thành thành viên của bộ phận an ninh mạng. Trình Phong giơ tay lên vẫy chào. Hai, tôi sử dụng thân phận của chủ tịch công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ FI như một sự đặt cược để đảm bảo với người dùng trò chơi. Hãy yên tâm, sau này, công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ FI sẽ không bao giờ có bất kỳ rò rỉ thông tin nào nữa. Trời cũng chuyển tối, cuộc họp báo kết thúc, mọi người ra về. Phía bên sau bức tường, người đàn ông phóng viên cố tình gây khó dễ kia chính là người của Kha Lam. Anh ta gõ tin thông báo, xin lỗi chị Ngụy, nhiệm vụ thất bại rồi. Cả 4 người Diệp Tiêu đều thở phào nhẹ nhõm. Trình Phong hốt hoảng báo, không hay rồi, Ngụy Kha Lam muốn bỏ trốn. Cô ta đã đặt vé đến nước ép tối nay. Đến với sân bay, Ngụy Kha Lam đang ngồi trên ghế đợi đến giờ bay, thấy tin nhắn báo nhiệm vụ đã thất bại. Cô ta cau có, sao có thể thất bại chứ? Hành khách tới nước ép xin chú ý, chuyến bay của mọi người sao 1234 hiện đã sẵn sàng để khởi hành. Cô mỉm cười, thôi bỏ đi, phát hiện thì đã sao cơ chứ? Cô ném điện thoại vào túi. Quá muộn rồi, cô đẩy vali rời đi, quay trở lại công ty FI. Phàn Nhân kéo Trình Phong đi, xuyệt ra hiệu anh giữ im lặng đi theo tôi. Y Thái đang kiểm tra lại cho Diệp Tiêu. Phàn Nhân chắp tay cầu xin, đại thần, có vài chuyện em muốn nhờ anh giúp. Chuyện gì? May quá, tôi có mang bộ dụng cụ y tế bên mình này. Diệp Tiêu cởi áo ra. Diệp Tiêu, còn anh thì không để tâm đến Y Thái gọi mình mà khoanh tay nhìn bên hướng Phàn Nhân và Trình Phong. Hai người đang nói chuyện gì mà Phàn Nhân vui vẻ như vậy? Anh chàng của chúng ta dường như đã ghen rồi. Này Diệp Tiêu, bệnh tâm thần rất dễ tái phát, anh đang quá quan tâm tới Phàn Nhân rồi, nếu anh không biết cách kiềm chế thì có thể dẫn đến tình trạng bệnh xấu đi. Diệp Tiêu đáp, có vẻ như cả cuộc đời này tôi không thể khỏi bệnh được rồi, anh thật là. Y Thái, kết quả kiểm tra thế nào rồi? Diệp Tiêu nhìn lên cô cũng tròn to mắt nhìn lại. Phàn Nhân liền bị Diệp Tiêu ôm lấy, như thể giữ lấy cho riêng mình không cho ai động tới. Ôi, may mắn đấy, nhưng não vẫn chưa hoạt động tốt lắm. Chuyến bay sắp cất cánh, xin quý khách ổn định chỗ ngồi, gập bàn nhỏ lại và thắt dây an toàn, bánh xe lăn trên đất được từ từ thu lên. Kha Lam cụng ly với cửa kính, tạm biệt, thế nhưng máy bay lại hạ bánh xuống. Thưa quý khách, tôi rất tiếc phải nói rằng chuyến bay này cần phải trì hoãn lại. Sao đột nhiên lại hoãn lại? Tiếng cửa mở ra, hai viên cảnh sát đi lại phía Ngụy Kha Lam. Tiểu thư, đây là lệnh bắt giữ từ viện kiểm soát, hãy đi cùng chúng tôi. Cô ta bất ngờ. Phàn Nhân và Diệp Tiêu đứng từ xa quan sát, nhìn thấy Ngụy Kha Lam đã bị cảnh sát dẫn đi. Ngụy tiểu thư, sao cô lại vội rời đi như vậy? Cô nên nói tạm biệt với chúng tôi để chúng tôi tiễn cô chứ. Cô ta kháng cự, các người bắt nhầm người rồi. Tôi không phạm luật, bỏ tôi ra, tôi muốn gọi luật sư của tôi. Phàn Nhân chống nạnh nhìn cô ta. Kết thúc rồi, đi ăn một bữa ngon miệng để chúc mừng nào. Được, anh nghe theo em. Diệp Tiêu, anh quay lại nhìn thì bất ngờ mở to mắt nhớ lại những hồi ức đau khổ. Nhìn đi, đây là đứa con trai ngoan của cô đấy. Nó còn không bằng một con chó, ít nhất con chó còn vẫy đuôi mừng chào chủ. Nhưng tất cả không phải tại anh lo công việc mà không thể chăm sóc đầy đủ cho con sao? Nếu tôi không làm việc, cả gia đình này ngáp gió tây bắc mà sống à? Nếu tôi không làm việc, tôi nghĩ cái gia đình này sớm muộn gì cũng tan rã thôi. Lúc đó anh đã nhìn thấy mẹ khóc. Anh mơ hồ nhớ lại, người mẹ hai hàng nước mắt nhìn sang anh, rồi tiến đến cho anh một bạt tai. Tất cả là lỗi của mày. Trước mặt anh là người mẹ và người cha năm đó. Anh đứng hình. Diệp Tiêu, anh ổn chứ? Hai người họ đi lại phía anh. Hai người, anh nhìn họ rồi nói, ba mẹ. Tại sân bay, Diệp Tiêu trầm mặt. Phàn Nhân nhìn anh, cô thầm nghĩ, Diệp Tiêu trông ảm đạm quá. Cô nắm lấy cánh tay của anh. Lúc này bà mẹ lên tiếng hỏi, cô là? Phàn Nhân cúi đầu, chào chú gì, cháu là bạn gái của Diệp Tiêu, cháu tên là Phàn Nhân ạ. Bà ta nhớ lại lúc trước khi điều trị cho con trai đã trông thấy cô bé, là cô nhóc lúc đó. Cô là con gái của bác sĩ Phàn sao? Vâng, là cháu ạ. Cả bốn người cùng lên xe. Mẹ Diệp Tiêu hỏi cô, Phàn tiểu thư, sức khỏe dạo này của bố cô vẫn tốt chứ? Phàn Nhân lịch sự đáp, cảm ơn dì đã quan tâm, bố cháu vẫn ổn ạ. Bà ta thở dài bắt đầu than thở về căn bệnh của Diệp Tiêu, đó chính là thời gian tăm tối nhất của cuộc đời tôi đã van xin mọi vị bác sĩ. Phàn Nhân cảm thấy sai. Van xin sao? Bà ta làm ra vẻ mặt buồn bã, làm sao mà một người mẹ có thể nhẫn tâm từ bỏ con trai mình được kia chứ? May mắn thay tôi đã cắn răng mà tiếp tục. Nhìn thấy bàn tay của Diệp Tiêu run rẩy, Phàn Nhân biết ngay, không, chuyện không phải thế. Bà ta nói tiếp, giờ đây ta đã già cũng nên có ai đó bên cạnh chăm sóc ta. Khụ, ta muốn con theo ta đi nước ngoài, con biết phải làm gì để hoàn thành nghĩa vụ đối với gia đình đúng chứ? Vừa dứt lời bánh xe thắng gấp lại, tiếng canh két phát ra. Mọi người theo quán tính ngã về trước, chiếc xe dừng lại. Ai ra, lái xe cẩn thận vào chứ.
Sao lại đột nhiên phanh gấp thế? Diệp Tiêu nói, chúng ta đến nơi rồi. Đây là chìa khóa, chúng con sẽ không vào, đưa chìa khóa cho mẹ rồi. Phàn Nhân và Diệp Tiêu vào trong xe, bà ta cầm chìa khóa trên tay, cay nghiến cắn chặt răng, này, hừ, con trai à, con đi đâu vậy? Con trai à? Phàn Nhân phụng phịu, mẹ của Diệp Tiêu đang nói dối. Cô nhớ lại câu nói của bà ta lúc đó, nếu như tôi không sinh ra nó. Chính cô đã nghe được khi đứng sau ghế của ba, xin bà hãy bình tĩnh và đừng bao giờ dễ dàng từ bỏ con mình như vậy, nếu bố không ngăn lại, có lẽ bà ấy đã bỏ rơi Diệp Tiêu rồi. Mặt cô trở nên gian ác nói với Diệp Tiêu, em nghĩ bố mẹ anh có âm mưu nào đó, anh nhớ cẩn thận nha, nhưng yên tâm đi, em luôn ủng hộ anh. Chiếc xe dừng lại, anh gục xuống vô lăng, cả người không ngừng run rẩy. Diệp Tiêu, có chuyện gì với anh vậy? Anh không sao chứ? Anh ấn vào dây an toàn, nhìn Phàn Nhân, cô vô cùng bất ngờ, khi đó anh đã xả vào lòng cô, ôm cô thật chặt, cảm ơn vì lo lắng cho anh. Tức giận dùng anh, chỉ là anh tiến lại gần sát mặt cô, bất kể em nghĩ gì, anh hôn cô, cả đời này anh sẽ không buông em ra đâu. Hai người cứ thế trao cho nhau nụ hôn trên xe. Bỗng chiếc điện thoại vang lên tin nhắn, đã xong, tôi đã gửi ứng dụng cho cô, cứ cài đặt nó vào điện thoại của anh ấy là được. Trong căn nhà của Phàn Nhân, cô âm thầm mở cửa ra, nhìn vào bên trong, thấy Diệp Tiêu đã ngủ say, cô rón rén đi vào trong, chậm chậm lấy điện thoại của Diệp Tiêu, he cô cười một cách ma mị, hy vọng anh thích món quà này, vui lòng đợi trong khi tải bản cập nhật. Sáng hôm sau tại công ty trách nhiệm hữu hạn FI, tại gốc làm việc, Diệp Tiêu đang chăm chú làm việc, chợt có tiếng thông báo, anh cầm điện thoại lên, nhìn vào điện thoại, đây là thông báo từ hệ thống bạn gái của bạn Phàn Nhân đang hoạt động. Lúc Phàn Nhân kéo Trình Phong qua một bên, cười nói với anh ta là vì vậy, hóa ra cô ấy tìm đại thần vì việc này. Anh bấm vào nhân vật, đăng nhập trò chơi. Phàn Nhân ôm lấy Diệp Tiêu. Phàn Nhân nói với anh thật chăm chỉ nha, anh muốn giải tỏa căng thẳng bằng một nụ hôn ngọt ngào không? Diệp Tiêu đáp, nghe có vẻ hay đấy, liền hôn lên môi cô một cái chụt. Anh cười nói, tất nhiên là anh vẫn thích tiếp xúc thật hơn. Cô cười hớn hở cô tay, thật là vớ vẩn. Cô lôi ra một bức thư siêu to, đây là cho anh này. Mở bức thư ra, đây là bản đồ dẫn đường đến một địa điểm nào đó, không quên dặn dò anh hãy chắc chắn đến lúc 7 giờ tối nay, đó chính là một khách sạn. Cô cười khoái chí, mọi thứ đã sẵn sàng, hôm nay mình nhất định phải thành công cầu hôn. Lúc này có người gọi đến, alo, ai vậy? Cô Phàn, tôi là mẹ của Diệp Tiêu. Phàn Nhân khó hiểu, làm sao bà ta có số của mình nhỉ? Tôi muốn hẹn gặp cô bây giờ. Phàn Nhân tắt máy, có điểm chẳng lành rồi, tại một quán cà phê sang trọng. Bác muốn gặp cháu sao? Tôi chỉ muốn tán gẫu với cô thôi, thực ra tôi khá là bất ngờ, tôi không ngờ Diệp Tiêu lại ở bên cô. Khi còn ở nước ngoài, tôi luôn muốn hỏi con dâu câu này, trước khi rời đi, tôi vẫn nghĩ tìm bác sĩ tâm thần làm bạn gái sẽ phù hợp với thằng bé. Như vậy để chăm sóc lẫn nhau, dù sao thì căn bệnh của Diệp Tiêu vẫn là nút thắt trong lòng tôi. Phàn Nhân đáp, bác, cháu nghĩ Diệp Tiêu không cần sự quan tâm giữa bác sĩ và bệnh nhân, mà anh ấy muốn ở bên người mình yêu, và bác cứ yên tâm, cháu sẽ chăm sóc cho Diệp Tiêu. Bà ta nâng cốc cà phê lên. Đây không phải là câu hỏi về việc chăm sóc, là con một, Diệp Tiêu cần người bạn đời có thể chia sẻ gánh nặng với nó. Bà ta đặt chiếc cốc xuống, ông già nó và tôi đều đã già, và đến lượt nó thừa kế và tiếp quản tài sản của Diệp gia ở nước ngoài, vậy nên lần này thằng bé nhất định phải xuất ngoại sắp xếp công việc cùng chúng tôi. Cô Phàn, tôi sẽ không vòng vo Tam Quốc nữa. Bà ta vỗ vỗ lên tay cô không phải ứng cử viên làm con dâu nhà tôi, cô không phù hợp với con trai tôi, cho nên tôi mong cô có thể chia tay Diệp Tiêu. Phàn Nhân nhìn bà ta một lúc lâu. Một buổi chiều hoàng hôn, mọi người nhìn mà xem, cô ta chỉ muốn tiền của chúng tôi, và giờ đây cô ta còn bám vào con trai của tôi nữa. Mọi người liền xì xào bàn tán. Phàn Nhân trầm mặt đứng nghe những lời mắng mỏ. Lúc này có tiếng một người cất lên, đã đủ chưa? Một người đi đến, cô quay đầu lại nhìn, là Diệp Tiêu đang đi đến. Hãy nói cho rõ ràng, cô ấy không bám vào tôi, là tôi không thể sống mà không có cô ấy. Anh nắm tay cô thật chặt, làm ơn đừng xen vào cuộc sống của tôi. Bà ta bắt đầu hằng học kể lễ. Nếu khi con còn nhỏ mà mẹ không cố gắng chữa bệnh, con không thể nào lớn lên được đâu. Mẹ đề nghị con kết hôn với một bác sĩ cũng chỉ là muốn tốt cho con thôi. Cái gì chứ? Đừng nói là rối loạn tâm thần cũng khiến con mất luôn trí nhớ chứ. Thì sao con không nhớ những gì mẹ đã làm cho con? Anh chỉ hừ một cái, tôi e rằng có phải bà mới là người mất trí không? Mày thật phiền phúc, tao ước tao không có mày làm con. Anh lặp lại từng lời bà ta đã nói khi xưa. Con đang nói gì vậy? Thà nuôi chó còn hơn là nuôi mày. Tao đã tạo nghiệp gì chứ? Được thôi, mày vẫn không muốn nói, đúng chứ? Từ hôm nay tao sẽ cho mọi người biết rằng mày bị câm rồi. Những cái tát mà bà ta đã đánh anh, đồ ngu. Mày lại làm xấu mặt tao. Bà ta hét lên, im đi, mẹ, đây là những thứ mẹ đã nói với con. Thực ra mẹ không tốt như mẹ nói phải không ạ? Bà ta nắm chặt tay người run bần bật vì tức không cãi được. Tốt lắm, danh con, mày sẽ hối hận thôi. Bà ta xoay người rời đi. Xin lỗi, anh không ngờ bà ấy lại đến làm phiền em. Cô đưa tay lên chỉ vào cơ bắp của mình, trông em có giống như dễ bị ăn hiếp không? Anh cúi người lại cô, vậy nên cô Phàn, người không dễ bị ăn hiếp. Cô có thể cho tôi biết mục đích cô gọi tôi đến khách sạn là gì không? Cô thầm nghĩ, ui náo loạn như thế, giờ làm gì còn chút tâm trạng nào mà cầu hôn nữa. Chọn lại ngày khác vậy. Cô ôm lấy cánh tay Diệp Tiêu, chúng ta đã vượt qua khó khăn và cuối cùng cũng được ở bên nhau, chúng ta phải ăn mừng chứ đúng không? Đêm xuống,
Phàn Nhân ngủ trên giường, cô lật người qua, rồi lại lật người lại, tinh tiếng tin nhắn gửi đến, nhắc nhở, bạn trai bạn đã chuẩn bị một món quá bất ngờ. Hãy xem thử. Hả? Sao nó lại khác những gì họ nói? Sao mà ứng dụng quay về như cũ rồi? Sao lại yên lặng như vậy? Diệp Tiêu. Diệp Tiêu, anh đâu rồi? Phía sau lưng cô xuất hiện một hộp quà to, cô tò mò, đây là gì nhỉ? Phía bên trong phát ra tiếng động. Bùm, một vụ nổ diễn ra, phía bên trong hộp quà xuất hiện một chú hề, xin thứ lỗi, quý cô xinh đẹp, anh ta trùng vải đỏ lên thứ gì đó. Xong búng tay, liền xuất hiện 2 tấm vé, cô có muốn, đó là vé công viên giải trí, anh cúi người lịch thiệp đưa cô, đến công viên giải trí cùng tôi vào ngày mai không? Sáng ngày hôm sau, tại công viên giải trí, Phàn Nhân hào hứng, ngày hôm nay nhất định phải chơi hết tất cả các trò. Cô vội vàng chạy vào công viên giải trí ánh sao, này nhớ cẩn thận đấy. Diệp Tiêu đứng phía sau thở dài, bó tay với tính trẻ con của cô, hai người cùng chơi ly xoay. Diệp Tiêu quạt cho cô, rồi đến chơi trò xe điện đụng, rồi đi vào căn nhà ma, cô sợ đến nổi ôm chầm lấy anh, rời khỏi nhà ma. Ha ha ha, thật sự rất vui, chúng ta sẽ chơi gì tiếp nào? Diệp Tiêu đáp, chúng ta sẽ xem biểu diễn. Cô tò mò, biểu diễn ư? Những quả bong bóng thả bay lên trời. Tiếp theo, xin mời thưởng thức chương trình Anh Em Tốt ở trong rừng. Ở trong rừng sâu có 2 anh em gấu chung sống cùng nhau, 2 chú gấu loạng choạng bước ra, một chú gấu lắc lư rồi ngã bịch ra đất. Chú gấu kia cười lớn, người bị ngã đó là Trình Phong, anh ta khó chịu, dám cười ta hả? Anh liền đưa chân ra chặn con gấu kia. Trúng vào chân của Trình Phong, con gấu kia cũng ngã nhào ra, ô hô hô hô, Y Thái bên trong thầm cảm thán, đau quá, nhất định là tên này cố ý. Anh ta đứng dậy đè Trình Phong ra đánh, anh cố ý, đừng đánh nữa. Phàn Nhân cười lớn, đó là hiệu ứng âm thanh chương trình sao? Diệp Tiêu nhìn kìa, nhìn qua thì Diệp Tiêu đâu mất tiêu. Diệp Tiêu đâu? Cô quay lại nhìn trong đám đông, anh ấy đâu rồi? Vâng, xin mời quý vị thưởng thức màn ảo thuật tiếp theo. Trước khi bắt đầu tiết mục, chúng ta cần mời một vị khán giả may mắn lên sân khấu hỗ trợ. Xin mời khán giả may mắn lên sân khấu. Ánh đèn chiếu vào người Phàn Nhân, cô lúc này đang quay người rời đi. Xin lỗi cho tôi đi nhờ. 2 con gấu kia tiến lại gần cô, bị lôi lên sân khấu. Xin lỗi, tôi để lạc mất bạn trai, tôi phải đi tìm anh ấy, làm ơn hãy đổi người khác. Xin chào đón ảo thuật gia của chúng ta lên sân khấu. Đoàng đoàng tiếng pháo hoa vang lên sáng rực cả sân khấu, bóng của một người xuất hiện sau màn khói, người đó không ai khác chính là Diệp Tiêu. Phàn Nhân nghĩ ngợi, sao mà có thể là Diệp Tiêu và bộ trang phục này chứ? Xung quanh anh là những chú chim bồ câu đang đập cánh phấp phới bay, nó bay lên bầu trời, khiến Phàn Nhân cũng phải ồ lên. Cô nhìn theo chim bồ câu, nhìn lên bầu trời xuất hiện dòng chữ Phàn Nhân yêu Diệp Tiêu, cô ngỡ ngàng đỏ mặt, là tên mình và Diệp Tiêu sao? Phàn Nhân, gặp được em là điều hạnh phúc nhất trong cuộc đời anh. Anh đến gần cô hơn, có lẽ giờ đây anh không đủ tốt, nhưng anh sẽ cố gắng trưởng thành và trở thành người gần gũi nhất cũng như là người mà em có thể dựa vào nhất. Anh đưa ra một đóa hoa hồng sặc sỡ. Phàn Nhân, cô nhìn bó hoa xinh đẹp ấy, giữa pháo hoa lấp lánh, Diệp Tiêu trao hoa cho Phàn Nhân trông vô cùng lãng mạn. Anh quỳ gối một chân, liệu em có thể cho anh cơ hội này? Anh lấy nhẫn ra, liệu em có muốn lấy anh không? Trong chiếc hộp là một chiếc nhẫn kim cương lung linh thật to thật bự. Mọi người không ngừng hô to, lấy nhau đi, lấy nhau đi. Phàn Nhân che miệng ngập ngừng, em đồng ý đi, lấy anh ấy đi. Cô quỳ xuống ôm chầm lấy anh, em đồng ý. Cô vui sướng, em đồng ý. Rồi Diệp Tiêu đeo nhẫn vào cho cô, hôn lên đôi bàn tay xinh xắn, bùm bùm, pháo hoa bắn lên chúc mừng. Xin chúc mừng, cuối cùng cặp đôi này cũng cưới nhau. 2 chú gấu ban nảy mở đầu ra, anh Y Thái, đại thần, 2 người ở đây làm gì? Y Thái cười nháy mắt, Diệp Tiêu muốn cầu hôn em, tất nhiên bọn anh phải ở đây để giúp một tay rồi, và tôi cũng chịu trách nhiệm phát trực tiếp cho bố mẹ cô. Phàn Nhân nghe đến bố mẹ liền giật thót người, cái gì? Bố mẹ em cũng biết sao? Y Thái chỉ tay đáp, đúng vậy, họ rất thích Diệp Tiêu. Còn gì hạnh phúc hơn là nhận được sự chúc phúc từ bậc sinh thành. Diệp Tiêu đi đến biệt thự của mình, anh gõ cửa, mẹ anh ra mở, ai đó? Bà bất ngờ, sao con lại đến đây một mình? Anh đáp, con đến để xin lỗi, là lỗi của con khi làm lớn chuyện ở khách sạn lần trước, thật tốt khi con biết lỗi, mẹ cũng không sắt đá đến thế đâu. Vào trong nói chuyện trước đã. Bà ta rót nước cho anh, bố anh lên tiếng, con à, không phải bố mẹ muốn gây áp lực cho con, chúng ta chỉ làm vậy vì con, vì sản nghiệp của Diệp gia. Diệp Tiêu nói, con sẽ đảm nhận. 2 người vô cùng bất ngờ, thật sao? Vâng, con sẽ đảm nhận mọi trách nhiệm, điều hành việc kinh doanh của gia đình và cống hiến đến khi 2 người có tuổi. Thật mừng là con đã nghĩ thông suốt, chúng ta sẽ bù đắp cho con trong tương lai. Bà nắm lấy tay anh, để có lợi cho việc chữa bệnh, mẹ và bố đã tìm một cô gái tuyệt vời cho con, cô ấy là một bác sĩ tâm lý. Anh lắc đầu, đẩy tay bà ta ra, nhưng người con muốn là Phàn Nhân, nhờ có cô ấy đồng hành, tình trạng bệnh của con đã có tiến triển. Người mà con yêu cũng như sẽ kết hôn trên đời này chỉ có mình cô ấy. Anh đứng dậy, đi ra phía xa, anh cúi đầu 90 độ cung kính, bố, mẹ, con đã cầu hôn cô ấy, lý do khác để con đến đây là con mong 2 người chúc phúc. Bố mẹ anh im lặng hồi lâu, anh cũng cúi đầu im lặng. Bố anh lúc này nói, và đó là lý do con hứa sẽ gánh vác mọi trách nhiệm với gia đình, đúng chứ? Đúng thế, con sẽ làm bất cứ điều gì vì cô ấy. Bà mẹ muốn ngăn cản, nhưng bị bố của anh chặn lại. Nó đã có thái độ kiên quyết như vậy, bà nói gì cũng là thừa thôi, chúng ta không chăm lo cho nó lúc nhỏ, và giờ nó đã lớn rồi,
bà không còn có thể can dự vào chuyện của nó nữa. Kể cả chúng ta muốn cũng không thể rồi. Ông thở dài, Diệp Tiêu, hãy nhớ những gì con đã hứa với chúng ta, rồi con có thể tự đưa ra quyết định mọi chuyện. Chúng ta chúc phúc cho hai đứa. Đang tải game, ngày xưa, có một nàng công chúa mê ngủ luôn thích ngủ nướng, một người với đôi ủng đầy nước bước đến, may mắn thay, có một hoàng tử đã đến bên cô và nhẹ nhàng đánh thức công chúa bằng những nụ hôn. Công chúa của tôi đã đến lúc phải dậy rồi. Khò khò. Thật đáng tiếc khi nụ hôn của hoàng tử không phải lúc nào cũng đánh thức được công chúa. Anh đẩy Phà Nhân ngồi dậy, nếu em không thức dậy, anh sẽ thực hiện các biện pháp cực đoan. Anh thở dài, nhặt lên bảo báo tuyệt kỷ, chà, có vẻ như đây là cách duy nhất. Ôi, cô liền ngồi bật dậy chặn hai lỗ tai mình lại. Diệp Tiêu không ngừng vỗ hai cái vùng. Bang bang âm trời, kết thúc, chờ đã, mình đang ở đâu? Mình lẽ ra đang ở nhà mới đúng chứ? Diệp Tiêu hỏi cô. Dậy rồi à, chúng ta sắp đến nơi rồi. Trong chiếc máy bay có đầy đủ tiện nghi như ở trong biệt thự tại nhà. Phà Nhân còn đang ngáy ngủ. Em sao em lại ở đây? Chúng ta đang đi đâu? Anh kéo tấm chắn cửa lên, em sẽ biết ngay thôi. Cô nhìn qua cửa sổ, phía bên dưới là một đất nước rực rỡ màu sắc. Thụy Sĩ, anh muốn nơi này là nói bắt đầu hành trình của chúng ta. Phà Nhân, chúng ta hãy kết hôn ở đây đi, chúng ta sẽ đi nhiều nơi khác trong tương lai. Tay trong tay cùng nhau mãi mãi. Vâng ạ. Máy bay hạ cánh, ở nơi đây thời tiết rất lạnh, gió thổi theo tuyết đang rơi xuống. Âu lạnh quá, anh lấy ra chiếc áo choàng, trời hơi lạnh, mặc cái này vào. Phà Nhân nhìn anh mà vô tư nói, trời lạnh thế này thì mặc váy cưới thì lạnh lắm. Đúng thế, như NH đã cho người chuẩn bị đủ điều hòa để ở đó như đang vào xuân. Đến dinh thự lung linh tráng lệ, phía bên trong ồn ào quang khách, có cả Trình Phong và Y Thái. Nhìn thấy Diệp Tiêu đang đứng đờ đẫn đằng xa, Y Thái đi lại cười hỏi, ha ha, Diệp Tiêu, trông cậu có vẻ rất lo lắng. Ha ha, cậu có cần giúp đỡ không? Hãy hít thở sâu. Diệp Tiêu phản bác, vớ vẩn, tôi không có lo lắng. Được rồi, cậu không lo lắng. Cánh cửa mở ra, Y Thái quay đầu lại nhìn, Diệp Tiêu cũng dõi theo. Anh phải mở thật to mắt để ngắm nhìn người con gái trước mặt. Phà Nhân trong bộ váy cưới vô cùng lung linh xinh đẹp, cậu bé và cô bé nhỏ tung từng nắm hoa hồng lên, cùng hai người bước vào lễ đường. Diệp Tiêu đang rất hạnh phúc, người bố đặt tay hai người vào nhau, ông dặn dò, Diệp Tiêu, từ nay hãy chăm sóc con gái của ta nhé, bố đừng lo, con sẽ yêu cô ấy bằng cả trái tim của mình. Anh đưa tay mở khăn trùm đầu của cô lên, lộ ra vẻ đẹp lấp lánh tỏa sáng. Hôm nay em thật đẹp, Diệp Tiêu, anh có bằng lòng lấy cô Phà Nhân làm vợ không? Dù giàu hay nghèo, sống hay chết, mãi mãi yêu cô ấy cho đến khi cái chết khiến hai người phải xa nhau. Anh nắm lấy tay của Phà Nhân đặt lên tim mình mà đáp rằng, tôi đồng ý. Cô có thể cảm nhận được tim anh ấy đập rất nhanh. Phà Nhân, cô có bằng lòng lấy Diệp Tiêu làm chồng không? Dù giàu hay nghèo, sống hay chết, mãi mãi yêu anh ấy đến khi cái chết khiến hai người phải xa nhau. Tôi đồng ý. Hai người lấy nhẫn đính hôn lên, anh đeo cho cô trao lại cho anh chiếc nhẫn. Mọi người không ngừng vui mừng hoan hô. Giây phút thiêng liêng này hai người như ngây người tại chỗ, không tin đây là sự thật, rồi nhìn nhau mỉm cười hạnh phúc. Em nói trước đi, em yêu anh. Cô ôm lấy người đàn ông mà mình yêu thương, anh chuẩn bị tâm lý đi. Cả đời này em sẽ không buông tay. Diệp Tiêu cúi nhìn cô gái ấy, anh ôm cô vào lòng, anh kề môi lại gần cô hơn, hai người cứ thế trao cho nhau nụ hôn ngọt ngào. Tập truyện đến đây kết thúc rồi, nếu thấy hay cho mình xin một like, một chia sẻ để mình có thêm động lực ra nhiều video nữa nhé. Nhớ bấm theo dõi để xem tiếp những tập tiếp theo. Chúc các bạn có một ngày tràn đầy năng lượng.